Xuyên không Trung Hoa kính chào quý vị. Ta tên là Lâm Hưu, là người xuyên không từ thế kỷ 21 tới đây, đến Đại Thánh Triều này làm cửu hoàng tử. Huyền Vũ môn quyết đấu, ai thắng làm thái tử. Đánh thì đánh thôi. Nhưng khác với các hoàng huynh tranh giành ngôi vị thái tử kia. Ta ấy à, chỉ muốn nằm ườn ra mà mò cá thôi. Điểm danh. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng trong 20 năm điểm danh. Phát thưởng tiên thiên cảnh đại viên mãn. Phê. Hóa ra đây chính là tiên thiên cảnh sao. Từ hôm nay trở đi, ông trời con cũng đừng hòng bắt ta nhấc mông dậy. Ta phải về, đánh một giấc thật ngon lành đây. Ai đấy? Không có chút ý thức công cộng nào cả. Cửu điện hạ. Xảy ra chuyện lớn rồi. Chuyện gì? Nói. Hoàng đế. Hoàng đế băng hà rồi. Hốt hốt hoảng hoảng còn ra thể thống gì nữa. Đứng dậy. Hoàng đế băng hà. Thì liên quan quái gì đến ta? Tân đế là ai? Điện hạ. Ngài quên rồi sao? Các hoàng tử trưởng thành khác đều chết cả rồi. Ha. Các hoàng tử khác đều vì cái ghế thái tử đấu đến ngươi chết ta sống, tất cả đều cuốn chết cả rồi. Ngoài ngài ra, tiên đế chỉ còn lại một hoàng tử 3 tuổi thôi. Hoàng đế băng hà lại chưa lập thái tử. Xem ra bầu trời này sắp đổi gió rồi. Tiên đế. Tiên đế ơi. Tiên đế, người đi thảm quá. Tiên đế đột ngột qua đời. Lâm Đồng là cốt nhục mà tiên đế xem trọng nhất, yêu thương nhất. Ý của tiên đế, thiên hạ đều biết. Quốc gia tuy cần vua lớn tuổi, nhưng ý tiên đế không thể làm trái. Nay, đặc biệt lập thập hoàng tử. Lâm Đồng làm vua. Do ai ra buông rèm nhiếp chính? Phò tá Tân Hoàng. Lập một đứa trẻ danh 3 tuổi làm hoàng đế, lại còn để một kẻ không hiểu chuyện tận đàn bà con gái buông rèm nhiếp chính. Thế này chẳng khác nào bảo với người trong thiên hạ Đại Thánh Triều ta không còn ai nữa sao? Hành động này của Thái hậu rõ ràng là trắng trợn cướp quyền, ngoại thích chuyên quyền, là điềm báo họa nước. Thái hậu, tiên đế chưa từng để lại nửa chữ di chiếu, lúc này lập ấu chúa 3 tuổi là đẩy Giang Sơn xã Tắc vào biển lửa, xin Thái hậu suy xét lại. Không sai. Biên ải khói lửa chưa yên, sao có thể dùng ấu chúa để tỏ ra yếu nhược trước thiên hạ? Huyết mạch tiên đế chưa dứt, nên lập một hoàng tử đã trưởng thành lên ngôi. Hoàng tử trưởng thành ư? Các vị đang nói đến ai? Là kẻ trốn trong Tĩnh An Các, suốt ngày chỉ biết cắm đầu vào sách. Cái tên vô hình Lâm Hưu đó sao? Hắn tư chất bình thường, là tên mọt sách chẳng có chí lớn, sao có thể làm hoàng đế? Chút tu vi hành khí cảnh sơ kỳ còn con của hắn đặt vào hoàng gia, chẳng qua chỉ là trò cười mà thôi. Điện hạ, người là đích tử, người không tính tranh giành ngôi vị sao?
Tính toán làm gì? Làm hoàng đế mệt chết đi được. Thôi được rồi. Lui xuống đi, ta phải ngủ tiếp đây. Vâng. Ôn chết đi được, ôn chết đi được. Trụ cột vận nước sụp đổ. Phát hiện cuộc tranh đoạt ngôi vị chính thống. Đang kiểm tra cho ký chủ. Phương án mò cá tối ưu nhất. Phương án A, lập ấu chúa 3 tuổi Lâm Đồng. 95% xác suất dẫn đến ngoại thích chuyên quyền. Vương triều nội loạn, biên cảnh thất thủ. Ký chủ sẽ bị buộc phải cuốn vào chiến tranh. Kế hoạch mò cá thất bại toàn tập. Phương án B, lập ký chủ Lâm Hưu làm vua, 1% xác suất thành công do hình tượng tư chất bình thường của ký chủ đã ăn sâu vào lòng người, không ai ủng hộ. Đúng. 1% thì không được rồi, thế thì chọn B. À không. Chọn A. Hừ, kệ xác bọn họ làm loạn đi. Đừng đến làm phiền ta. Ta ấy à, chỉ muốn mò cá thôi. Để đảm bảo quốc gia ổn định, để ký chủ an toàn mò cá, cưỡng chế sửa đổi thành phương án B. Cái gì? Đăng cơ xưng đế, trấn áp nội hao. Phần thưởng nhiệm vụ, môi trường ngủ yên tĩnh tuyệt đối. Hình phạt nhiệm vụ, mất ngủ vĩnh viễn. Hình phạt cái gì cơ? Mất ngủ vĩnh viễn. Ngươi muốn lấy mạng ta đấy hả? Đáng chết. Vì để được ngủ ngon. Cái ghế hoàng đế này, ông đây làm chắc rồi. Sao nào? Trương thủ phụ, Vương thượng thư, Tần tướng quân. Các vị đều cứng họng rồi sao? Các vị cũng thừa nhận hắn là tên mọt sách tư chất bình thường. Vậy thì để thập hoàng tử, cửu hoàng tử Giá Lâm. Cửu hoàng tử Giá Lâm. Cửu hoàng tử. Các người có thể nói nhỏ chút được không? Có để cho người ta ngủ không hả? Mọt sách thì đã sao? Hắn là huyết mạch tiên đế, lại là nam nhân đã trưởng thành, một hoàng đế bù nhìn tầm thường, còn hơn là một ấu chúa 3 tuổi, và để thái hậu ngoại thích chuyên quyền, dễ khống chế hơn gấp vạn lần. Kìa, cửu hoàng tử đã đến. Cửu hoàng tử cũng là huyết mạch của tiên đế, lại là hoàng tử đã trưởng thành. Xét theo thứ tự, người xứng đáng kế vị. Tôn Cửu điện hạ làm tân đế. Thần tán thành. Tiên đế chưa từng để lại di chiếu, Cửu hoàng tử tuy chỉ chuyên tâm đọc sách, không màng chính sự, nhưng người là dòng máu đích xuất của tiên đế. Khẩn cầu thái hậu, hãy lấy Giang Sơn xã tắc làm trọng, ủng hộ Cửu điện hạ đăng cơ, để an lòng thiên hạ. Chúng thần tán thành, mời Cửu điện hạ đăng cơ, để an lòng thiên hạ. Các ngươi to gan. Hắn chẳng qua chỉ là tên mọt sách thái hậu. Đây là chuyện quốc bản. Cửu điện hạ là huyết mạch tiên đế, là trưởng tử duy nhất lúc này. Chẳng lẽ thái hậu muốn làm trái tổ chế, làm lung lay quốc bản sao? Được rồi. Đăng cơ chứ gì? Được thôi. Có phải sau khi ta làm hoàng đế, các ngươi sẽ trật tự hơn chút không? Sẽ không gõ cái chuông ồn ào kia nữa chứ? Bẩm, đúng ạ, điện hạ đăng cơ, thiên hạ quy tâm, tang chung sẽ tự dừng. Thôi được rồi, vậy làm lẹ lẹ đi. Làm hoàng đế, hình như so với việc mất ngủ kinh niên thì cũng đỡ hơn một chút. Này, nhanh lên chút đi, buồn ngủ lắm rồi. Mời bệ hạ, đăng cơ. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Bình thân. Tạ ơn vạn tuế. Tên Lâm Hưu đáng chết này. Ta chỉ còn cách ngai vàng đúng một bước chân.
Huynh trưởng, ra tay giết hắn đi. Chỉ cần giết Lâm Hưu, ta sẽ là đệ nhất công thần lập tân đế. Muội muội ta sẽ là hoàng thái hậu buông rèm nhiếp chính, thiên hạ này vẫn là của Lý gia ta. Tiêu nghiệt loạn chính, thần đến để thanh trừng quân Trắc. Tiêu rồi, bệ hạ chỉ mới là hành khí cảnh sơ kỳ, sao đỡ nổi một đòn của ngự khí cảnh đỉnh phong. Nguy to rồi, không kịp nữa rồi, tân đế vừa đăng cơ sắp bị giết rồi, chịu chết đi. Thành công rồi, ta chính là nữ hoàng. Ngươi ồn ào quá đấy. Cho ta phá. Ta, của ta. Chuyện này là sao? Bệ hạ lại là cao thủ tiên thiên cảnh. Tiên thiên cảnh. Kinh mạch của ta phế hết rồi. Thực lực của hắn sao lại kinh khủng đến thế? Thái hậu định đi đâu đấy? Thủ phụ. Thần có mặt. Trẫm vừa mới đăng cơ, chưa hiểu quy tắc cho lắm, khanh nói cho trẫm nghe xem, cái tội ám sát tân đế ngay trên triều đường này thì nên định tội gì? Bẩm bệ hạ, là trọng tội mưu nghịch. Mưu nghịch à? Thế thì phải xử lý sao đây? Theo luật phải giao cho tam ti hội thẩm, chu di tam tộc. Chuẩn tấu. Ngươi. Nhưng mà Niệm Tình thái hậu, dù sao cũng là đích mẫu của trẫm, cái vụ chu di tam tộc thì miễn đi, trẫm cũng đâu phải kẻ khát máu. Chúng ta chỉ chu di kẻ cầm đầu, người đâu? Còn không mau lôi tên loạn thần tặc tử này giam vào thiên lao cho ta. Thái hậu hôm nay chắc là bị kinh hãi quá độ, thần trí bất minh, mới dung túng cho huynh trưởng hành hung tại trận. Tiểu đặng tử, nô tài có mặt. Soạn chỉ, Thái hậu long thể bất an. Từ giờ trở đi, tạm thời chuyển về Thọ An cung, ở hẳn đấy luôn đi, bất kể ai cũng không được quấy rầy, tuân chỉ. Thập đệ Lâm Đồng, tuổi nhỏ đã mất chỗ dựa, vẫn cần người dạy dỗ, từ hôm nay giao cho mẫu phi của trẫm là Tĩnh phi thay mặt nuôi dưỡng, mọi sự vụ trong hậu cung cũng giao cả cho Tĩnh phi cai quản, các khanh còn ý kiến gì không? Bệ hạ thánh minh. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Được rồi, bãi chiều ai đi nhậu thì đi, trẫm phải về ngủ bù đây. Mọt sách. Người vô hình. Thủ đoạn này, phong thái sấm rền gió cuốn này, ta thấy cứ như mời được thần tiên xuống trần vậy. Ông, đây là mời được Thái Tông Hoàng đế tiền triều về thì có. Bệ hạ chắc chắn là tiên thiên cảnh đại viên mãn. Triều đại ta, à không, cả cái thiên hạ này sắp đổi chủ thật rồi. Vị tân hoàng đế của chúng ta giấu nghề kỹ thật đấy. Ông nói xem, ngài ấy đã có tu vi nhường này thì làm sao mà suốt 20 năm qua cứ ru rú ở Tĩnh An Các mà không ho he một tiếng nào. Cái này gọi là gì biết không? Gọi là phong phạm cao nhân. Dù nói thế nào đi nữa, bệ hạ thần uy cái thế, đó là phúc của xã tắc, tận làm thần tử chúng ta, cứ tận tâm phò tá là được. Bệ hạ nhà mình thuộc kiểu đại trí giả ngốc, thâm sâu khó lường, có điều
tính khí cũng lười quá thể đáng đi. Làm gì có hoàng đế nào mới đăng cơ ngày đầu tiên, chúng ta đi nhậu mà đã đòi về đi ngủ chứ. Đi nhậu thôi, ba vị đại nhân xin dừng bước. Bệ hạ mời ba vị đại nhân đến ngự thư phòng đàm đạo. Chuyện này, không phải vừa nãy bệ hạ nói muốn về ngủ bù sao? Bệ hạ đâu phải về ngủ bù. Người là đang lo nghĩ cho xã tắc đấy, chẳng dám chậm trễ chút nào đâu. Chúng ta cũng phải xốc lại tinh thần thôi, không thể để lúc hoàng thượng đang nhiệt huyết sục sôi mà lại dội gáo nước lạnh được, phải đó. Đi thôi. Nhiệm vụ chính tuyến, đăng cơ xưng đế, trấn áp nội loạn, đã hoàn thành. Phần thưởng nhiệm vụ, môi trường ngủ yên tĩnh tuyệt đối. Có thêm cái gối nữa thì tuyệt cú mèo. Bệ hạ. Bệ hạ, người đến đủ cả rồi. Đủ cả rồi ạ, thần tham kiến bệ hạ. Ngồi đi, cứ ngồi tự nhiên, tạ ơn bệ hạ. Hiện tại Đại Thánh triều ta đang thiếu cái gì nhất nhỉ? Quả nhiên, vẻ lười biếng trước kia của bệ hạ chỉ là vỏ bọc. Đây là người đang khảo nghiệm chúng ta về mức độ nắm bắt tình hình đất nước. Bệ hạ, Đại Thánh triều ta hiện giờ thiếu nhất đương nhiên là tiền lương. Thời tiên đế tại vị, tuy đánh cho dị tộc nghe tin đã vỡ mật, nhưng về cơ bản, quốc khố cũng đánh cho rỗng tuếch rồi. Nói một câu đại bất kính, quốc khố bây giờ ấy à, chuột có chui vào, cũng phải gạt nước mắt tay trắng đi ra. Bệ hạ, quân lương mùa thu cho biên quân phía Bắc, đến giờ vẫn chưa đâu vào đâu. Hộ bộ thượng thư mấy ngày nay cáo bệnh chẳng dám thượng triều nữa rồi, nghe đồn là sợ bị tần tướng quân tần cho một trận. Lão mà còn không nhả tiền ra thì dỡ cửa nhà lão đem bán sắt vụn đổi tiền. Được rồi, được rồi. Tóm lại là tiền khô cháy túi, nghèo rớt mồng tơi. Đã là quốc khố không có tiền, vậy ở cái xứ này ai là người giàu nhất? Nếu luận về tài sản riêng, đương nhiên là Giang Nam đệ nhất phú hộ Lý Vạn Tam. Ông ta nắm giữ việc buôn bán tơ lộ và trà ở Giang Nam, dâu nứt đố đổ vách, phú khả địch quốc. Ngoài ra, dân gian còn đồn đại rằng bạc trong quốc khố của ta còn chẳng bằng số lẻ trong hầm nhà người ta. Lão Lý Vạn Tam này có con gái không? Hả? Bao nhiêu xuân xanh rồi, trông có xinh không? Để trẫm đi liên hôn với cô ta, rước nàng về dinh. Bệ hạ, người nghiêm túc đấy chứ? Khanh nghĩ xem, nếu trẫm cưới cô ta về, thì Lý Vạn Tam chẳng phải thành quốc trượng sao? Con rể mà hết tiền tiêu, nhà phụ bơm chút tiền cho con rể là chuyện thiên kinh địa nghĩa mà. Chưa kể là Đại Thánh triều của chúng ta chẳng phải sẽ có thần tài rồi sao? Chuyện này, đây là lời mà một hoàng đế nên nói sao? Đây là muốn bán thân cứu quốc à? Lão thần đã phụng sự qua 3 đời tiên đế, nhưng chưa từng thấy ai mặt dày vô sỉ đến thế này. Ôi chao, bệ hạ ơi, chuyện này vạn lần không thể được đâu ạ. Bệ hạ là thân ngàn vàng cao quý, dòng dõi hoàng tộc cao sang, còn Lý Vạn Tam kia chỉ là kẻ buôn bán, sĩ, nông, công, thương nhân là tầng lớp thấp kém nhất. Nếu người nạp con gái thương nhân làm phi, thì còn gì là thể thống nữa ạ? Bệ hạ, lời của thủ phụ đại nhân nói rất có lý ạ. Triều đình thiếu ngân lượng, chúng ta có thể nghĩ cách khác mà. Chuyện liên hôn với thương nhân này, quả thực là mất mặt hoàng gia lắm. Chuyện này mà đồn ra ngoài, thì e là sẽ bị sĩ tử trong thiên hạ chê cười. Thể thống, tôn nghiêm, có mài ra ăn được không? Có phát được quân lương không? Có để cho trẫm yên tâm ngủ ngon một giấc được không? Bệ hạ, Lý Vạn Tam này đúng là có một cô con gái. Cô ta tên là Lý Tam Nương. Có điều, tình hình có chút phức tạp. Phức tạp thế nào? Là do xấu xí, hay là thiếu tay thiếu chân? Dạ bẩm không phải. Lý Tam Nương dung mạo đoan trang, tuy không phải sắc nước hương trời, nhưng cũng gọi là thanh tú ưa nhìn. Chỉ có điều, năm nay cô ta đã 30 tuổi rồi. 30 tuổi.
Tuyệt vời. Bệ hạ mới 25, đang độ tuổi xuân xanh phơi phới, sao có thể để mắt tới một bà cô già 30 tuổi chứ? Bệ hạ chắc chắn sẽ thấy khó mà lui thôi. Quá tốt rồi. Chứ vớ phải mấy cô nương 15, 16 tuổi, suốt ngày đòi yêu đương nhăng nhít, khóc lóc ỉ ôi, chẳng phải làm phiền giấc ngủ của trẫm sao? 30 tuổi nghĩa là gì? 30 tuổi nghĩa là trưởng thành, chín chắn. Lý Tam Nương này ấy à, đến giờ vẫn chưa chồng, là bởi vì tầm nhìn của cô ấy cực kỳ cao. Thực ra, cái đế chế thương nghiệp khổng lồ của Lý Vạn Tam phần lớn đều do một tay Lý Tam Nương lo liệu. Uy danh của cô ấy trên thương trường còn cao hơn cả cha mình, người đời gọi là nữ thần tài Giang Nam. Mẫu nữ cường nhân sự nghiệp đầy mình, đây đâu phải là phi tần. Đây quả thực là ông trời phái xuống, giám đốc điều hành hoàn hảo để cứu rỗi cuộc đời ta, lại còn mang theo của hồi môn khổng lồ, lấp đầy quốc khố. Quá tuyệt vời. 30 tuổi thì đã sao, tục ngữ nói cấm có sai, gái hơn 3, ôm gạch vàng. Gái hơn 5, chăm như mẹ hiền, cái trẫm cần. Không phải một bình hoa di động chỉ biết thêu thùa, mà là một nhân tài thực thụ có thể giúp trẫm cai quản thiên hạ. Bệ hạ, nhưng theo tổ chế, cô ta không hợp thể thống đâu ạ. Tổ chế, có cấm cưới phụ nữ 30 tuổi không? Dạ cái đó thì không, nhưng mà, thế thì được rồi, quyết định vậy đi. Bệ hạ anh minh, nay biên ải nguy cấp. Nếu dùng hôn nhân mà giải quyết được vấn đề, thì cái sĩ diện hạo ấy có tác dụng cái dám gì? Ngươi! Vương Ái Khanh, việc này giao cho Khanh đi làm. Lúc soạn thánh chỉ thì khách sáo một chút, cứ viết là trẫm ngưỡng mộ tài hoa của Lý tiểu thư, đặc cách mời vào cung cùng bàn quốc sự. Ngoài ra, nếu Lý Tam Nương đã vào cung, thì Lý Vạn Tam chính là hoàng thương. Việc làm ăn ở Giang Nam sau này, triều đình sẽ chống lưng cho ông ta. Cần, lĩnh chỉ. Lão Vương, nếu vụ này mà thành, ta thay mặt 30 vạn huynh đệ Bắc Cảnh cảm tạ ông. Cảm ơn ta làm gì? Muốn cảm ơn ấy thì cảm ơn vị bệ hạ của chúng ta kia kìa, cũng phải. Xem ra, bầu trời đại thánh triều này thực sự sắp đổi gió rồi. Đi thôi. Đi. Xong phim. Người thì có rồi. Giờ cuối cùng cũng được ngủ một giấc ngon lành. Đây mới là cuộc sống chứ lị. Bệ hạ. Bệ hạ ơi. Tiểu Đặng Tử, trẫm đã bảo rồi cơ mà, trừ khi trời sập, hoặc là Lý Uy vượt ngục giết tới nơi, còn không thì đừng có làm phiền trẫm. Bệ hạ, trời chưa sập, Lý Uy cũng chưa vượt ngục, là Tĩnh Phi nương nương sai người tới ạ. Không đi, không đi, cứ bảo là trẫm đang cảm ngộ thiên đạo, đang ở thời khắc mấu chốt, sơ sẩy một cái là tẩu hỏa nhập ma ngay. Nương nương biết thừa bệ hạ sẽ nói thế, nương nương còn bảo, nếu bệ hạ không chịu nhấc người lên, thì người sẽ đích thân bưng bát canh an thần, mang tới tận đây cho bệ hạ, tiện thể ngồi luôn ở dưỡng tâm điện này, nhìn bệ hạ uống cho hết. Mẫu phi bá đạo thế từ bao giờ vậy? Chẳng lẽ đây gọi là mẫu bằng từ quý, khí trường bùng nổ sao? Đến An Lạc cung, vừa tan làm lại phải tăng ca, trẫm muốn xem rốt cuộc là vì chuyện gì. Dạ. Nhi thần thỉnh an mẫu phi. Mẫu phi, người gọi nhi thần tới giờ này là có món gì ngon sao ạ? Lại đây. Hóa ra mẫu phi cũng biết võ công. Không ngờ còn giấu kỹ hơn cả ta. Cái hoàng cung này, rốt cuộc còn người nào thật thà không vậy? Hạo hãn như biển, thâm sâu khó lường. Hiêu Nhi, con thành thật nói cho ta biết, trên đại điện, con một trưởng trấn áp Lý Uy có đúng là đã bước vào tiên thiên cảnh, hay là dùng cấm thuật thiêu đốt thọ mệnh, thấu chi tiềm lực gì đó? Mẫu phi, người nghĩ đi đâu vậy? Con trai người là tiên thiên cảnh hàng thật giá thật, con chính là thiên kiêu chi tử đấy.
Chuyện là 2 hôm trước lúc ngủ mơ, con thấy một ông già râu trắng, ông ấy cứ đòi dạy con thần công cái thế, con bảo không học, ông ấy cứ ép con học cho bằng được. Tỉnh dậy một cái, ngươi đoán xem, vô địch luôn. Nhi thần cũng bất lực lắm chứ bộ, hay cho một câu pháp thuật trong mơ. 20 năm nay con giả ngu giả ngơ, đưa được cả nương rồi đấy. Sau này con cứ yên tâm làm hoàng đế của con. Chuyện hậu cung không cần bận tâm. Ta sẽ nhổ sạch tai mắt. Trong cái hậu cung này, cái hậu viện này, không loạn được đâu. Khá khen thật. Hóa ra cả nhà đều là trùng núp lùm, bà mẹ ruột này, đúng là bước ra từ chân hoàn chuyện cao thủ mắc sờ cấp luôn. Mẫu phi uy vũ. Có câu này của người là con yên tâm rồi. Vậy, Nhi thần về được chưa ạ? Con muốn ngủ tiếp. Ngồi xuống. Chuyện chính còn chưa nói xong đâu. Nghe nói, con muốn cưới con gái Lý gia ở Giang Nam, làm phi. Người không biết đâu. Lý Tam Nương đó giàu nứt đố đổ vách, lại còn có tài kinh doanh. Cưới nàng ấn về. Tiền có rồi. Người quản lý sổ sách cũng có luôn, một mũi tên trúng 2 đích mà. Lý gia tuy xuất thân thương nhân, nhưng thông qua liên hôn có thể trói buộc gia sản kết xù của họ vào hoàng gia, kể ra cũng là một nước cờ hay, nhưng mà vị phân không thể quá cao. Nạp làm quý phi, ban cho danh hiệu hoàng thương, thế đã là ân sủng cực lớn rồi. Được thôi mẫu phi, cứ cho nàng ấy làm quý phi. Vậy, còn hoàng hậu, để chống sao? Ứng cử viên cho ngôi vị hoàng hậu, nương đã sớm nhắm cho con rồi. Là cháu gái của Lục Thần Y ở Kinh Thành, Lục Giao. Hồi nhỏ hai đứa còn quen biết nhau đấy. Cử điện hạ, uống hết bát thuốc này là không thấy đắng nữa đâu. Giao Nhi để dành mứt ngọt cho huynh nè. Là nàng ấy sao? Lục gia đời đời hành y, cứu người vô số, danh tiếng trong dân gian rất cao. Chỉ cần Lục Giao làm hoàng hậu là có thể lập tức giúp người thu phục lòng người, bá tánh trong thiên hạ sẽ cảm thấy hoàng đế là một bậc nhân quân, là một bậc minh quân. Một tay nắm kinh tế, một tay nắm lòng dân. Ở giữa còn có trùng cuối võ công mắc sờ cấp là ta tọa chấn, kèo này quá thơm. Thế nào, hôn sự này, con chịu hay không chịu? Chịu, đương nhiên là chịu rồi. Mắt nhìn của mẫu phi tuyệt đối không thể nào sai được. Lục Giao muội muội vì thiên hạ mà chịu nhiều khổ cực như vậy, vậy trẫm là hoàng đế, nhất định phải cho nàng ấy một mái nhà hoàn mỹ. Ngôi vị hoàng hậu này, không phải nàng thì không ai xứng cả. Vậy quyết định thế đi. Hai đạo thánh chỉ cùng ban xuống một lượt. Lục Giao vừa mới về, mấy hôm nay đang khám bệnh miễn phí ở Tế Thế Đường. Con nếu có lòng thì vi hành đến thăm con bé một chút, dù sao cũng 5 năm không gặp rồi, cũng phải đến lộ mặt trước đã, bồi đắp chút tình cảm chứ. Khám miễn phí. Muộn thế này rồi mà còn tăng ca à? Cái đó gọi là treo bầu cứu thế, đại ái vô cương. Được. Đại ái vô cương. Mẫu phi, người nghỉ ngơi trước đi ạ. Chuyện hậu cung này người cũng đừng vội, đừng để mệt quá đấy. Nhi thần, về đây ạ. Ta biết rồi, đi. Nhi thần cáo lui. Bệ hạ, chúng ta về dưỡng tâm điện chứ? Không về. Chúng ta về thay bộ đồ khác, chúng ta đi. Tế Thế Đường ở thành Nam. Trẫm muốn xem thử cô vợ y tiên trong truyền thuyết này rốt cuộc tròn méo ra sao. Bệ hạ, muộn thế này mà xuất cung, e là không hợp quy củ đâu ạ. Quy củ? Trẫm chính là quy củ. Phải rồi, ngươi mang theo ít tiền trong người, trẫm mà vào khám bệnh thì còn phải trả tiền lấy số nữa đấy. Dạ. Bẩm đại nhân, phía Thái hậu truyền tin đến rồi, nói rằng chỉ cần chúng ta cứu bà ta ra, giúp bà ta khôi phục quyền thế, thì sau này, ngài chính là thừa tướng của triều mới. Thái hậu cái thá gì chứ? Mau! Thư từ qua lại với Thái hậu và cả với tên Lý Uy kia nữa, đốt hết cho ta. Nếu để tân đế biết được, thì chúng ta tiêu đời đấy. Nhanh lên. Một mảnh vụn cũng không được trở lại.
Tân đế kế vị, tiên thiên đại viên mãn, thiên hạ sắp biến động rồi. Có chuyện gì xảy ra thế? Có phải lão thất phu Lý Uy kia lại gây khó dễ trên triều không? Gây khó dễ? Hắn vốn định gây khó dễ đấy chứ. Kết quả là hắn tự tiễn luôn cả đời mình vào chồng rồi. Phải rồi. Ta nói bà nghe này. Bệ hạ là cao thủ tiên thiên cảnh đấy. Tiên thiên á. Lão gia, ông không nhìn nhầm đấy chứ. Cử điện hạ nhà chúng ta năm nay mới bao nhiêu tuổi chứ? Mới ngoài 20. Có tu luyện từ trong bụng mẹ, cũng chẳng thể đạt tới tiên thiên được, lại còn là đại viên mãn nữa, cả văn võ bá quan đều tận mắt chứng kiến. Lý Uy là ngự khí cảnh đỉnh phong, mà không chịu nổi một chiêu của ngài ấy. Xem ra vị bệ hạ này của chúng ta cũng là bậc cao nhân bất lộ tướng, ẩn nhẫn suốt 20 năm, một khi bộc phát, tâm tính này thật đáng sợ. Bệ hạ cái gì cũng tốt, chỉ là sao? Có gì thì nói mau đi, cứ ấp a ấp úng như đàn bà thế. Bệ hạ vừa mới trấn áp Lý Uy xong, quay đầu đã muốn bám váy phụ nữ rồi. Là nạp phi. Bệ hạ nhắm trúng gia sản của Lý gia ở Giang Nam, nhất quyết đòi nạp Lý Tam Nương làm phi. Nói là để làm giàu quốc khố. Còn bắt ta đi tuyên chỉ nữa, Lý gia Tam Nương, Lý Diệu Chân sao? Đúng vậy. Lão gia, ông hồ đồ thật đấy. Nhà mẹ đẻ ta, với Lý gia đó là bà con xa đấy. Lý Diệu Chân không phải người thường đâu. Cô ấy 30 tuổi chưa chồng, là do ấy à? Nói bậy nào. Người đến cầu thân ấy à? Xếp hàng từ Giang Nam tới tận đế đô đấy. Nhưng cô ấy chẳng vừa mắt ai cả. Lão gia, ông nghĩ xem bệ hạ là người thế nào? Hoàng đế. Cao thủ tiên thiên. Đúng, tiên thiên đại viên mãn. Thiên hạ cộng chủ. Một nhân vật như thần tiên vậy. Sao có thể thực sự chỉ vì mấy triệu lượng bạc mà bán thân chứ? Chắc chắn là bệ hạ tuệ nhãn thức châu, đã nhìn trúng tài năng và dung mạo của Lý Tam Nương. Cái này gọi là gì? Chính là anh hùng trọng anh hùng. Anh hùng trọng anh hùng. Có lý. Đưa thánh chỉ cho ta, việc này ấy à, mấy lão đàn ông các ông, miệng lưỡi vụng về, khó mà làm được, để ta đích thân đi Giang Nam một chuyến, đảm bảo sẽ rước được Lý Tam Nương về làm phi tử. Bà đi hả? Giang Nam đường xá xa xôi, đi đi về về. Lão gia quên rồi sao? Ta cũng là hành khí cảnh hậu kỳ đấy, ngày đi ngàn dặm, chuyện nhỏ thôi. Thế nhé, ta đi ngay trong đêm. Không quá 3 ngày sẽ mang người về cho ông. Phu nhân, nàng vất vả rồi. Đi đường cẩn thận nhé. Đúng rồi, phu nhân, nhớ mang đặc sản Giang Nam về cho ta đấy. Cẩn thận. Ai mà nhớ thương ta thế nhỉ? Bệ hạ. Ra, chúng ta đến tế thế đường, thật sự không đi cửa chính sao ạ? Chuyện này mà để tối muộn bị người ta nhìn thấy, bảo là đương kim thánh thượng nửa đêm canh ba, treo tường, chuyện này mà đồn ra ngoài, xuyệt, cái mỏ hỗn này ngậm chặt lại cho ta. Đi cửa chính thì gọi là thể sát dân tình, còn chúng ta đến để làm gì? Chúng ta đến để hẹn hò bí mật. Chúng ta đến để bồi đắp tình cảm. Ra, vậy mình vào thôi. Lát nữa lanh lợi lên chút đấy. Dạ. À đúng rồi. Nếu mà nha đầu đó hỏi chúng ta đến làm gì, ngươi cứ bảo là chúng ta đến xin việc. Dạ. Đây lẽ nào là truyền thuyết về vi phục tư phòng, thể sát dân tình, ồ với à cái gì, đi thôi. Chậm chút thôi ra. Chậm chút. Thiếu gia, hay là chúng ta về đi. Thế này thì hành xác quá. Ngài nhìn cái hàng này xem, e là xếp hàng đến sáng mai cũng chưa đến lượt chúng ta đâu. Nếu ngài thực sự muốn gặp Lục tiểu thư, nô tài đi đánh tiếng với Kinh Triệu Doãn một câu, bảo bọn họ, ngươi ngậm miệng lại cho ta, hiểu cái gì mà nói, đây gọi là trải nghiệm cuộc sống. Ngươi nhìn mấy lão quan lại tiền hô hậu ủng xem, kết quả thì sao, chẳng ai ưa nổi.
Bận rộn thế này cơ à, nhỡ đâu mệt quá thì làm sao? Thế thì ai làm việc thay ta? Những ngày tháng nằm ườn của trẫm biết tìm ai đây? Đây quả thực là phá hoại tài sản riêng của trẫm mà. Tiểu Đặng Tử, mấy giờ rồi? Hợi thời 2 khắc rồi ạ. Muộn thế này mà vẫn còn khám bệnh, nha đầu này bị ngốc hay sao ấy? Tránh ra, tránh ra, tránh hết ra. Tránh ra, tránh ra. Tránh hết ra cho ta, tránh ra. Lão già kia, đừng có cản đường. Đây chính là công tử nhà Hình Bộ Thị Lang đấy, cút mẹ nó hết đi cho ông. Đây chính là tế thế đường à, toàn mùi thảo dược với mùi nghèo hèn chua lách, hôi chết đi được. Dậy mau. Ui da, ta sớm đã nghe danh. Lục đại tiểu thư là Bồ Tát sống. Hôm nay được gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền nha. Ây da, Lục tiểu thư, ta dạo gần đây cái ngực nó cứ đau đau. Ui da, người nó cứ yếu xỉu à, chẳng còn chút sức lực nào. Nàng xem cho ta với, khám cho kỹ vào đấy. Vị công tử này, ở đây là y quán, chứ không phải thanh lâu. Muốn khám bệnh thì vui lòng xếp hàng, còn không khám thì mời lượn cho nước nó trong. Xếp hàng. Ngươi bắt bổn công tử phải xếp hàng chung với đám dân đen này sao? Lục tiểu thư, cô đang đùa với ta đấy à? Chỗ này của ta ấy mà, quy tắc là có trước có sau. Nếu công tử là ca cấp cứu, ta tự khắc sẽ ưu tiên khám trước. Nhưng ta thấy công tử trung khí sung mãn, sắc mặt hồng hào phết đấy chứ. Chỉ trừ việc có chút thận hư do túng dục quá độ ra, thì chẳng có bệnh tật gì sất. Cái con nha đầu này mồm miệng độc địa thật. Ngươi chán sống rồi phải không? Bổn công tử đến cái tiệm thuốc này khám bệnh là nể mặt ngươi lắm rồi đấy. Ngươi tưởng ngươi là người Lục gia thì ta không dám động vào ngươi chắc. Tin không? Ngày mai ta sẽ cho cái y quán này đóng cửa dẹp tiệm luôn. Bọn bay đâu? Đuổi hết lũ nghèo kiết xác này ra ngoài cho ta. Hôm nay cái tế thế đường này ta bao trọn gói. Qua đây, cút ra. Cái lũ cướp ngày các người, ở đây là nơi chữa bệnh cứu người. Hôm nay bổn công tử cứ thích làm cướp đấy. Xem ngươi làm gì được ta nào. Dám động vào người của ta. Dám động vào người của ta sao? Là hắn. Thiếu gia, ngươi là thằng nào? Dám chọc vào ta, vị công tử này. Ngươi làm ồn ảnh hưởng đến việc xếp hàng của ta rồi. Thời buổi này, lại có kẻ chỉ vì chuyện xếp hàng mà dám chọc giận ta sao? Ngươi có biết cha ta là ai không? Cha ta là Hình Bộ Thị Lang, nắm giữ hình luật thiên hạ. Bóp chết ngươi còn dễ hơn bóp chết một con kiến đấy. Biết rồi, cha ngươi là Lý Cương Trát, Trương Tam, Lý Tứ hay Vương Nhị Dỗ gì đó. Tóm lại là ngươi cậy cái mũ quan của cha ngươi để tác oai tác quái ở đây. Ta đếch quan tâm cha ngươi là ai, ta chỉ nói một câu thôi. Đêm hôm khuya khoắt rồi, trật tự dùng cái được không? Trẫm thật sự không muốn động thủ đâu. Ngươi chán sống rồi hả? Ngươi có tin ta bảo cha ta khép ngươi vào tội gây rối trật tự công cộng, tống cổ ngươi vào ngục, cho ngươi sống không bằng chết không hả? Hình Bộ Thị Lang lại có thể tùy tiện gán tội, định đoạt sống chết của người khác sao? Hay là nói vương gia các người coi vương pháp như tờ giấy lộn? Đương nhiên rồi, lão tử bảo ngươi chết canh 3, đố ai dám giữ ngươi đến canh 5. Ở cái kinh thành này, lão tử chính là trời. Ghê gớm thật. Khẩu khí lớn đấy. Chẳng lẽ cái thiên hạ này cũng là của nhà ngươi chắc? Tiên đế vừa mới băng hà, tân đế ngay cả chính quyền còn chưa nắm vững, hắn chỉ là một tên phế vật. Ngươi cũng dám lôi hắn ra để so sánh với bản công tử sao? Cho dù bây giờ hắn có đứng ngay trước mặt ta, ta cũng dám mắng hắn một câu là đồ vô dụng. Ngươi có biết ta chính là ngự khí cảnh sơ kỳ không? Bóp chết ngươi cũng giống như bóp chết một con kiến vậy. Ở cái đất kinh thành này, chưa có kẻ nào dám ăn nói với ta như thế. Ngự khí cảnh sơ kỳ mà cũng dám vác mặt ra đường làm trò cười cho thiên hạ sao? Ngươi chán sống rồi. Cẩn thận. Cũng có chút bản lĩnh đấy, tiếc là ngươi chết chắc rồi.
Thiếu gia, công tử không sao chứ, lên hết cho ta. Đi gọi người tới đây, mau tới hình bộ gọi người, gọi cả người của Ngũ Thành binh mã ti tới nữa. Hôm nay ta nhất định phải băm vằm hắn ra thành trăm mảnh, tiện thể dỡ luôn cái y quán rách nát này cho ta. Đại nhân, nguy rồi, công tử bị người ta đánh rồi. Cái gì? Kẻ nào to gan lớn mật như vậy, chẳng lẽ nó không nói, nó là con trai của hình bộ thị lang ta sao? Có nói, nhưng tên đó căn bản không coi hình bộ ra gì, hơn nữa hắn còn là một cao thủ, 4 tên thị vệ của chúng ta đã bị hắn một chưởng đánh chết rồi. Đồ không có mắt, cậy có chút tu vi mà dám động đến con trai ta sao? Được lắm, để ta cho hắn mở rộng tầm mắt, xem thiên hạ này có kẻ nào mà hình bộ ta không dám xử lý hay không. Đi gọi Ngũ Thành binh mã ti. Cứ nói là ở Tế Thế Đường có kẻ tụ tập gây rối. Theo ta đi, tiêu diệt tội phạm. Tuân lệnh. Nói cho tiểu tử ngươi biết, đợi cha ta tới đây, không chỉ ngươi mà cả lũ các ngươi đều phải chết. Vương công tử, chúng ta không khám bệnh nữa, có được không ạ? Chuyện hôm nay không liên quan gì đến chúng ta cả. Vương công tử, ta van xin ngài, nhà ta trên có mẹ già dưới có con thơ, vợ ta vẫn đang đợi ta mang thuốc về. Bây giờ mới biết sợ sao? Muộn rồi. Lũ nghèo hèn các ngươi, có bệnh thì ngoan ngoãn mà đi chết đi, chữa chạy cái nỗi gì? Ngược lại là tiểu mỹ nhân nàng đây. Nàng nên theo ta về phủ, ngoan ngoãn mà hầu hạ bản công tử, nàng hiểu chưa hả? Lại đây nào. Ngươi đúng là khinh người quá đáng. Tế Thế Đường hành y cứu đời, trị bệnh cứu người, lại bị ngươi chà đạp như vậy. Ngươi không sợ bị Thiên Lôi đánh sao? Thiên Lôi? Vương gia chúng ta chính là trời. Ta nói kẻ nào có tội, kẻ đó phải có tội. Lát nữa để người của Ngũ Thành binh mã ti bắt cả nàng đi theo. Hình cụ trong ngục sẽ dạy cho nàng biết thế nào gọi là sống không bằng chết. Ồn ào quá, mau lên, theo ta bắt lấy tên tội phạm này. À, chân ta gãy rồi. Ngươi dám dùng tư hình với ta sao? Đợi cha ta tới đây, ta cũng sẽ cho ngươi nếm thử cái cảm giác xương chân bị đập gãy từng khúc một. Ta muốn chu di cửu tộc nhà ngươi. Chu di cửu tộc của trẫm sao? Vương gia các ngươi hình như chưa đủ tư cách đâu. Lăng mạ quân vương, ức hiếp bá tánh, đập phá nhà dân, mỗi tội này đều đủ để chu di cả tộc nhà ngươi đấy. Còn cha ngươi nữa, biết luật mà phạm luật, dung túng con cái làm điều ác. Ông ta có tới thì cũng bay màu như thường thôi. Bọn bay có nghe hắn nói cái gì không? Hắn tự xưng là trẫm kìa. Nếu ngươi là hoàng thượng thì ông đây là thái thượng hoàng đấy. Ngươi chỉ là một kẻ không biết trời cao đất dày, một tên cuồng đồ mà thôi. Có giỏi thì đứng đó đừng chạy, đợi cha ta tới, ngươi chết chắc rồi. Được, vậy trẫm sẽ ngồi đây đợi ông ta tới. Ôi chao, công tử ơi, ngài mau đi đi. Hắn ta ngang ngược quen thói rồi, lát nữa lại liên lụy đến ngài đấy, không sao đâu. Dừng tay. Ta xem kẻ nào to gan dám động vào con trai ta, hôm nay không ai thoát được đâu. Cha ta tới rồi. Ngươi cứ tiếp tục ngông cuồng đi. Vương đại nhân, dạy con khéo thật đấy. Bệ hạ. Thần tham kiến bệ hạ. Bệ hạ. Tham kiến bệ hạ. Bệ hạ. Cha quỳ xuống trước hắn làm gì? Cha mau đứng dậy đi. Bệ hạ, thần tội đáng muôn chết. Nghịch tử ngu dốt, đã mạo phạm bệ hạ, xin bệ hạ tha tội. Tha tội sao?
Con trai ngươi vừa bảo tân đế là phế vật, bảo cái kinh thành này là sân sau của vương gia các ngươi, bảo rằng luật pháp trước mặt các ngươi cũng chỉ như tờ giấy lộn. Vương đại nhân, khanh nói xem tội này phải tha thế nào đây? Bệ hạ. Nghịch tử nói năng hồ đồ, đều do thần dạy con không nghiêm. Thần xin từ quan về quê làm dân thường để chuộc tội cho nghịch tử. Cầu xin bệ hạ giữ lại cho nó cái mạng chó. Thằng nghịch tử này còn không mau dập đầu xin tha mạng. Không thể nào. Sao ngươi có thể là tân đế được? Ngươi không thể là tân đế. Làm sao ngươi là tân đế được chứ? Chấm là ai đến lượt ngươi xía mỏ vào sao? Lúc nãy ngươi bảo muốn ta chết vào canh 3 mà. Để xem ai dám giữ trẫm đến canh 5 đây. Giờ thì nói tiếp đi. Bệ hạ, đều là do thần giáo dục không nghiêm, tội đáng muôn chết. Xin bệ hạ nể tình thần đã vì triều đình mà tận tụy bao năm qua. Xin hãy xử nhẹ. Hôm nay trẫm sẽ lấy danh nghĩa thiên tử để thực thi pháp luật, vương khải tội ác tày trời. Giờ ngọ ngày mai, áp giải ra pháp trường, chém đầu thị chúng. Còn nữa, vương quyền nhà ngươi, cách chức hình bộ thị lang của ngươi, bãi miễn mọi công danh, đày ra biên cương, vĩnh viễn không được hồi kinh. Hai người các ngươi lôi hắn đi cho trẫm. Cần tuân chỉ. Cha ơi, con không muốn chết, cha cứu con. Cứu con với bệ hạ. Thảo dân biết sai rồi bệ hạ. Cha ơi, cứu con với cha. Cha. Ngoài ra, cấp ngân lượng tu sửa tế thế đường, chữa trị cho bá tánh vô tội, tịch thu toàn bộ gia sản vương gia các ngươi để bồi thường cho những nạn nhân bị các ngươi hãm hại. Tuân chỉ. Các ngươi lôi cả hắn đi cho trẫm. Bệ hạ thánh minh. Bình thân. Các ngươi tiếp tục xếp hàng, tiếp tục khám bệnh đi. Người tiếp theo. Đi bốc thuốc đi. Đa tạ y tiên. Đúng là chàng rồi. 5 năm không gặp. Vô số ngày đêm ta đều nhớ mong chàng. Chàng lại cứ thế xuất hiện trước mặt ta. Đại phu ơi, ta cũng có bệnh. Bệnh gì? Bệnh tương tư. Nhớ nàng đến phát bệnh. Bệnh này của ta 5 năm rồi không trị dứt điểm được. Đã bệnh nguy kịch rồi, vô phương cứu chữa. Lục đại phu, nàng xem còn cứu vãn được chút nào không? Còn cứu vãn được không? Chị không được, kê cho ngài 2 cân hoàng liên. Về mà tẩy rửa cho sạch cái bụng đầy mưu mô đen tối này của ngài. Nếu vẫn không khỏi, thì chờ chết đi nhé. Tuần lệnh, xin nghe theo lời đại phu. Nàng làm việc kiểu này, không sợ bị luyện thành bã thuốc à? Ta không mệt. Không mệt á? Tay nàng run như cái sàng rồi mà còn kêu không mệt. Sao hả? Cơ thể nàng là mình đồng ra sắt à? Hay là nàng là tiên nữ lớn lên nhờ uống sương sớm, nên không cần ngủ? Rời kinh thành 5 năm, bệnh nhân tồn đọng nhiều như vậy. Bá tánh tin tưởng ta, đường xá xa xôi chạy đến đây khám bệnh. Nếu ta không chữa, họ có thể cứ lần lữa mãi rồi mất mạng thật đấy. Ta có tu vi hộ thân mà, hành khí cảnh đỉnh phong. Thức trắng vài đêm, không chết người được đâu. Hành khí cảnh đỉnh phong, thì sao chứ? Hành khí cảnh là không coi mình là người nữa hả? Đến con lừa trong đội sản xuất cũng không có kiểu bắt cày cuốc không ngừng nghỉ như thế. Theo ta thấy nhé, chưa đợi được cái danh hiệu y tiên của nàng vang danh thiên hạ, đó, thì nàng đã được treo ảnh lên tường cho người ta ngắm rồi. Vậy biết làm sao bây giờ? Bệnh nhân nhiều thế này, nhưng thầy thuốc chỉ có vài người, ta không khám thì ai khám?
Vậy thì nàng đi dạy học đi. Hoặc nói cho sang mồm hơn chút, là đi làm viện trưởng, làm tổ sư gia. Dạy học. Chúng ta xây một trường đại học, tên gọi là Đại Thánh Triều Hoàng gia Y khoa Đại học. Chúng ta sẽ tuyển 50 sinh viên, nàng dạy họ trước, đợi họ tốt nghiệp xong thì tuyển tiếp 50 người nữa. Bệnh vật vãnh thì để họ chữa, ca nào không chữa được, thì Lục Thần Y nàng mới ra tay. Nếu nói như vậy, có phải là bệnh nhân nào cũng có thuốc chữa rồi không? Nhưng mà, chuyện này thật sự có thể thành công sao? Vậy phải tốn bao nhiêu tiền chứ? Lý Tam Nương đúng chuẩn là một phú bà đấy, đợi cô ấy vào cung. Chuyện tiền nong này còn gọi là chuyện sao? Vấn đề tiền bạc, đó là việc đàn ông nên lo, nàng chỉ việc gật đầu là được. Quốc khố này có rỗng hay không, không liên quan đến nàng, cho dù có phải đi cướp trẫm, cũng phải xây dựng trường đại học này cho nàng. Lục Giao, nàng phải biết, tất cả những gì trẫm làm, không vì cái gì khác, chỉ là vì nàng thôi. Được rồi, được rồi. Đừng dùng ánh mắt đó nhìn ta, nhìn cứ như thể ta đang bắt nạt nàng vậy. Trời không còn sớm nữa, ta phải mau chóng về đây, nàng mau về nghỉ ngơi đi nhé. Nếu nàng mệt đến mức xấu đi, là trẫm không cho nàng làm hoàng hậu nữa đâu đấy. Lâm Hưu. Đây là tiền cọc. Đóng dấu rồi nhé, chàng là người của ta rồi. Ta biết. Chàng muốn nạp cái cô Lý Tam Nương đó làm quý phi, ta không cản đâu, dù sao chàng cũng cần tiền. Nhưng nụ hôn đầu thì ta thu trước. Lâm ca ca, đây là chàng nợ ta đấy. Này này, cái con bé này, đúng là không chịu thiệt chút nào mà. Thôi được rồi, cái dấu này đóng. Cũng hời đấy chứ, kích thích quá đi mất. Hoàng hậu nương nương tương lai cưỡng hôn điện hạ, mà lại còn ngay giữa thanh thiên bạch nhật. Chuyện này mà viết thành tiểu thuyết tuyệt đối bán cháy hàng ở các nhà sách lớn trong kinh thành luôn. Nhìn cái gì mà nhìn, trẫm móc mắt ngươi ra bây giờ. Đi thôi. Dạ, hồi cung. Bệ hạ, miệng của người. Miệng ta làm sao? Hơi sưng ạ, đi đi đi, cút ngay. Bệ hạ, đến giờ thay y phục rồi ạ. Bệ hạ. Bệ hạ. Đồ. Đổi người rồi à? Bẩm bệ hạ, đổi hết rồi ạ. Lứa mới lên này, đều là do Tĩnh Phi nương nương đích thân tuyển chọn đấy ạ. Mẫu hậu làm việc năng suất thật đấy, nhanh đến mức dọa người ta sợ luôn. Lẽ nào, đây chính là cái gọi là chiến thần cung đấu trong truyền thuyết. Thượng triều. Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế. Vạn vạn tuế. Có việc thì tâu, không việc bãi triều đi nhậu ta mời. Thần, tôn lập bản, có bản tấu. Nói. Thần nghe nói, hôm qua bệ hạ vi hành, cải trang dân thường, la cả trốn phố xá, đến tận đêm khuya mới về. Bệ hạ là thân ngàn vàng, hệ trọng đến an nguy của cả thiên hạ. Sao có thể khinh suất, tùy tiện như vậy? Thần khẩn cầu bệ hạ, thu tâm dưỡng tính, chăm lo chính sự, đừng để thần dân thiên hạ phải lạnh lòng. Tôn đại nhân, Khanh năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Thần sống thừa 65 năm rồi. 65 rồi à? Sống cũng không dễ dàng gì nhỉ? Đã như vậy, sao Khanh không ở nhà mà trông cháu, lại đi quản chuyện tối hôm qua? Trẫm đi đâu đáy bãi làm gì? Khanh có thấy mệt không? Lại còn đi quản chuyện tối hôm qua, trẫm đi đâu đáy bãi? Khanh mệt hay không hả? Bệ hạ, sao có thể nói ra những lời thô thiển như vậy? Thần cũng là vì Giang Sơn xã tắc. Ê dừng! Tối qua trẫm đi thị sát công việc, hay là đi uống rượu hoa, chuyện này sau này ắt sẽ rõ. Trẫm chỉ hỏi Khanh một câu, hôm qua tên Lý Uy đó có phải do trẫm xử lý không? Việc này có tính là làm chính sự không? Trẫm đã trấn an được Thái hậu. Việc này có tính là làm chính sự không? Việc này tự nhiên là phải. Nhưng nhị cái gì mà nhưng nhị?
Trẫm nói cho các khanh biết, tính khí của trẫm không được tốt lắm đâu, đặc biệt là những lúc chưa ngủ đủ giấc. Nếu các khanh cảm thấy trẫm làm cái chức hoàng đế này không đạt chuẩn thì được thôi, các khanh ai muốn làm cứ bước lên đây mà ngồi thử một chút, trẫm tuyệt đối không cản đâu. Đằng nào trẫm cũng chưa ngủ đủ. Cần, hoảng sợ. Cao tay, quả thực là cao tay. Tân hoàng không thèm giảng võ đức, đứa nào ép ông nghỉ làm luôn, ông đây đếch làm nữa. Chiêu này ai mà đỡ nổi, sau này bớt nói mấy lời sáo rỗng đó đi, trừ chuyện tiền nong, chuyện lương thực và chuyện binh lính, những việc còn lại đừng đến làm phiền trẫm. Bệ hạ. Quốc khế. Quốc khố nó thực sự hết sạch tiền rồi. Khi tiên đế còn tại vị, chinh chiến triền miên, chi tiêu quân phí khổng lồ. Quốc khố bây giờ ấy à, đến con chuột chui vào cũng phải khóc thét mà đi ra thôi. Nếu tháng sau không có khoản thu lớn, thế thì bổng lộc của bá quan văn võ chắc chỉ có nước phát rau dưa thối nát thôi ạ. Bệ hạ. Toang rồi. Bệ hạ chẳng lẽ bị cái nghèo ép đến phát điên rồi sao? Sao người còn cười được nhỉ? Không có tiền thì tốt chứ sao? Không có tiền thì chúng ta mới tiêu tiền được chứ. Bệ hạ. Người nói, cái gì cơ? Tiêu tiền á? Tiêu tiền. Trẫm tuyên bố, kể từ hôm nay, cắt 3.000 mẫu đất ở ngoại ô kinh thành, điều động những thợ thủ công giỏi nhất của công bộ. Trẫm muốn xây dựng một học viện tiền vô cổ nhân, hậu vô lai giả. Tên gọi sẽ là Đại Thánh, Hoàng gia, Y khoa Đại học. Tiền ái khanh, chi phí xây trường này và cả chi phí vận hành về sau. Trẫm tin tưởng tiền ái khanh. Khanh nhất định sẽ có cách mà, đúng không? 3.000 mẫu đất, thợ thủ công giỏi nhất, thế thì tốn bao nhiêu tiền của chứ? Thế này là ép hộ bộ vào đường chết rồi. Bệ hạ ơi, thần không sống nổi nữa, ngài cứ giết lão thần đi cho rồi. Bây giờ đừng nói là xây đại học gì đó, cho dù là xây cái nhà xí, hộ bộ cũng không móc ra nổi một đồng xu đâu. Ngài có dỡ cái bộ xương già này của thần ra, cũng không đổi được nhiều bạc thế đâu ạ. Tiền đại nhân. Tiền đại nhân mau xuống đi, ông buông ta ra. Ông trời ơi, đất mẹ ơi. Cái ngày tháng này coi như không sống nổi nữa rồi. Ngài nói một câu đi chứ. Bệ hạ, lúc này hưng công động thổ. E rằng không phải kế sách hay, khố cạn kiệt là tình hình thực tế. Nếu cưỡng ép thu thuế, e là dân chúng sẽ sinh biến. Đúng đấy bệ hạ. Ngươi phải suy nghĩ lại đi ạ, bệ hạ. Được rồi. Đừng có gào nữa. Khanh đường đường là một thượng thư, sao lại cư xử như mấy mụ chanh chua ngoài chợ thế hả? Khanh mau lăn qua đây cho trẫm, lốp sơn vàng ở trên đó. Khanh đừng có cọ bay mất của trẫm đấy, đó là vàng thật đấy. Trừ khi bệ hạ thu hồi thánh mệnh, nếu không lão thần sẽ đập đầu chết ở cây cột này. Ai bảo trẫm muốn động đến tiền quốc khố đâu. Hả, bệ hạ, không động đến quốc khố á? Thế tiền ở đâu ra? Chẳng lẽ trên trời rơi xuống bạc chắc? Khanh cứ coi như là từ trên trời rơi xuống đi, đất thì để công bộ đi quy hoạch, người thì để lại bộ lên danh sách. Tiền ái khanh, anh cứ đem cái tim bỏ lại vào trong bụng cho trẫm, xây trường học thì không lỗ vốn được đâu. Thôi được rồi, trẫm còn phải về ngủ bù đây. Trẫm nói cho các khanh biết nhé, sau này mấy việc còn con này bớt làm phiền trẫm, nếu không thì trẫm sẽ cho các khanh giống như tên thượng thư kia, đi đập đầu vào cột, đi. Giao Nhi à, cha là đang lo cho con đấy. Cái chốn hoàng cung đó là nơi nào chứ? Là cái động không đáy ăn thịt người không nhả xương. Có được mấy người ngồi ở vị trí đó mà được chết giả đâu. Hơn nữa vị tân đế này ấy mà hành sự quái đản, vui buồn thất thường. Với cái tính cứng đầu này của con, lỡ đâu ngày nào đó chọc giận ngài ấy thì con bảo, cha yên tâm. Nữ nhi đã chọn con đường này, trong lòng tự nhiên có tính toán. Vị bệ hạ đó, tuy nhìn có vẻ lười biếng, nhưng chàng đưa ra ý tưởng xây dựng đại học không phải là lời mà một hôn quân có thể nói ra. Tối qua nữ nhi quả thực có chút kích động. Nhưng chuyện này thực ra cũng là một phép thử. Nếu như ngài ấy thực sự là kẻ bạc tình bạc nghĩa, lúc đó ngài ấy đã đẩy con ra rồi, nhưng ngài ấy không làm vậy. Nước trong cung tuy sâu, nhưng thủy tính của nữ nhi cũng không tệ đâu. Xem ra ấy à, là cha già rồi, lo bò trắng răng thôi. Thánh chỉ tới. Phụng Thiên Thừa vận. Hoàng đế chiếu viết. Nay mệnh cho nữ nhi lục ra tên Giao, y thuật thông thần, đức hạnh vẹn toàn,
cách phong làm hoàng gia thủ tịch ngự y, ban cho kim bài lệnh tiễn, cho phép đi lại trong cung, không cần thông báo. Âm thử. Thần Lục giao tiếp chỉ. Lục cô nương đứng dậy đi. Giúp ta chuyển lời tới bệ hạ. Chương trình học của đại học tối nay ta sẽ soạn xong, bảo chàng hôm nào đích thân tới lấy, để ta tiện hỏi chàng. Có từng nhớ ta không? Được rồi, câu này ấy à, Tô Tài nhất định sẽ chuyển lời, bệ hạ nghe xong chắc chắn sẽ vui lắm. Tạp gia xin cáo lui trước. Cha, Tiền Trang vẫn luôn sinh lời, nên con định ở phía Tây Thành mở thêm một chi nhánh nữa, ý cha thế nào? Được. Dượng, biểu muội, hóa ra là Thanh Nhi đến, đúng là khách quý, lâu rồi không gặp, mau ngồi, mau ngồi. Con lần này chạy thâu đêm suốt sáng chết cả, ba con ngựa để tới đây không phải để thăm người thân hay ôn chuyện cũ đâu, con tới là để cứu mạng cả nhà họ Lý các người đấy. Cái gì? Cứu, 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 cứu mạng á? Cứu mạng gì cơ? Cháu ngoan à, lời không thể nói lung tung đâu nhé. Nhà họ Lý chúng ta xưa nay đều làm ăn an phận thủ thường, năm nào cũng đóng thuế đầy đủ cho triều đình, sao lại đến nông nỗi phải nhờ cô cứu cái mạng chó này chứ? Biểu tỷ, chúng ta đều là người một nhà, không cần phải chơi cái trò ra oai phủ đầu này đâu. Có phải vị hoàng đế vừa đăng cơ kia đã nhắm trúng túi tiền của Lý gia, muốn nạp muội vào cung? Không hổ danh là nữ thần tài Lý Tam Nương, không sai, biểu muội đoán chuẩn lắm. Không ổn rồi. Chuyện này là sao chứ? Đây chẳng phải là đang tính cướp trắng trợn sao? Đây là muốn bắt con gái ta làm con tin mà, sau đó đem tài sản của Lý gia chúng ta từng chút một móc cho bằng sạch. Cái này, đây rõ ràng là kèo lùa gà mà. Cha bình tĩnh trước đã. Biểu tỷ, hôm đại điển đăng cơ, có phải quốc cữu Lý Uy phát điên, Thái hậu lâm bệnh, cho nên nói vị hoàng đế này căn bản không phải là cừu non, mà là một con ác long đang ngủ say. Đúng không? Không. Bệ hạ là tiên thiên cảnh. Cái gì? Tiên thiên cảnh. Ý của bệ hạ là người cần một người hiểu kinh tế, biết quản lý tài chính, có thể giúp người quản lý cái túi tiền của quốc gia này. Người cần một quản gia. Nguyên văn lời người là mời Lý gia tiểu thư nhập cung, cùng bàn quốc sự. Toang rồi, toang thật rồi. Cùng bàn quốc sự cái gì chứ? Nói thì nghe hay lắm. Cái bánh vẽ này vừa to vừa tròn. Xưa nay, chuyện thỏ chết chó săn bị làm thịt còn ít sao? Cha à, nếu bệ hạ thực sự chỉ tham tiền, thì người đến hôm nay không phải là biểu tỷ đâu, mà là một đạo thánh chỉ tịch biên gia sản rồi. Thời buổi loạn lạc này, Lý gia chúng ta gia sản khổng lồ, ngoài bệ hạ ra, không còn ai bảo vệ được Lý gia nữa. Có lẽ đạo thánh chỉ này không phải bùa đòi mạng, mà là một tấm kim bài miễn tử cho Lý gia ta. Đúng, con nói đúng, nhưng đó dù sao cũng là hoàng cung mà. Đó là cái nơi ăn thịt người không nhả xương. Con đi chuyến này. Cha cứ yên tâm đi. Nghe nói vị hoàng đế này vừa trẻ trung lại đẹp trai, tính tình còn rất thú vị, con gái gả cho người, không lỗ vốn đâu. Được. Người đâu? Đại tiểu thư, thông báo cho các tiền trang lớn từ giờ phút này ngừng cho vay, thu hồi toàn bộ vốn về, gom hết bạc trắng và giấy tờ đất đai trong kho, đóng gói lại hết. Lý gia chúng ta cả tộc di rời đến kinh thành, từ nay về sau, trụ sở chính của Lý gia sẽ đặt ngay dưới chân thiên tử. Vâng. Bệ hạ, ngài đã dám cưới, thì thiếp cũng dám chống đỡ cái quốc khố này cho ngài. Nhưng mà lợi nhuận của khoản đầu tư này, Lý Diệu chân thiếp đây phải cùng ngài ở trên giường, à không, ở ngự thư phòng tính toán cho thật kỹ đấy nhé. Bệ hạ thật nhã hứng. Việc của vương gia đã xử lý xong. Bẩm bệ hạ, đã xong xuôi, đã niêm phong vương gia, đồng thời bắt giữ toàn bộ vây cánh hành hung, trước hình bộ thị lang, tạm thời do đại lý tự Thiếu Khanh Lưu Cương đại diện. Thủ phụ, Khanh nói xem, tên Vương Khải này, ngày thường chắc làm không ít chuyện thất đức nhỉ. Tên này cậy thế cha hắn, ở kinh thành ức hiếp nam nữ, bá tánh khổ sở vì hắn đã lâu. Vậy ở kinh thành, mấy tên công tử bột, phá gia chi tử như thế có nhiều không? Kinh thành là nơi quyền quý tụ tập, nên con em các nhà khó tránh khỏi kiêu ngạo phóng túng, quả thực là không ít là tốt.
Đêm qua ấy à, trẫm đã vắt óc suy tính cả đêm. Hiện giờ chúng ta thiếu nhất là cái gì? Là tiền đấy. Cái tên béo đáng chết Tiền Đa Đa ấy, ngày nào cũng ôm đùi trẫm mà than nghèo kể khổ, như tên xấu xa Vương Khải này. Chúng ta thả hắn ra thì có phải hời cho hắn quá không? Vậy, ý của bệ hạ là giết sao? Giết chóc cái gì? Máu me quá đi mất. Giết người là vụ buôn bán lỗ vốn đấy. Như đám công tử bột bọn chúng. Từng đứa một đều là mấy cái kho vàng di động cả đấy. Truyền khẩu dụ của trẫm cho tên Lưu Cương mới nhậm chức kia, bảo hắn mở một cái Đại Thánh Triều, chiến dịch chuyên đề bàn tay sắt trấn áp tội phạm, lôi hết mấy kẻ có tiền án ngày thường ra, bắt hết lại cho trẫm, tuân chỉ. Nhưng bắt xong thì sao ạ? Đại lao hình bộ này, e là không chứa hết nhiều người thế đâu ạ, chứ không hết thì gọi người nhà mang tiền đến chụp chứ sao. Bảo cái tên Tiền Đa Đa đừng có ngồi ở hộ bộ than nghèo nữa, bảo hắn vác cái bản, mang theo bản tính đến cổng lớn hình bộ mà mở sạp thu tiền, cái này gọi là tái cơ cấu nguồn lực. Hiểu chưa? Ở đâu thế? Không bắt được đâu. Bảo bối của ta. Phụng chỉ trấn áp tội phạm, ngươi không phận sự tránh ra, động tay động chân cái gì? Cha ta là, ta đếch quan tâm cha ngươi là ai, giải đi, đi, nhanh cái chân lên. Nào, đặt cược đi, nào, đặt cược đi. Mua xong miễn đổi, buông tay ra nào. Sao lại là tiểu thế này? Ta thắng rồi, tất cả là của ta. Bắt hết lại cho ta, các người định làm gì? Giải đi. Kẻ phóng ngựa trên phố làm kinh động bá tánh, phạt 5.000 lượng bạc. Kẻ trêu ghẹo phụ nữ nhưng chưa thành, phạt 8.000 lượng. Kẻ tụ tập cờ bạc, lập sòng lừa đảo, tịch thu tang vật và phạt tiền 3 vạn lượng. Con trai ta sao rồi, Tiên thượng thư, đừng vội. Nhìn vào đây. Phóng ngựa hành hung, phạt 5.000 lượng bạc. Đây đâu phải là hình bộ, đây rõ ràng là quầy bán vé của cái ổ cướp thì có. Tiên thượng thư, chuyện này, quy củ kiểu gì vậy? Tiểu hầu ra nhà ta chỉ là uống say, lỡ tay ném cái chén thôi mà, sao lại đòi tới 3.000 lượng? Ném cái chén ư? Cái chén đúng là không đáng tiền. Nhưng mà, làm kinh động đến bá tánh ven đường, dọa sợ chó mèo bên vệ đường, đây đều là tổn thất tinh thần cả đấy. Hơn nữa, đây là quy định do chính bệ hạ ban hành. Sao nào? Hầu phủ các người, có ý kiến với thánh chỉ của bệ hạ? Hay sao? Không dám, ta nộp. Thế mới phải đạo chứ. Người đâu? Vào đại lao, mời tiểu hầu ra đây. Nhẹ tay chút thôi. Đừng để ngài ấy sứt mẻ miếng nào. Đấy là thần tài của chúng ta đấy. Rõ. Vị tiếp theo là người nhà ai? Phóng ngựa hành hung, phạt 5.000 lượng. Thiếu một xu. Ta cho các người ra biên cương đào than đá đấy. Ta nộp. Ta nộp ngay. Biết điều đấy. Tiếp theo. Bệ hạ đúng là thần nhân. Lũ công tử bột này đúng là mấy cây hẹ. Cắt một lứa lại mọc thêm một lứa. Hơn nữa kẻ nào kẻ nấy đều béo bở. Việc này so với đi lại lục van xin thì thu thuế kiểu này nhanh hơn nhiều. Vị quốc cữu gia của chúng ta, 2 hôm trước chẳng phải ở đại điển đăng cơ của trẫm đã quậy tưng bừng lắm sao? Sao dạo này lại im hơi lặng tiếng thế, vẫn đang bị giam trong ngục? Bẩm bệ hạ. Hình bộ đã tra rõ tội trạng của tội thần Lý Uy, tổng cộng có 36 điều, ngoài tội tày trời là hành thích quân vương ngay trên điện, hắn còn phạm vào trọng tội, như là dính líu đến việc mua quan bán tước, chiếm đoạt ruộng đất của dân, chiếu theo luật lệ đại thánh triều ta, phải xử chém ngay lập tức, chu di tam tộc. Xin bệ hạ định đoạt. Giết hắn sao? Thế thì hời cho hắn quá. Thái hậu vẫn đang tĩnh dưỡng ở Thọ An cung, trẫm mà giết ca ca ruột của bà ấy, chẳng phải mang tiếng là trẫm cạn tàu giáo mắng sao? Trẫm vốn là người hiếu thuận mà. Vậy ý của bệ hạ là tội chết có thể tha, nhưng tội sống khó tha. Truyền chỉ bãi miễn mọi chức vụ, tước vị của Lý Uy, tịch thu toàn bộ gia sản sung công quỹ, cả nhà lưu đày đến Ninh Cổ Tháp, đời đời kiếp kiếp không được nhập quan. Bệ hạ thánh minh. Ta biết nói gì với ông đây hả? Ông làm cái chiến dịch truy quét ở kinh thành thì thôi đi, dù sao dưới chân thiên tử cũng lắm kẻ quyền quý. Con ông cháu cha đó đúng là đáng phạt thật. Ông hay thật đấy, giờ ông lại muốn nhân rộng ra toàn quốc sao? Ông điên rồi à?
Ông đúng là hủ lậu đến cực điểm, ông quả thực là ồn ào cái gì? Bệ hạ, chiến dịch truy quét này mới tung ra 3 ngày, quốc khế đã thu về tròn chỉnh 300 vạn lượng bạc trắng. Đã làm được ở kinh thành, thì đám phú thương, công tử bột ở các nơi khác cũng làm được tốt. Chỉ cần đẩy mạnh chiến dịch này ra toàn quốc, thì cái lỗ hổng quốc khố chẳng phải sẽ được lấp đầy sao? Ông thật hoang đường, ông. Chị nước lớn tựa như nấu cá nhỏ. Làm gì có ai bốc thuốc mạnh tay như ông chứ? Nhỡ đâu quan lại các địa phương mượn danh nghĩa truy quét để vơ vét tài sản, cá thịt nhân dân, đến lúc đó dân chúng lầm than, gây ra biến loạn, ông có gánh nổi trách nhiệm này không? Ông đúng là cổ hủ đệ nhất thiên hạ. Ông, đám quan lại ở địa phương ấy à? Tình hình đúng là phức tạp thật. Phép vua thua lệ làng, trời cao hoàng đế xa, nếu không có giám sát chặt chẽ thì cái vụ truy quét này sẽ biến tướng thành siêu cao thuế nặng ngay. Đến lúc đó, uy danh của triều đình coi như đổ sông đổ biển hết. Ta nói này Trương thủ phụ đại nhân, giờ là lúc nào rồi mà còn lo danh tiếng, không có tiền mới là đại họa đấy. Hơn nữa, chúng ta có thể phái người đi giám sát mà. Cái lão Tiền Đa Đa này đúng là nhân tài hiếm có, trẫm mới chỉ gợi ý mở đầu cho hắn, mà hắn đã biết suy một ra ba rồi. 3 ngày kiếm được 300 vạn lượng bạc trắng, quả thực là con số không nhỏ. Hèn chi, Tiền Ái Khanh đảo cả mắt lên vì thèm rồi kìa. Bệ hạ, ngài phân xử giúp thần, đây rõ ràng là một việc đại sự lợi nước lợi dân, nhưng Vương đại nhân đây cứ khăng khăng bảo là tát ao bắt cá. Nếu chúng ta xử lý hết đám cường hào ác bá giàu mà bất nhân trong thiên hạ, thì bạc chẳng phải sẽ tự chui vào túi sao? Bệ hạ, không thể cổ suý cho thói này được ạ. Nếu triều đình đi đầu trong việc vơ vét của cải, thì sĩ tử trong thiên hạ sẽ nhìn vào thế nào? Bá tánh sẽ nhìn vào thế nào? Đây là hành động làm lung lay quốc bản đấy ạ. Cái đồ mọt sách này, ông. Thôi được rồi, Tiền Ái Khanh muốn kiếm tiền. Không sai. Còn Vương đại nhân, sợ kích động dân biến, cũng chẳng sai. Đám quan lại địa phương ấy à, cầm lông gà mà cứ tưởng lệnh tiễn, đưa cho chúng con dao, là chúng cạo sạch đất đai 3 tấc ngay. Vậy phải làm thế nào ạ? Làm thì chắc chắn phải làm, nhưng không được làm bừa. Thứ nhất, chỉ được phép hành động ở các thành phố lớn từ cấp phủ trở lên, cứ thế mà làm. Thứ hai, thành lập ngay một tổ công tác đặc biệt liên hợp trấn áp tội phạm thánh triều. Đám quan viên địa phương chắc chắn đã sớm cùng đám cường hào kia mặc chung một chiếc quần, cùng một ruột rồi, bảo chúng tự điều tra chính mình thì có mà mùa quýt, phải phái người trực tiếp từ kinh thành xuống. Số bạc tịch thu được không được qua tay quan lại địa phương, áp giải thẳng về kinh thành cho trẫm. Bệ hạ quả là thần nhân. Cuối cùng, đặt cho trẫm một cái trống đăng văn ở kinh thành, mở cơ chế xanh cho dân khiếu nại vượt cấp, ngăn chặn mọi oan sai. Trẫm chỉ có một nguyên tắc, chỉ xử kẻ ác, không đụng người nghèo, chỉ nhắm vào đại gia, không động đến gốc rễ. Được rồi, trẫm mệt rồi, về phòng ngủ bù đây. Ái chà, Tiền đại nhân, ông nói xem bệ hạ nhà ta là lười thật, hay là giả vờ lười thế? Lười thì lười thật đấy, nhưng lợi hại thì cũng quá lợi hại. Ngài ấy là đang đem cái bài toán khó nhất của đại thánh triều ta giải quyết ngon rồi đem cái việc mệt nhọc nhất quẳng cho chúng ta làm. Quản gì chuyện lười thật hay lười giả, chỉ cần kiếm ra tiền, thì cho dù bệ hạ có ngủ nướng trên long sàng cả ngày, thì vẫn cứ là thiên cổ nhất đế. Ông đúng là cái đồ mê tiền. Này hai vị, hoa, thế này là bưng luôn cả ổ của thần tài rồi, còn gì, nhìn nhanh lên, là vàng đấy, thật sự là vàng kìa. Thần tài hiển linh rồi, mau vái lại đi. Mau về cung bẩm báo. Đừng tắc nghẽn thế này. Cái nhà họ Lý kia cũng quá coi trời bằng vung rồi. Rõ. Bệ hạ. Bệ hạ đại hỉ ạ. Ây da, hỉ từ đâu ra? Là vị vương gia nào tạo phản rồi à? Hay là cái lão Tôn Lập Bổn kia cuối cùng cũng tự đâm đầu chết rồi? Ây da bệ hạ, là Đường bị tắc rồi ạ. Đường tắc thì đi tìm công bộ, chút chuyện vặt vãnh này cũng đến làm phiền trẫm. Sao trẫm thấy mình giống thợ thông cống thế hả? Không phải bị bùn đất chặn đâu ạ. Mã đội của Lý gia Giang Nam đến rồi, nghe nói đoàn xe xếp hàng dài 60 dặm, trên ngựa toàn là gạch vàng, làm lu mờ cả ánh mặt trời luôn rồi. Bây giờ bá tánh cả Thông Châu đồn ầm lên rồi, đều đang đi xem náo nhiệt đấy ạ. Trời đất thánh thần ơi, 60 dặm. Không hổ danh là nữ tài thần, đây đúng là dọn cả núi vàng núi bạc về đây mà. Thế này đâu phải là gả chồng, đây là đến để chạy máy trợ tim cho đại thánh triều đấy chứ.
Bẩm bệ hạ, vừa rồi Thuận Thiên phủ Doãn đang đợi ngoài cửa, nói là muốn tham tấu về mã đội cản trở giao thông, ảnh hưởng trị an kinh thành, thỉnh cầu tra xét tịch thu. Láo xược, đó mà là mã đội à? Đó là cái mạng của trẫm đấy, là canh an thần của trẫm, là giấc ngủ ngon trong 3 năm tới của trẫm. Trẫm muốn xem kẻ nào dám động vào bát cơm mềm của trẫm. Đối tác chiến lược duy nhất của trẫm đấy. Ngươi bảo Tần Phá điều 2.000 kỵ binh từ đại doanh ngoại ô kinh thành qua đó, bảo giá hộ tống toàn trình. Kẻ nào dám cản, tống cổ ra Ninh Cổ Tháp. Nô tài tuân chỉ. Mấy cái này đều là chê cười rồi, đây chỉ là một phần thôi. Trong viện vẫn còn nữa. Ây da, đi khỏi nhà gấp quá. Chẳng mang theo được đồ gì tốt cả. Nhưng mà người thấy không phải sao? Ôi giời ơi! Trong lòng ta ấy à, cứ đập thình thịch đây này. Này, ta nghe nói, cái ông cựu quốc cữu Lý Uy kia vì đắc tội với bệ hạ, cả nhà bị đày ra Ninh Cổ Tháp rồi. Ngươi bảo xem có khéo không? Ta cũng họ Lý. Nhỡ đâu ngày nào đó bệ hạ nhìn ta không thuận mắt thì có phải cũng phải ra Ninh Cổ Tháp ngắm tuyết không hả? Không được. Hay là hôn sự này bỏ đi thôi. Bây giờ chạy còn kịp không? Không đến mức đó đâu. Cái hội chứng sợ Ninh Cổ Tháp của cha hình như phát tác hơi sớm rồi đấy. Ái chà, cái con bé ngốc này. Ngốc nghếch quá đi. Bây giờ là lúc nào rồi hả? Con còn ăn, đúng là cái đồ tham ăn mà. Này, đó là Ninh Cổ Tháp đấy. Phải làm nô lệ cho người phi giáp đấy. Lưu đày Lý Uy, đó là một chuyện tốt mà. Quốc trượng cũ ngã ngựa rồi, chính là đang dọn chỗ cho chúng ta đấy. Chỉ cần chúng ta có thể chám vào chỗ đó, cái lỗ thủng to đùng ở quốc khố này, thì có nghĩa là chúng ta chính là quốc trượng mới an toàn nhất của Đại Thánh Triều. Diệu nhân a. Tam nương. Cái gan dạ này của Tam nương, khí phách này quả không hổ danh là nữ trung hào kiệt. Lời này nói ra, so với lời ta nói, còn thấu đáo hơn nhiều. Ta đã bảo mà, biểu muội của ta chính là chân mệnh hoàng hậu đấy, chuẩn không cần chỉnh. Biểu tỷ phu, phiền huynh nhắn giúp muội một lời vào trong cung, cứ nói là Lý Diệu Chân của Lý gia mang theo 5.000 vạn lượng bạc dòng, 800 vạn lượng vàng dòng đã đến kinh thành. Không biết số của hồi môn này có mua nổi một đêm của bệ hạ hay không? Mua cái gì cơ? Buổi tối á? Nói cái gì thế không biết? Biểu tỷ phu, huynh nghĩ đi đâu thế? Muội muốn dùng số của hồi môn này, mời bệ hạ quá bộ đến phủ đệ Hàn Huyên, bàn bạc chi tiết về khối tài sản trăm tỷ này. Thế thì được. Vậy để ta đi truyền lời ngay. Có điều, bệ hạ không đơn giản đâu. Vụ làm ăn này của muội, cẩn thận kẻo lỗ cả vốn lẫn lời, mất cả người đấy nhé. Nếu mà lỗ được vào tay ngài ấy, thì cũng là bản lĩnh của Lý Diệu Chân này, chỉ sợ ngài ấy không dám nhận thôi. Thần tài đến cửa rồi mà sao trằn trọc không ngủ được thế này? Trẫm chỉ là đang vi hành thể xác dân tình, quan tâm đến điều kiện ăn ở của hoàng thương tại kinh thành thôi. Khá lắm. Lý gia này đúng là bê cả nửa cái Giang Nam tới đây rồi, thế này đâu phải là gả chồng, rõ ràng là dâng tặng trẫm cả một núi vàng mà. Dân nữ Lý thị, nguyện vì bệ hạ phân ưu. Không được, thế này thì hèn mọn quá. Nếu bệ hạ đã thích ăn cơm mềm, thì ngài ấy chắc chắn sẽ không thích kiểu phụ nữ khúm núm, gọi dạ bảo vâng đâu. Ta phải thể hiện được giá trị của bản thân, để bệ hạ thấy rằng cưới được ta, là ngài ấy vớ được món hời lớn. Bệ hạ, Lý gia dân nữ tuy không quyền không thế, nhưng phú quý địch quốc. Vụ mua bán này ngài chỉ có lãi chứ không bao giờ lỗ. Thế này lại hổ báo quá, cũng không ổn. Dù sao bệ hạ cũng là thiên tử.
lỡ đâu chọc giận Long Nhan. Cướp tiền xem ra không bằng cướp sắc rồi. Ai? Kẻ nào? Cái đó, trẫm nghe Vương thủ nhân nói chuyện tiền nong. À không, nàng đến rồi à? Bệ hạ, dân nữ đến rồi. Ngài có muốn vào trong ngồi một chút không? Mình đang nói cái quái gì thế này? Lời lẽ thật táo bạo quá đi. Đã là ái phi có lời mời, thì trẫm cung kính không bằng tuân mệnh vậy. Bát cơm mềm này thơm thật đấy. Bệ hạ, thánh chỉ chưa ban, lễ bộ chưa sắc phong, 2 tiếng ái phi này của ngài, nô tỳ nhận lấy thật hổ thẹn. Quy tắc ư? Ở cái đại thánh triều này, trẫm chính là quy tắc. Đã làm chuyện vợ chồng rồi, kẻ nào còn dám bảo nàng không phải là ái phi? Bệ hạ. Không ngờ ái phi buôn bán giỏi giang là thế, mà cái công phu kia cũng. Bệ hạ, quả thật là lần đầu gặp mặt đã bắt thần thiếp. Trẫm, chẳng phải do thấy ái phi quá xinh đẹp hay sao? Nếu không làm gì cả, thì chẳng phải là kẻ không hiểu phong tình ư? À đúng rồi. Ái phi lần này tới đây có mang theo thứ gì không? Bệ hạ, đây chính là thành ý của dân nữ. Gia phụ nhờ ta chuyển lời tới ngài, rằng Lý gia không cầu quyền khuynh triều dã, chỉ cầu bệ hạ che chở. Số của hồi môn này chính là đầu danh trạng. Tiền mặt 5.000 vạn lượng, hoàng kim 800 vạn lượng, lương thảo 200 vạn thạch. Tổng cộng 1.600.000 vạn lượng bạc trắng. Bệ hạ, ngài chê ít sao? Ui chào ái phi. Nàng có biết không, một dương này của nàng đã mua lại giấc ngủ nướng cho trẫm trong mấy chục năm tới, mua về hết cả rồi đấy. Tiền này trẫm nhận. Người trẫm cũng lấy luôn. Có điều, tiền này không thể đưa vào hộ bộ được đâu. Đám lão già ở hộ bộ chỉ biết than nghèo kể khổ, tiền này mà vào đó thì khác nào bánh bao thịt ném chó, ném vào chẳng nghe thấy tiếng động gì đâu. Vậy ý của bệ hạ là tiền này phải lưu thông thì mới gọi là tiền. Trẫm muốn dùng chỗ 1.600.000 vạn lượng bạc trắng này của nàng làm vốn, mở một ngân hàng hoàng gia, rồi nghiên cứu thêm một loại ngân phiếu mới, gọi là long phiếu. Long phiếu? Bất kỳ ai chỉ cần cầm long phiếu này đều có thể tùy thời tùy nơi đổi lấy vàng thật bạc trắng, có dòng tiền lưu động rồi thì mới làm được việc lớn. Mấy công trình xây đường mở mỏ này trước đây chỉ là thứ lỗ vốn, nhưng nếu lập trạm thu phí, đem quyền khai thác mỏ dưới hình thức cổ phiếu bán cho dân gian, thì quốc khố chẳng phải sẽ thu về một khoản khổng lồ sao? Bệ hạ, Lý gia nguyện dốc toàn lực gia tộc giúp ngài triển khai ngân hàng hoàng gia. Diệu Chân tuy là phận nữ nhi, nhưng cũng nguyện làm thanh kiếm trong tay bệ hạ, giúp ngài chém tan cục diện kinh tế rối ren này. Ngon rồi, có được vị giám đốc điều hành tự mang vốn liếng theo này, sau này ta không cần phải xem sổ sách nữa rồi. Lại đây. Ngân hàng hoàng gia này chỉ là bước đầu tiên thôi, tiền này cho vay ra ngoài, nhỡ bọn họ làm ăn thua lỗ, không trả được nợ thì sao? Cho nên, cho cá không bằng cho cần câu. Ý của bệ hạ là dùng tiền trong ngân hàng để giúp họ học được kỹ thuật kiếm tiền. Không sai. Trẫm còn muốn mở một cái học viện khoa học hoàng gia Đại Thánh Triều, chuyên môn nghiên cứu làm sao để sản lượng nông nghiệp tăng cao hơn, làm sao để máy dệt quay nhanh hơn. Thành quả nghiên cứu này cứ thế bán cho thương hội. À đương nhiên,
Sau này trẫm cũng sẽ đặt cách cho nàng đến nội các dự thính. Từ nay về sau, những việc liên quan đến ngân hàng và viện khoa học, tất cả tấu chương trẫm đều giao cho nàng xem qua. Bệ hạ, người không sợ sao? Không sợ triều thần dị nghị, không sợ họ nói đây là gà mái gáy sáng sao? Sợ cái quái gì chứ? Họ thích nói thì cứ để họ nói, chỉ cần nàng kiếm được tiền về cho trẫm, gánh vác được cái sạp kinh doanh này lên, bọn họ mà dám ho he gì, trẫm sẽ để Tần Phá ra mặt nói lý lẽ với bọn họ. Được rồi, giờ cũng không còn sớm nữa, chuyện này chốt vậy đi, trẫm cũng phải hồi cung rồi. Ái phi, hôm nay nàng vất vả rồi, nghỉ ngơi sớm đi, đợi nàng tiến cung, trẫm sẽ bảo Ngự Thiện Phòng làm món sữa đậu nành ngon tuyệt cho nàng, loại có thêm đường ấy. Cung tiễn bệ hạ. Sữa đậu nành thêm đường sao? Đã là bệ hạ ban cho, thì cho dù là thuốc độc, cũng vẫn ngọt ngào. Thủ nhân à, tình hình tối qua thế nào rồi? Phải đấy, ta nghe nói rồi, nữ thần tài của Lý Phủ kia tối qua đã cho người chuyển của hồi môn đến phủ thượng thư, rốt cuộc là bao nhiêu thế? Có giải quyết được tình thế nước sôi lửa bỏng của chúng ta không? 1.000 vạn lượng. Không tệ, không tệ. Nếu là tiền mặt, thì đủ để chi trả quân lương cho Bắc Cảnh trong nửa năm đấy. Chẳng lẽ là 5.000 vạn lượng sao? Ái chà, nếu được như vậy, thì bằng cả một năm thuế thu của Đại Thánh Triều chúng ta rồi. Lý gia này quả nhiên là phú khả địch quốc nha. Là 1.600.000 vạn lượng. Bao nhiêu cơ? 1.600.000 vạn lượng. Chỉ có hơn chứ không kém. Hơn nữa, tối qua bệ hạ còn dạ thám phủ thượng thư, đàm đạo với vị Lý Tam Nương kia cả một đêm. Sáng nay, ta nghe nói bệ hạ đã có chỉ ý muốn để vị Lý Tam Nương này vào nội các dự thính. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Nay có Lý Thị Diệu Chân ở Giang Nam, tài đức vẹn toàn, đặc phong làm ngự tiền thủ tịch nữ quan, ban quyền nội các hành tẩu, cho phép dự thính triều chính, tham nghị quốc sự, khâm thử. Nội các hành tẩu, tham nghị quốc sự. Đây là loạn mệnh mà. Bệ hạ, đây là gà mái gáy sáng, là điềm báo vong quốc đó. Chuyện này quả thực là trò cười lớn nhất thiên hạ. Nếu tiền lệ này được mở ra, bệ hạ coi gia pháp tổ tông ra gì? Bệ hạ coi thể diện của văn võ bá quan ra gì? Thần phụ nghị, xin bệ hạ thu hồi thánh mệnh. Nếu bệ hạ cứ khăng khăng như vậy, lão thần thà đập đầu chết ngay tại đại điện này, dùng máu để can gián quân vương. Tôn đại nhân sao không đập đi? Có cần trẫm bảo Tần Phá giúp khanh một tay, ném khanh vào cột không? Cần, thần sợ làm bẩn đại điện. Tuyên Lý Diệu Chân yết kiến. Dân nữ Lý Diệu Chân tham kiến bệ hạ. Bình thân. Các khanh đều nói trẫm ban lệnh hồ đồ, nói con gái nhà thương buôn làm hại đất nước. Trẫm sẽ cho các khanh mở to mắt ra mà xem con gái nhà thương buôn này rốt cuộc đã mang theo thứ gì để hại Giang Sơn của trẫm. Tiểu đăng tử, đọc. Danh sách của hồi môn của Lý Thị: 50 triệu lượng bạc trắng, 8 triệu lượng vàng ròng, tổng cộng 160 triệu lượng. Bệ hạ đã chuẩn tấu, dùng số vốn này làm gốc, thành lập ngân hàng Hoàng gia Đại Thánh Triều, phát hành long phiếu, thu hút nguồn vốn nhàn rỗi trong dân gian, thúc đẩy Học viện Khoa học Hoàng gia Đại Thánh Triều. Trong vòng 3 năm, thu nhập quốc khố Đại Thánh Triều sẽ tăng gấp đôi. Trong vòng 5 năm, Đại Thánh Triều sẽ không còn nạn đói. Bệ hạ, thần có tội.
Lý đại nhân. À không, Lý nữ quan. Chính sách ngân hàng của ngài quả thực là thần bút, là kiệt tác. Bệ hạ, thần tài hèn học ít, không xứng đáng đứng đầu hộ bộ. Cái ghế hộ bộ thượng thư này, ngoài Lý nữ quan ra không ai xứng đáng hơn. Kẻ nào dám phản đối, lão thần sẽ đào mồ quốc mả tổ tông nhà hắn lên, bán lấy tiền sung, công quỹ. Lão thần cho rằng anh hùng không hỏi xuất thân. Lý nữ quan tuy là phận nữ nhi, nhưng lại có tài năng kinh thiên vĩ địa, lại có nghĩa khí dốc hết gia sản cứu nước. Việc vào nội các tham chính, thực sự là để báo đáp triều đình tốt hơn. Hợp tình, hợp lý. Hoàng quý phi của trẫm mang vốn vào đoàn, ai tán thành, ai phản đối? Lão thần, vừa nãy chỉ là muốn thử xem cột trụ đại điện, rốt cuộc có chắc chắn hay không thôi. Giờ xem ra, vẫn là kế sách. Ngân hàng của Lý nữ quan chắc chắn hơn nhiều. Lão thần, không có ý kiến gì cả. Chúng thần không có dị nghị. Bệ hạ thánh minh. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Được rồi, bình thân đi. Đã như vậy, quyết định thế nhé. Sắc phong Lý thị Diệu Chân làm hoàng quý phi, đặc phong làm ngự tiền thủ tịch nữ quan, cho phép đi lại trong nội các, tổng quản ngân hàng hoàng gia và chu bị xây dựng học viện khoa học hoàng gia. Tuân chỉ. Bãi chiều đi nhậu ta mời. Mệt chết trẫm rồi. Sao lại có cái thứ gọi là buổi trầu sáng thế này? Đúng là cái thiết kế phản nhân loại mà. Diệu Chân à, sau này việc kiếm tiền nàng lo, việc tiêu tiền cứ để nội các lo, trẫm phải ngủ bù cho đã mắt mới được. Bệ hạ cứ nghỉ ngơi trước đi ạ. Thần thiếp đi làm việc đây, đi đi, đi đi. Ái chà chà, ngủ thôi, giờ có là ông trời xuống đây, cũng đừng hòng làm phiền trẫm. Ông trời có xuống đây, cũng miễn tiếp khách. Phát hiện ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ giai đoạn tự do tài chính, chỉ số lười biếng đang tăng vọt, cảnh báo dân trí hiện tại quá thấp, thiếu hụt kiến thức khoa học. Ngân hàng Hoàng gia và Học viện Khoa học đang đối mặt với nguy cơ chảy máu chất xám trầm trọng. Nếu không can thiệp, 3 năm nữa ký chủ sẽ vì cái đống hổ lốn này quá nhiều mà bị bắt buộc phải quay lại cày cuốc xử lý chính sự. Ngươi nói cái gì? 3 năm nữa vẫn phải đi làm á? Thế cái ngân hàng này trẫm mở ra để làm cảnh à? Đang tính toán cho ký chủ, phương án lười biếng bền vững tối ưu nhất. Phương án A, giữ nguyên hiện trạng, kết quả, ngân hàng sập tiệm, cày lại từ đầu. Phương án B, kích hoạt kế hoạch phổ cập giáo dục 9 năm, nâng cao dân trí toàn dân, kết quả, xã hội tự động vận hành, ký chủ có thể hiện thực hóa giấc mơ nằm thẳng vĩnh viễn. Đúng, phải có mấy đứa làm công cụ chạy việc, phải tự động hóa chứ. Cái phương án B này nghe có vẻ uy tín đấy. Phát hành nhiệm vụ phụ, nâng cao toàn quốc, triển khai kế hoạch phổ cập giáo dục 9 năm. Làm việc thôi. Thượng thư đại nhân, ngài đi lại nãy giờ rồi, hay là ngồi nghỉ chút đi ạ? Nghỉ á? Giờ mà ta nghỉ thì mấy ngày nữa, ngươi ra pháp trường nhặt xác cho ta là vừa. Thôi được rồi, đừng có suốt ngày mở mồm ra là chết với chóc. Hôm nay trẫm gọi Khanh đến là có một tin vui siêu to khổng lồ muốn giao cho Khanh thực hiện. Bệ hạ đang nói đến chuyện gì vậy ạ? Tĩnh phi đã soạn thánh chỉ, sắc phong Lý Diệu Chân làm hoàng quý phi. Cái đại lễ sắc phong này, trẫm giao cho lễ bộ các khanh lo liệu nhé. Bệ hạ thánh minh, lão thần nhất định sẽ dốc hết sức mình tổ chức đại lễ thật hoành tráng, nở mày nở mặt, tuyệt đối không làm mất đi uy nghi của đại thánh triều ta. Tôn đại nhân làm việc thì trẫm yên tâm rồi. Có điều, còn một việc còn nữa, Khanh tiện tay làm luôn nhé. Bệ hạ, xin cứ phân phó. Dù có lên núi đao xuống biển lửa, lão thần cũng muôn lần không từ. Trẫm định xây một cái đại học y khoa, nhưng trẫm nghĩ đi nghĩ lại, bá tánh thiên hạ chữ 7 đôi còn không biết, thì đọc sách y kiểu gì, nên trẫm tính làm một chiến dịch xóa mù chữ toàn dân. Lễ bộ các khanh hãy đi biên soạn một bộ giáo trình, trẫm muốn bá tánh trong thiên hạ trong thời gian ngắn nhất phải biết đọc biết viết, phổ cập chữ viết toàn dân. Bệ hạ, ý người là tất cả bá tánh trong thiên hạ, bao gồm cả đám chân lấm tay bùn và phường đồ tể sao? Có vấn đề gì à? Bệ hạ, việc này vạn lần không thể vội vàng được. Giáo hóa vạn dân mãi là đạo của thánh nhân.
Đám dân đen đó vô tri, chỉ biết cày sâu cuốc bẫm cho no bụng, đâu có hiểu đạo lý thánh hiền gì chứ. Nếu cưỡng ép thực hiện, chắc chắn sẽ hao tổn ngân khố khổng lồ, hơn nữa còn làm lung lay quốc bản đó ạ. Trẫm đâu có rảnh ngồi nghe Khanh trình bày khó khăn, cái trẫm cần là kết quả. Khanh bảo bá tánh vô tri, đó là do giáo trình quá khó. Khanh bảo hao tổn ngân khố, việc đó Lý Quý Phi đã giải quyết rồi. Khanh bảo làm lung lay quốc bản, nhưng bá tánh biết chữ rồi sẽ càng thêm ủng hộ triều đình, thì lung lay cái nỗi gì. Nhưng việc biên soạn giáo trình này cần phải huy động bao nhiêu vị đại nho, bao nhiêu vị phu tử chứ, có vắt kiệt sức cả cái lễ bộ chúng thần cũng làm không xuể đâu ạ, không có nhưng nhị gì hết. Trẫm biết lễ bộ các khanh hiện đang bận rộn chuyện tế tự, rồi thì khoa cử, giờ lại phải lo đại điển sắc phong quý phi. Trẫm rất thấu hiểu cho các khanh nên đã đặc biệt tìm cho các khanh một đối tác hỗ trợ. Đối tác hỗ trợ? Người hỗ trợ ạ? Đúng thế, trẫm vừa cho người sang Hàn Lâm Viện tuyên chỉ rồi. Việc này lễ bộ làm được thì Hàn Lâm Viện cũng làm được. Trẫm cho các khanh thời hạn 3 ngày, lễ bộ và Hàn Lâm Viện mỗi bên nộp lên cho trẫm một bản đề xuất phương án của bên nào đơn giản, khả thi thì trẫm sẽ giao dự án này cho bên đó. À đúng rồi. Trẫm đã bảo Lý Quý Phi cấp riêng cho dự án này một khoản ngân sách đầu tư đặc biệt, cũng xương xương vài trăm vạn lượng thôi, hơn nữa còn không giới hạn mức trần. Không giới hạn mức trần, vài trăm vạn lượng. Thế thì trẫm mút được bao nhiêu? À không, à phui. Thế thì vinh dự biết bao nhiêu, nếu để lọt vào tay đám Hàn Lâm Viện thì bọn chúng sẽ đạp lễ bộ xuống bùn mất. Bệ hạ, việc này lễ bộ thần quyết không nhường ai, giáo hóa vạn dân chính là chức trách của lễ bộ, cũng là sứ mệnh mà tổ tông gia Pháp đã giao phó cho vi thần. Sao có thể làm phiền đến đám Hàn Lâm Viện, cái lũ chỉ biết viết văn chương sáo rỗng, chẳng biết gì về nỗi khổ dân gian đó chứ. Được rồi, được rồi. Đừng có ở đây mà văn vở bày tỏ lòng trung thành nữa, trẫm không nghe lời sáo rỗng, trẫm chỉ nhìn vào ký thôi. Lui xuống đi, trẫm buồn ngủ rồi, đêm qua ngồi đếm tiền đến chuột rút cả tay. Giờ phải đi ngủ bù đây. Thần xin cáo lui. Nhanh lên, về nha môn. Triệu tập tất cả thị lang, lang trung, viên ngoại lang, kể cả đứa quét rác, gọi hết quay về đây cho ta, đêm nay tất cả tăng ca. Kẻ nào dám về nhà ngủ, bổn quan sẽ lột ra hắn. Rõ. Này, nghe tin gì chưa? Con gái nhà buôn họ Lý kia, vậy mà thực sự được phong làm quý phi rồi. Cái mùi tiền hôi hám đó mà cũng lọt được vào hậu cung. Đúng là thế phong nhật hạ. Nhân tâm bất cổ mà. Ta nghe nói nhà họ Lý dùng tiền để cậy cửa cung đấy. Hừ. Thương nhân tiện tịch. Cũng chỉ có lúc triều cương bất chấn thế này mới để cho đám người đó đục nước béo cỏ. Theo ta thấy ấy à, bệ hạ cũng thật là hoang đường. Thấy lợi quên nghĩa, chỉ vì chút vàng bạc châu báu, mà quên cả quy tắc của liệt tổ liệt tông. Cứ đà này mãi, nước sẽ chẳng còn ra nước nữa. Chứ còn gì nữa. Thánh chỉ tới. Thần tiếp chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết để khuyến khích giáo hóa vạn dân, thực hiện phổ cập giáo dục toàn dân biết chữ. Nay lệnh cho Hàn Lâm Viện phụ trách việc quảng bá, ngân sách chuyên dụng, không giới hạn định mức, câm thử. Thần lĩnh chỉ. Nhanh nhanh nhanh, làm việc đi. Mở hết cửa kho Hàn Lâm Viện ra cho ta, mang hết sách vở liên quan đến giáo hóa, nhận mặt chữ quân hết ra đây. Đêm nay chúng ta phải cày thông đêm, thông đêm. Vương đại nhân, vừa rồi ngài còn bảo coi tiền tài như rác rưởi, chê Lý Quý Phi toàn mùi tiền cơ mà. Nói bậy, ta làm thế này là vì triều đình, vì bệ hạ, vì thiên hạ chúng sinh. Tiền này mà rơi vào tay đám phàm phu tục tử bên lễ bộ thì mới gọi là lãng phí. Có hiểu thế nào là hành động vì đại nghĩa không hả? Tô Mặc, ngươi đang làm cái trò gì thế? Đây chẳng phải là trăm bài Vịnh Hoa Mai ngươi viết suốt nửa năm qua sao? Toàn là mấy thứ rác rưởi than nghèo kể khổ. Giữ lại chỉ tổ chật nhà. Đốt đi sưởi ấm cho rồi.
Ta bảo này, có phải ngươi bị đả kích gì rồi không? Mọi người đang bận tra cứu tài liệu viết phương án giáo hóa. Ngươi lại ngồi đây đốt thơ. Có phải ngươi đọc sách nhiều quá nên lú lẫn rồi không? Các người tưởng rằng cứ lục tung tứ thư ngũ kinh, viết ra một đống chi, dã là kiếm được tiền, là giáo hóa được vạn dân sao? Thế chẳng lẽ không phải à? Bệ hạ muốn giáo hóa vạn dân, đương nhiên phải có những tác phẩm vĩ đại làm nền tảng, dùng đạo lý của thánh nhân để cảm hóa đám ngu dân chứ. Đồ ngốc, thời đại thay đổi rồi. Bệ hạ và tiên đế không giống nhau. Thứ người cần không phải là văn chương gấm vóc, mà là đao. Là thanh đao có thể chém đứt xiềng xích của sự vô tri. Thế ngươi bảo phải viết cái gì? Không viết văn thánh hiền thì viết cái gì? Đơn giản hóa chữ viết. Tô Mặc, ngươi muốn tạo phản đấy à? Phải biết rằng di sản lão tổ tông để lại, mỗi chữ đều có định số cả rồi. Ngươi chỉ cần sửa một nét thôi, đã là vong ơn bội nghĩa, đại nghịch bất đạo rồi. Không. Mấy chữ đó rườm rà quá, khó viết lại khó nhớ. Muốn khai mở dân trí, thì bắt buộc phải dẹp bỏ mấy cái rào cản đó đi. 3 ngày, ta sẽ cho các người biết thế nào là giáo dục đích thực. Giao Nhi, con có biết không? Nhà họ Lý này tiền nhiều như nước, con gái đã được phong làm quý phi rồi. Sau này con mà vào cung, thì biết làm thế nào đây? Con có nghe cha nói gì không đấy? Con nghe rồi ạ. Nghe rồi sao con vẫn ngồi yên như tượng thế hả? Nhà họ Lý đó muốn tiền có tiền, muốn quyền có quyền. 160 triệu lượng bạc mà đập xuống thì đến đá tảng cũng phải thủng một lỗ đấy. Sau này trọng lượng của cô ta trong lòng hoàng thượng, sao mà nhẹ được chứ? Cha thấy bệ hạ có phải người chăm chỉ không? Cái đó đương nhiên là lười chảy thây rồi. Bệ hạ sợ phiền phức nhất, sợ nhất là mệt nhọc chuyện trị quốc. Nếu không có ai giúp ngài ấy thì ngài ấy phải tự thân vận động thôi. Lý Diệu Chân vào cung ấy à? Là để gánh vác áp lực thay bệ hạ, có người gánh việc thay con cảm tạ cô ta còn không kịp nữa là, việc gì phải tranh giành với cô ta chứ. Nhưng mà, thôi được rồi cha, phía trước còn bệnh nhân đang đợi con kìa. Cái con bé này, rốt cuộc là tính nết giống ai không biết, còn thoáng tính hơn cả cái tên hoàng đế cá mắm kia. Mấy lô lụa này đưa đến thượng y cục. May cho bệ hạ vài bộ thường phục thoáng mát vào. Nhớ là phải dùng lụa Tô Châu tốt nhất đấy. Tuân lệnh. Mấy dương bạc này nhập hết vào nội khố, để bệ hạ làm tiền tiêu vặt. Vâng ạ. Tay chân nhanh nhẹn lên chút, đừng để va đập. Đây là vốn liếng của Đại Thánh Triều đấy. Kìa, đó là Lục Thần Y. Giờ Hoàng Quý Phi đang nổi như cồn. Lục Thần Y chắc ngồi không yên, muốn đến tranh sủng rồi đây. Hai người này mà chạm mặt chắc là kẻ 8 lạng người nửa cân, có kịch hay để xem rồi. Người phụ nữ này nhìn khí thế hung hăng quá. Cô, lại đây. Cô dám ra lệnh cho ta, lại đây. Đưa tay cho ta. Can dương thượng cang, tâm thần bất an, khí huyết lưỡng hư. Cô đã thức trắng bao nhiêu đêm rồi hả? Có phải cô thấy đau tức hai bên sườn, trong miệng thấy đắng, đêm ngủ hay bị giật mình tỉnh giấc không? Trung phốc luôn. Tình trạng này của cô, không quá 3 tháng nữa, tóc cô sẽ rụng mất một nửa. Nội tiết tố cũng sẽ rối loạn hoàn toàn cho xem, da mặt vàng khè, tàn nhang đầy mặt rồi kìa. Vậy phải làm sao? Ta kê cho cô một đơn thuốc nhé, dùng 2 quả lê tuyết, 3 chỉ bách hợp, thêm ít đường phèn. Đun nhỏ lửa, mỗi tối trước khi đi ngủ, uống 1 bát. Còn điều quan trọng nhất là bớt nóng giận đi. Thế là xong à?
không có màn dằn mặt nhau sao, không tuyên bố chủ quyền, không mượn cớ sỉ nhục. Cô nên biết ta là ai. Cô cũng nên biết, ta đến đây rồi thì có ý nghĩa gì. Cô không sợ ta cướp mất người đàn ông của cô sao? Ta biết chứ. Cô muốn giúp bệ hạ làm tốt mọi việc, nhưng nếu cô ngã bệnh ra đấy, thì ai giúp bệ hạ xử lý đống nợ xấu kia? Ai chịu trách nhiệm, rót vốn cho học viện y khoa của ta đây? Cô là người giữ túi tiền mà, sức khỏe chính là vốn liếng, xin cô nhất định phải bảo trọng sức khỏe của chính mình. Nhìn cái gì mà nhìn, đứng ngẩn ra đó làm gì, không nghe thấy Lục cô nương nói gì sao? Mau làm việc đi, bổn cung còn phải về hầm canh uống nữa. Kẻ nào tay chân chậm chạp làm lỡ việc dưỡng nhan của bổn cung trừ lương cả đời đấy. Vâng. Đừng giả vờ nữa, ta biết chàng chưa ngủ, cao thủ tiên thiên đại viên mãn mà để ta bước vào cũng không biết, thì cái võ đạo này tu cũng bằng thừa. Là kẻ nào chọc giận Lục đại thần y của chúng ta thế? Nói cho trẫm nghe, trẫm sai cẩm y vệ đến nhà hắn, bắt chó giữ nhà đem hầm luôn. Lục thần y hả giận nhé, không đứng đắn. Nghe nói lúc nãy trên đường trong cung, nàng và Lý Diệu Chân oan ra ngõ hẹp hả? Tin tức cũng nhanh nhạy đấy. Đương nhiên, mọi động tĩnh trong cung này sao qua được tai mắt của trẫm? Trẫm còn nghe nói Lục đại thần y của chúng ta vừa nãy đại phát thần uy, dằn mặt thần tài của trẫm một trận ra trò. Thế nào? Có hung hăng sỉ nhục nàng ấy không? Có bắt nàng ấy quỳ xuống hát bài chinh phục cho nàng nghe không? Ta là loại người vô vị thế sao? Ta sỉ nhục cô ấy làm gì? Chẳng qua thấy cô ấy hỏa khí lớn quá, nên kê cho một thang thuốc hạ hỏa thôi. Thuốc gì? Hoàng Liên giải độc thang, gấp đôi Hoàng Liên cho đắng chết đi, để cô ấy tỉnh táo lại, đừng tưởng có chút tiền, vào cung là muốn làm gì thì làm. Đúng là độc nhất lòng dạ đàn bà. Gấp đôi Hoàng Liên, nàng định mưu sát cái kho tiền nhỏ của chồng mình đấy à? Lỡ như làm cho thần tài của chúng ta thấy đắng quá mà bỏ đi, thì cái lỗ hổng ngân khố ai bù vào đây? Đừng động đậy, để trẫm bắt mạch cho nàng. Làm càn, ta mới là đại phu. Mạch tượng huyền tế, can khí bất kết. Xem ra người hỏa khí lớn không phải Lý Diệu Chân, mà là nàng đấy. Chàng. Giờ thì hết giận chưa? Rốt cuộc là chuyện gì làm nàng giận đến thế? Có phải là đám lão già ở Thái Y viện làm nàng chịu ấm ức không? Cái Thái Y viện này ta thật sự không quản nổi nữa. Cái lão Vương viện phán ấy, hôm kia còn ăn được 2 con gà nướng. Hôm nay vừa nghe phải đi lên lớp là lăn ra bệnh ngay lập tức, còn cả lão Lý Ngự Y nữa. Nói cái gì mà châm pháp gia truyền, chỉ truyền nam không truyền nữ. Ta mà ép ông ta nữa, là ông ta đâm đầu chết ngay trước cửa Thái Y viện cho xem. Cái đám cổ hủ ở Thái Y viện này, nàng dùng hoàng quyền mệnh lệnh nói chuyện với họ vô dụng thôi. Họ có cả trăm phương ngàn kế để chơi trò bất bạo động, bất hợp tác với nàng. Vậy phải làm sao? Giết vài người để lập uy, giết chóc là hạ sách. Hơn nữa, giết đám cáo già này cũng uổng lắm. Họ không thiếu tiền, cũng chẳng thiếu quan chức. Thứ họ thiếu là gì nào? Là lập ngôn lập đức, là lưu danh bách thế, là trở thành nhất đại tông sư. Cho nên trẫm định ban cho họ một cái dương mưu mà họ không thể chối từ. Chúng ta sẽ biên soạn một bộ đại thánh y học đại điển, tổng hợp tất cả kiến thức lại, để Vương viện phán đứng tên. Sau này bộ giáo trình đó chính là thánh kinh của giới y học trong thiên hạ. Nếu lão ta không chịu ký tên thì để Lý Ngự Y làm. Sau này cái danh xưng Thương Hàn Thái Đầu kia sẽ thuộc về Lý Ngự Y, lợi hại thật. Thiết lập thêm một hệ thống đánh giá nữa, giáo sư đặc cấp khóa đầu tiên của Đại học Y khoa chỉ có 3 suất thôi, công bố một phương thuốc mới là có thể tham gia cạnh tranh. 3 vị giáo sư đặc cấp này được hưởng đãi ngộ chính tam phẩm, gặp quan lớn hơn một cấp, lại còn được thế tập phõng thay. Thế này thì, nếu đám Ngự Y già kia vẫn cứ đùn đẩy, thoái thác, thì học viện Y khoa Hoàng gia sẽ tuyển thẳng từ dân gian. Sau này ấy à, bí phương gia truyền của Lý Ngự Y trong cái hệ thống này
sẽ chỉ là mấy bài thuốc lang băm không nhập lưu mà thôi. Lâm Hưu, may mà chàng làm hoàng đế đấy, chứ chàng mà làm gian thương thì bá tánh trong thiên hạ bị chàng bán đứng, vẫn còn hớn hở ngồi đếm tiền cho chàng, đa tạ nàng quá khen. Giờ thì nàng đã biết có cách gì để xử lý đám cổ lỗ sĩ kia chưa? Có rồi. Thiếp đến Thái Y viện ngay đây. Đi đi, cho họ mở rộng tầm mắt. Thấy sự lợi hại của Lục đại thần y nhà ta. À phải rồi. Bát trên bàn không phải thuốc đâu, là cháo đậu đỏ ý dĩ đấy, thiếp có thêm trần bì vào, không ấy đâu, chàng tranh thủ uống nóng đi. Ái chà, ái phi của trẫm đúng là lên được long sàng, xuống được sảnh đường. Theo ta thấy, vị Lục viện trưởng này của chúng ta vẫn còn non và xanh lắm. Phải, người trẻ tuổi muốn làm chuyện lớn, muốn quậy phá, cũng dễ hiểu thôi. Hồi chúng ta còn trẻ, cũng có mấy suy nghĩ không biết trời cao đất dày là gì. Cái sai của cô ta là không nên động vào đám xương giả chúng ta. Chính xác, lại muốn chúng ta đi dạy cho đám chân lấm tay bùn, đúng là trò cười lớn nhất thiên hạ. Còn cả hồi xuân thủ của Lý gia ta nữa, nếu để người ngoài học hết, sau này ta lấy gì mà ăn? Đúng thế. Chúng ta cứ câu giờ là được. Hôm nay đau chân, ngày mai chóng mặt, ngày kia thì mèo nhà ta đẻ. Tóm lại là thiếu gì cớ. Ta không tin là Lục sau đó muốn đem cái đám xương giả chúng ta đây mang ra chém hết sạch sành xanh sao. Chính là thế. Chính là thế. Nói đúng lắm. Chuyện này đều là tuyệt kỹ mấy đời chúng ta lưu truyền lại đó, là vốn liếng an thân lập mệnh của chúng ta. Nàng ta muốn tay không bắt giặc, chỉ dựa vào mấy câu đạo lý suông của nàng ta mà muốn chúng ta dốc hết của cải gia truyền ra sao? Nằm mơ đi. Chư vị đại nhân đều ở đây cả à? Chư vị đại nhân đều ở đây cả à? Lưu công công, hôm nay ngọn gió nào thổi ngài tới đây thế? Có phải bệ hạ lại ban thánh chỉ gì, bắt chúng ta đi dạy học không? Bệ hạ nói rồi, không cưỡng cầu, đi hay không ấy à, toàn quyền dựa vào ý nguyện của các vị đại nhân. Có điều, bệ hạ để biểu dương những người nguyện ý vì nước dục tài, làm y sư, đặc biệt ban bố một bản quy định đánh giá chức danh giảng viên Học viện Y khoa Hoàng gia và biện pháp quản lý biên soạn giáo trình. Tạp ra tới đây ấy mà, chính là để đọc cho chư vị nghe thử. Phụng Thiên Thừa vận Hoàng đế chiếu viết, phàm là người tham gia biên soạn giáo trình Đại Thánh Y học đại điển, tên tuổi quê quán của người đó đều được khắc lên trang nhất của sách. Sách này sẽ được in 1 triệu bản, phát đi các châu huyện trong thiên hạ, thậm chí lưu truyền hậu thế, vĩnh thùy bất hủ. Cái gì? Khắc lên sách, phát hành thiên hạ, lưu truyền hậu thế. Đợt đầu thiết lập ghế giáo sư đặc cấp, chỉ giới hạn 3 người, hưởng đãi ngộ chánh tam phẩm. Thấy quan lớn hơn 1 cấp, phối hưởng thái miếu. Hơn nữa con cháu trực hệ, được đặc cách vào Thái Y viện không cần thi. Thế tập võng thế. Cái gì? Thế tập võng thế. Nếu chư vị đại nhân không rảnh biên soạn giáo trình, thì Học viện Y khoa sẽ hướng ra dân gian, chiêu hiền đãi sĩ rộng rãi. Nếu có thần y dân gian nguyện hiến bí phương biên soạn giáo trình, triều đình sẽ ban cho danh phận chính thống. Kẻ không thuộc hệ thống này đều bị coi là lang băm, không được công nhận. Kẻ không thuộc hệ thống này đều bị coi là lang băm, không được công nhận. Chuyện này, cái gì? Thế này, chẳng lẽ để cái gã chuyên bán thuốc cao da chó ở chợ Tây tên lang băm Lý Nhị Dỗ tới viết giáo trình sao? Cuối cùng Lý Nhị Dỗ thành giáo sư đặc cấp. Cái thứ cao da chó đó thành tiêu chuẩn quốc gia. Sau này, tên tuổi lưu danh thiên cổ. Được rồi, ý chỉ của tạp gia cũng đã truyền đạt xong. Thời gian báo danh bên Học viện Y khoa hạn chót là 7 giờ tối nay, chỉ có 3 suất thôi đấy. Tạp gia còn phải về phục mệnh hoàng thượng, không ở lại lâu nữa. Cáo từ các vị. Công công đi thong thả. Không được, ta đau bụng quá, ta phải đi nhà xí đây. Lão thất phu kia, hướng đó mà là đi nhà xí hả? Đó là đường xuất cung mà. Lão ta muốn đi báo danh đấy. Lão muốn cướp chức giáo sư đặc cấp của ta, bản chính chủ của ta mới là thiên hạ đệ nhất. Kẻ nào cũng đừng hòng cướp quyền đứng tên của ta.
Các người đứng lại đó cho ta là viện phán. Về thâm niên thì phải là ta trước chứ, giáo trình nhi khoa đó phải do ta viết mới đúng. Cái tên Lý Mặt Dỗ này, nếu dám cướp khoa nhi của ta liều mạng với hắn. Cô nương, trời đã tối thế này rồi, chắc chắn là không còn ai đến nữa đâu, ra đóng cửa lại đi. Có chuyện gì vậy? Động đất à? Ta trước. Lục viện trưởng, đây là gia truyền của lão phu, y điển nhi khoa 300 năm nay, chọn bộ 18 quyển. Lão phu muốn làm chủ nhiệm khoa nhi, ai cũng đừng hòng tranh với ta, kẻ nào mà dám tranh, ta châm một kim cho chết tươi. Lão Vương kia, tránh ra cho ta. Lục viện trưởng, đây là bí phương của nhà ta, còn cả hồi xuân châm pháp bất truyền của ta nữa. Yêu cầu của ta không cao đâu, làm phó tổng biên tập là được rồi, nhưng cái danh hiệu giáo sư đặc cấp đó nhất định phải có một suất cho ta. Đánh ra đi, ta cũng muốn, ta trị chật đả tổn thương là nhất đấy. Cút sang một bên. Lục viện trưởng, đây là thuốc trị bệnh hoa liễu của nhà ta, bí phương tổ truyền đấy. Lão Vương, ông lôi kéo ta làm cái gì? Ông mà còn lôi nữa, ta châm kim chết ông bây giờ. Ông dám à? Tránh ra. Có châm chết ta thì ta cũng phải báo danh, vì con trai ta liều cái mạng già này. Đừng có lôi, tránh đường, tránh ra. Đừng lôi, đừng kéo nữa, từ từ thôi. Đây chính là dương mưu mà Lâm Hưu nói sao? Thế này thì hiệu nghiệm quá rồi. Mấy lão già khú đế này, xếp hàng lại cho ta. Ôn ào náo loạn thế này còn ra thể thống gì nữa? Xếp hàng đi. Muốn làm giáo sư, muốn đứng tên tác giả thì phải tuân thủ quy tắc. Được, Vương đại nhân. Ngài cứ xỏ lại cái giày vào cho tử tế đã. Đây là trường học, chứ không phải nhà tắm công cộng đâu. Chắc lại là nha đầu nào khen trẫm soái đây mà. Vô địch đúng là một nỗi cô đơn mà. Được rồi, con nhìn xem. Đây là của Vương viện phán. Cái lão già này, bình thường đến bắt mạch cho ai ra, cũng run lẩy bẩy, thế mà giờ lại bảo muốn vạch lá tìm sâu trong hoàng đế nội kinh, nhặt ra 300 lỗi chính tả để nộp cho học viện y khoa của chúng ta, chấn chỉnh tận gốc. Con bé Lục sau đó, nước cờ này đi hơi bị táo bạo đấy, so với con bé nhà họ Lý nồng nặc mùi tiền kia thì cao tay hơn nhiều. Tiêu bài lưu danh sử sách này của con đã dọa cho đám người kia sợ mất mật rồi. Ý mẫu hậu là mấy lão già khú đế đó sao? Tại sao phải sợ họ chứ? Trẫm có bắt họ đi, đỡ đẻ cho heo nái đâu. Ngàn năm nay chỉ có đám học sĩ ở Hàn Lâm viện mới có tư cách bình phẩm phong tông sư. Họ bảo ai là thánh nhân thì người đó là thánh nhân. Nhưng giờ con lại qua mặt họ, trực tiếp phong tông sư cho một đám thầy thuốc. Vậy mẫu hậu à? Phải làm sao đây? Cũng không thể giết sạch bọn họ được. Giết. Đó là việc của đám võ biền. Con chỉ cần giả ngốc là được. Phải để họ cảm thấy con làm những việc này đều là để dỗ ngọt mỹ nhân cho vui thôi. Để họ thấy rằng con chính là một hôn quân, thì họ ngược lại sẽ yên tâm. Nhi thần ngộ ra rồi. Phải quán triệt chữ lười đến cùng. Tất cả cải cách đều phải được đóng gói dưới cái mác lười biếng. Con trai à, y thuật chỉ là tiểu đạo, văn chương mới là đại đạo. Con động vào miếng bánh của đại phu thì không sao, nhưng đám hủ nho kia sắp kéo đến đập đầu can gián rồi đấy. Con nghĩ kỹ chưa? Làm sao vừa nằm ườn ra đó mà vừa đuổi khéo được bọn họ? Ít ra rồi ạ, chỉ một đạo lý thôi, nét chữ nhiều quá. Trẫm phê tấu chương, phê đến mỏi cả tay. Lý do hay đấy, chẳng ai dám để hoàng đế chịu mệt cả. Nếu đám thần tử này ngay cả chút hiếu tâm ấy cũng không có thì chính là đại bất kính. Được rồi, ăn no rồi thì xéo đi. Người. Bệ hạ, chúng ta về cung Càn Thanh ngủ bù hay là đi đâu ạ? Nghe nói đám người ở Hàn Lâm viện
vì khoản vốn đầu tư kia của ta, mà đêm qua trong đèn thâu đêm suốt sáng. Đi. Chúng ta đi thăm hỏi một chút, đám ái khanh đã vì văn trị võ công của trẫm mà lao tâm khổ tứ. Bệ hạ định đến Hàn Lâm viện sao? Đến xem náo nhiệt, tiện thể thêm dầu vào lửa. Đã muốn điên thì phải điên cho triệt để. Khởi giá. Rõ. Cái này, câu này không đúng, trong thiên tự văn, thiên địa huyền hoàng sao có thể xóa được, xóa. Phải xóa. Bệ hạ đã nói rồi. Phải đơn giản, dễ thực hiện. 4 chữ này tuy là kinh điển, nhưng đó là cho người có học xem. Cho đám dân đen chân lấm tay bùn xem thì có tác dụng gì, họ có đọc hiểu được không? Chi bằng đổi thành trời cao đất dày, phàm tục, tục không chịu nổi, làm nhục văn hóa. Văn hóa có mài ra ăn được không? Nó có đổi ra tiền được không? Ta nghe nói bên lễ bộ, bọn họ làm ra một cái gì mà bách gia tính bản cấp tốc, chỉ cần học thuộc đủ 100 họ là có thể nhận tiền thưởng. Thế còn chúng ta, nếu không mau làm ra chút thành quả thực tế, đến lúc đó số bạc kia sẽ bị lão già Tôn Lập Bổn kia cũng đi hết đấy. Nhưng ngài cũng không thể sửa đổi sách thánh hiền lung tung được, bệ hạ giá lâm. Bệ hạ giá lâm. Tham kiến bệ hạ. Trẫm ở tít đằng xa đã nghe thấy các khanh ồn ào rồi, cãi nhau cái gì thế, sao hả? Có phải đang bàn xem chia chắc số bạc của trẫm thế nào không? Bệ hạ, thần có một kế. Chắc chắn có thể vì trời đất lập tâm, vì sinh dân lập mệnh, vì thánh sư nối tuyệt học, vì muôn đời mở thái bình. Bệ hạ, tên Tô Mặc này hành sự điên khùng, làm nhục văn hóa. Ngài ngàn vạn lần đừng tin hắn, khanh vội cái gì mà vội? Ngươi nói đi. Bệ hạ, xin hãy xem qua. Chỉ vì chữ này quá khó. Một chữ dự trong do dự, mà tốn đến 29 nét. Một lão nông viết cả đời trên bờ ruộng, cũng chưa chắc đã viết đúng. Nếu đổi thành thế này, đơn giản, dễ hiểu, dễ nhớ. Thần cho rằng, nếu muốn khai mở dân trí, ắt phải đơn giản hóa văn tự trước. Hoang đường, quả thực là hoang đường. Quên nguồn quên gốc. Những chữ này là do thánh nhân tạo ra, ẩn chứa chân lý của trời đất. Đâu phải thứ ngươi có thể tùy tiện sửa đổi. Ngươi làm thế này là muốn đoạn tuyệt văn mạch của Đại Thánh triều ta đấy. Đúng thế. Viết chữ Long Thành ra như thế kia, thì còn ra dáng rồng nữa không? Đó là con giun thì có, bệ hạ. Kẻ này đúng là tên điên. Ngài vạn lần không thể tin hắn. Được rồi. Cãi cái gì mà cãi, tất cả ngậm miệng lại cho trẫm. Ồn ào đến mức trẫm đau cả đầu rồi. Trẫm không hiểu mấy cái đạo lý lớn lao của ngươi. Nhưng tên nhóc này đúng là nhân tài. Các khanh nói xem, mỗi ngày trẫm phê tấu chương, chỉ riêng chữ chuẩn và chữ tấu thôi. Nét bút thực sự quá nhiều, trẫm viết đến mỏi cả tay. Chỉ vì mỏi tay mà ngài muốn sửa đổi văn tự mấy ngàn năm sao? Chỉ nước lớn như nấu cá nhỏ. Sao có thể vì chút chuyện còn con này chứ? Khanh to gan. Tay của trẫm, đó là tay vàng tay ngọc đấy, nếu làm nó mệt hỏng rồi, các khanh có đền nổi không? Hơn nữa, trẫm thấy Tô Mặc sửa đổi rất khá. Nét chữ ít đi, viết cũng nhanh hơn. Sau này trẫm phê duyệt tấu chương sẽ tiết kiệm được một nửa thời gian. Một nửa thời gian tiết kiệm được này, trẫm có thể tranh thủ ngủ nướng thêm một chút. Tô Mặc, thần có mặt. Kể từ hôm nay, anh chính là tổ trưởng tổ công tác đặc biệt đơn giản hóa chữ viết của Hàn Lâm viện. Khanh muốn sửa thế nào thì sửa. Chỉ có một nguyên tắc duy nhất, làm sao cho tiện lợi nhất, đỡ tốn sức nhất là được. Tại buổi thiết chiều sáng mai, Khanh hãy cùng đám văn quan kia chia sẻ thật kỹ về các mô hình mẫu của Khanh. Bệ hạ, vạn lần không thể được. Sao người có thể tin hắn như vậy? Sao hả? Tô Mặc này, chẳng phải là người của Hàn Lâm viện các khanh sao? Được thôi. Nếu các khanh cảm thấy có vấn đề thì trẫm sẽ điều Tô Mặc sang lễ bộ làm việc. Tấu chương sau này, kẻ nào còn dám dùng mấy cái chữ nhiều nét, rườm rà, phức tạp kiểu phồn thể đó, trẫm sẽ bác bỏ thẳng thừng. Tuân chỉ. Được rồi, khẩn trương lên một chút. Hoàng hậu vẫn đang đợi, trẫm còn phải mang bộ giáo trình này về khai giảng nữa. Kẻ nào mà làm lỡ việc trẫm dỗ dành vợ yêu, cũng như
Đại kế giáo dục của trẫm, trẫm sẽ hỏi tội kẻ đó. Rõ. Tiểu đăng tử, nô tài có mặt, đi hồi cung. Hôm nay tâm trạng trẫm rất tốt, bảo ngự thiện phòng chuẩn bị thêm vài món ngon. Tuân lệnh. Khoan đã. Cái chốn Ninh Cổ Tháp kia, có phải đang thiếu vài thầy giáo dạy học không? Nếu trong Hàn Lâm viện này còn kẻ nào không có mắt, cứ nhất quyết muốn làm khổ cái tay của trẫm, thì tống cổ bọn họ đến đó cho tỉnh ngộ đi. Dạ. Đi thôi. Có việc thì tâu, không việc thì bãi chiều đi nhậu ta mời. Thần có bản tấu. Đêm qua thần đã thức trắng đêm để tập hợp trí tuệ của toàn thể lễ bộ, soạn thảo Đại Thánh Triều giáo hóa vạn dân sớ, khẩn cầu bệ hạ ngự lãm. Giáo hóa là gốc rễ lập quốc, cần phải noi gương các bậc tiên hiền, mở rộng hệ thống tư thục. Anh có thể đi vào trọng tâm được không? Thần cho rằng đây là đại kế trăm năm, không thể nóng vội chạy theo thành tích trước mắt. Tôn Ái Khanh, trẫm hiểu cả mà, nhưng những lời Khanh nói thật sự quá nhạt nhẽ. Tô Mặc đâu rồi? Đã chết chưa? Chưa chết thì lết lên đây cho trẫm. Hàn Lâm viện tu soạn Tô Mặc, tham kiến bệ hạ. Tô tu soạn. Trên điện kim loan trang nghiêm mà áo mũ xộc xệch thế kia, còn ra thể thống gì nữa? Ôi chao ôi! Cả đêm hôm qua, thần chỉ mải mê viết chữ, sửa chữ, bận đến nỗi mặt cũng chưa kịp rửa. Chẳng giống Tôn đại nhân chút nào. Tấu chương này viết nghe thơm thật đấy, chỉ là không biết bên trong cái vỏ bọc này rốt cuộc là kế sách dân sinh hay là mùi son phấn đây. Ngươi, ái chà, được rồi. Tô Mặc, đồ đã mang đến chưa? Bẩm bệ hạ, thần đã mang đến rồi ạ. Đây là bản chữ Hán giản hóa, sửa lỗi sai thường gặp. Thực ra cách này cũng đơn giản lắm, chính là tháo dỡ một chữ ra, chỉ giữ lại cái khung sườn cốt lõi, để một lão nông một chữ bẻ đôi không biết trong vòng 3 ngày có thể viết được tên của chính mình. Hoang đường, quá hoang đường. Chữ Hán là do người xưa tạo ra, từng nét bút đều mang ý nghĩa sâu sắc. Chữ nhân hai nét nương tựa vào nhau. Chữ tín gồm chữ nhân và chữ ngôn, lời người nói ra ắt phải có uy tín. Ngươi tháo chữ ra rồi thì đó còn là chữ nữa không? Đó là kẻ tàn phế cụt tay cụt chân, đó là đánh gãy cuộc sống của văn minh. Bệ hạ, cách này tuyệt đối không thể thực hiện. Nếu ban hành loại chữ tàn khuyết này thì văn mạch Đại Thánh Triều còn đâu nữa. Thần tán thành. Đây là hành động làm lung lay gốc rễ quốc gia đấy hạ. Tô Mặc, tên gian tặc này, tâm địa đáng chém. Văn mạch. Tôn đại nhân, cái văn mạch mà ngài nói ấy là chỉ mấy cuốn sách cổ quý hiếm trong thư phòng ngài, hay là việc bách tính có đọc hiểu được đơn thuốc hay không? Ngài có biết mỗi năm có bao nhiêu người dân chính vì không đọc hiểu khế ước mà bị ép đến mức bán con trai, bán con gái không? Thằng nhãi danh, ngươi cái gì mà ngươi nói đi? Ta đúng là thô thiển, nhưng cái cách thô thiển này của ta có thể giúp người ta biết chữ. Kẻ đọc sách chúng ta chẳng phải là muốn vì trời đất mà lập tâm sao? Giúp người ta nhận mặt chữ, đó mới gọi là lập tâm. Còn nếu khiến người ta nhìn vào mà chóng cả mặt thì đó gọi là lập bia mộ. À, Tô tu soạn, bản quan hỏi một câu, chữ đã giản hóa này viết lên có đỡ tốn mực không? Đỡ chứ, chắc chắn là tiết kiệm rồi. Thượng thư đại nhân ngài nghĩ xem, trước đây một chữ cần 20 nét, giờ chỉ cần 5 nét. Ngài tính xem tiết kiệm được bao nhiêu là mực. Còn nữa, nó không chỉ tiết kiệm mực, nó còn tiết kiệm giấy nữa cơ. Trước đây một cuốn sổ cái đại khái cần dày thế này, giờ chỉ cần mỏng thế này thôi. Bệ hạ, thần cho rằng lời của Tô tu soạn rất có đạo lý. Đa đa, ngươi còn biết liêm sỉ là gì không hả? Chỉ vì vài tờ giấy mà vứt bỏ cả phép tắc tổ tông sao? Ta bảo này Tôn đại nhân, lão tổ tông cũng đâu có quy định là không được tiết kiệm tiền đâu. Hơn nữa, số tiền tiết kiệm được này đủ để xây biết bao nhiêu con đường. Đây cũng là đang thi hành nhân chính mà. Thần cũng thấy có lý. Văn thư ở hình bộ nhiều vô kể, nếu có thể đơn giản hóa chữ viết, chắc chắn sẽ nâng cao hiệu suất phá án. Chữ trên bản vẽ của công bộ, ghi chú quá dày đặc, rất dễ nhìn hoa cả mắt. Thần cũng tán thành. Thủ phụ đại nhân, ngài nói một câu đi chứ. Đây chính là đại sự làm lung lay gốc rễ đất nước đấy. Bệ hạ, phép tắc tổ tông không thể thay đổi. Chữ này mà sửa đổi, chúng ta sau này làm sao đọc sách thánh hiền?
Làm sao đối thoại với người xưa đây? Chuyện này, được rồi, các khanh đừng cãi nhau nữa. Tôn Ái Khanh, những gì khanh nói trẫm đều hiểu, cái gọi là tình hoài ấy mà, cái sự sang chảnh ấy mà, nhưng khanh có biết không? Mỗi ngày trẫm phê duyệt tấu chương, có mệt hay không? Bệ hạ trăm công nghìn việc, đương nhiên là mệt rồi, đúng vậy đó. Mấy cái tấu chương các khanh dâng lên mỗi ngày ấy, chữ nghĩa cứ đen kịt một mảng, có lúc trẫm nhìn còn chẳng ra. Trẫm không muốn cố gắng nữa đâu, được không? Hay là thế này đi, chúng ta thi đấu tại chỗ một ván, ai thắng thì nghe theo người đó, ai thua thì ngậm miệng lại. Thi đấu? Thi đấu cái gì ạ? Tứ thư ngũ kinh, đó là sở trường của vi thần mà. Đọc thuộc lòng mệt lắm. Chúng ta thi viết, trẫm đọc, các khanh viết. Chỉ cần ai ít nét bút hơn, mà viết ra để người ta vẫn đọc được thì người đó thắng. Được. Vậy chúng ta viết mấy chữ này nhé. Con rùa ưu uất. Bệ hạ, thần viết xong rồi. Nhanh thế đã xong rồi sao? Vâng ạ, không thì mực khô mất. Còn Tôn Ái Khanh đâu? Sắp xong rồi ạ. Nào, cho mọi người mở mang tầm mắt nào. Chữ của Tôn Ái Khanh ấy mà, quả thực rất đẹp. Nhưng mà, chỉ để treo trên tường ngắm thôi, còn chữ của Tô Mặc ấy mà, tuy rằng xấu như chó cào, nhưng được cái đỡ tốn sức. Trẫm ấy à, ghét nhất là chuyện đơn giản lại cứ làm cho phức tạp hóa. Kể từ hôm nay, toàn quốc phổ cập phương pháp giản thể chữ Hán. Phàm là tấu chương dâng lên cho trẫm, nếu không viết bằng chữ giản thể thì trả về hết cho trẫm. Tôn Ái Khanh. Sau khi Hàn Lâm viện giản lược chữ Hán xong, thì việc phổ cập và giáo dục sẽ do lễ bộ các khanh phụ trách đấy. Thần tuân chỉ. Được rồi, thôi được rồi, bãi triều cả đi. Tô Mặc ở lại. Trẫm có chuyện muốn hỏi khanh. Bệ hạ. Thằng nhóc nhà ngươi vẽ rùa cũng đẹp đấy nhỉ. Bệ hạ quá khen. Đó là bức tự họa của thần ạ. Ở cái chốn này, lăn lộn giữa đám lão thần mở miệng ra là nhân nghĩa. Nếu không tự thu mình vào trong vỏ, bình thường giả vờ chậm chạp một chút, u sầu một chút, thì e là đã sớm bị bọn họ dẫm chết rồi. Yên tâm đi, có trẫm ở đây, kẻ nào dám dẫm lên khanh, trẫm sẽ đánh gãy chân hắn. Chỉ cần khanh có thể thay trẫm, khiến người trong thiên hạ hiểu được ý chỉ của trẫm, trẫm hứa sẽ cho khanh vào nội các, thay trẫm chặn hết mấy cái tấu chương nhìn vào là đau mắt đó lại, trả về hết cho ta. Tạ chủ Long ân. Nghe nói mấy hôm nay kinh thành náo nhiệt lắm. Thế tử của các phiên vương có phải đều đến cả rồi không? Bẩm đúng là vậy. Tần vương, Quận vương, cùng với tứ đại thế gia Giang Nam, đều đã phái con cháu dòng đích đến. Thậm chí, có gia chủ còn đích thân tới, trên danh nghĩa là chúc mừng bệ hạ, nhân đại điển đăng cơ, cũng như hỷ sự đại hôn. Thực tế là, đến để xem tân đế là trẫm đây, có phải là quả hồng mềm dễ nắn hay không chứ gì, đến hay lắm. Cái đám người vừa có tiền vừa rảnh rỗi này, chẳng phải là người nhà tự dâng đến cửa sao? Năm nay chúng ta sẽ làm một cái dự án hy vọng. Bệ hạ, dự án hy vọng là cái gì ạ? Tôn đại nhân, mọi năm thì cái đại điển đại hôn ấy thường tổ chức theo kiểu nào? Bẩm bệ hạ, theo tổ chế, sẽ ban yến tiệc cho quần thần tại điện Thái Hòa. Sau đó là giáo phường ti dâng vũ, lễ bộ tấu nhạc. Sau đó, khoan. Thế thì chán chết đi được. Một đám ông già tụ tập ăn cơm nguội. Lại còn mấy điệu múa lờ đờ chậm chạp, nhìn thôi đã thấy buồn ngủ rồi. Hơn nữa, lại còn tốn tiền quốc khố. Thực sự là quá lãng phí. Vậy ý của bệ hạ là đại hôn lần này, yến tiệc buổi tối chúng ta sẽ đổi thành đêm hội văn nghệ từ thiện đại thánh triều.
Chẳng phải chúng ta sắp phát hành sách chữ giản thể sao, cần phải có tiền, vậy thì hãy cho thiên hạ một, đây là cơ hội để tỏ lòng trung thành. Thế này đi, Khanh đi xuống dân gian tìm mấy gánh hát có hoàn cảnh thê thảm một chút đến biểu diễn tiết mục. Thảm thế nào ư? Ví dụ như là một cô bé khao khát được đi học, nhà nghèo rớt mồng tơi lại còn bị ác bá bắt nạt, ây ra, tóm lại là càng thảm càng tốt. Đợi đến khi đám thế tử đó xem đến mức nước mắt lưng tròng, trẫm sẽ đứng ra thành lập một cái quỹ khuyến học đại thánh. Trẫm sẽ tự mình quyên góp, để xem đám người đó còn mặt mũi nào mà không móc tiền ra. Đây đâu phải là dạ tiệc gì, đây rõ ràng là lừa đám quyền quý đó vào chồng, đóng cửa lại, sau đó dùng cái gậy đạo đức, ép bọn họ phải móc hết bạc trong túi, lôi ra bằng sạch. Bệ hạ thánh minh. Tôn đại nhân, việc này Khanh phải tranh thủ đi làm ngay. Nhớ kỹ, sân khấu nhất định phải lớn, không khí nhất định phải tới bến. Đến lúc đó ai quyên góp nhiều thì phát cho họ cái bằng khen do chính tay trẫm đề tựa. Thần tuân chỉ. Ôi chao, hôi quá đi mất. Tiêu rồi, làm bẩn thế tử trấn Nam Vương rồi, lần này không chỉ đền mạng mà cả nhà cũng vạ lây mất thôi, chứ còn gì nữa, ngươi nói xem. Sao mà bất cẩn thế không biết? Khí thế hùng hổ thế kia, chắc không trực tiếp giết lão bá đó luôn chứ. Tất cả ngậm miệng lại cho bổn thế tử, không biết không có tội, hiểu không? Đừng làm kinh động đến cụ già. Cụ ơi, có bị thương ở đâu không? Chỗ bạc này cụ cầm lấy đi trị bệnh. Đường trơn trượt, lần sau cụ đi đứng cẩn thận nhé. Ta chưa tỉnh ngủ sao? Người vừa rồi, thật sự là kẻ trong lời đồn, một bữa ăn thịt 3 đứa trẻ, thế tử trấn Nam Vương sao? Nghe nói triều đình ấy à, gần đây đang lập cái tổ công tác gì đó, đám người đó cầm thượng phương bảo kiếm, đi xuống các địa phương chém giết tứ tung, ngay cả tiểu cữu của phiên vương cũng bị bắt mất 3 người rồi, cái đám công tử này ấy à, ta đoán là trước khi vào kinh, đã bị trưởng bối trong gia tộc dặn dò kỹ lưỡng rồi. Rất có khả năng là vậy, đi thôi, đi thôi. Thần tham kiến bệ hạ. Thấy long nhan bệ hạ, tựa như ánh mặt trời mới mọc. Tiêu rồi, tiếng thở dài này là ý gì đây? Là không hài lòng với chúng ta, hay là bệ hạ lại gắt ngủ rồi? Giả chân quá, quá là giả chân. Đứng dậy hết đi. Nhìn cái đức hạnh của các khanh xem. Người nào người nấy khúm núm, đến thở mạnh cũng không dám. Sao hả? Cái điện thái hòa này của ta có hổ ăn thịt người chắc, hay là khanh bảo trẫm giống một con quái vật ăn thịt người không nhả xương? Thần không dám. Bệ hạ, long uy hạo đãng, chúng thần là kính sợ thiên nhan, cung thuận xuất phát từ tận đáy lòng, tuyệt đối không có nửa điểm bất kính. Trẫm thấy là có tật giật mình thì có, cung kính quá mức thì đích thị là phi gian tức đạo. Nghe nói khanh ở địa phương cũng là bát diện oai phong lắm mà. Sao thế? Hôm nay đến đây lại hoàn hảo thế này, đến động tác hành lễ cũng y hệt như đúc. Mộc thế tử, trẫm nghe nói canh ở Nam Cương, chỉ cần một bữa cơm không vừa ý là khanh lật bàn ngay. Sao thế? Hôm nay chân lại mềm nhũn ra thế kia? Hay là khanh có mưu đồ riêng, muốn tính kế trẫm? Bệ hạ thần uy. Được rồi, thả lòng đi. Trẫm chỉ muốn thử thách gan dạ của khanh chút thôi. Có điều là, xem ra gan cũng chẳng to lắm nhỉ. Đã như vậy thì trẫm yên tâm rồi. Mấy ngày này khanh cứ chơi bời thoải mái ở kinh thành, đừng gây chuyện, cũng đừng giữ kẽ.
Dù sao thì, cái dạ tiệc mấy ngày nữa trẫm tổ chức đã đặc biệt vì các khanh mà giữ lại mấy vị trí đắc địa đấy. Nếu đến lúc đó, kẻ nào không nể mặt, mà cứ trưng cái mặt đưa đám ra cho trẫm. Được rồi, bãi triều đi. Cái vụ tảo triều này đúng là phản nhân loại mà, trẫm phải về ngủ bù một giấc đây. Đáng sợ. Quá đáng sợ rồi. Ai đồn Tân Hoàng là phế vật chỉ biết ngủ hả? Đây rõ ràng là một kẻ điên khùng hỉ nộ vô thường, là một con quái vật. Thế tử, mấy kế hoạch thăm dò triều đình đại thành ấy, thăm dò cái rắm. Ngươi muốn hại chết bổn thế tử à? Truyền lệnh xuống. Tất cả mọi người cứ ngoan ngoãn ở yên đó cho ta. Cái dạ tiệc mấy ngày tới, mang hết những thứ tốt nhất đem từ nhà theo ra đây, chuẩn bị sẵn sàng cho ta. Kẻ nào dám gây chuyện cho bổn thế tử, ta chém hắn trước. Rõ. Bệ hạ, chiêu này của bệ hạ đúng là giết gà dọa khỉ a. Cái này gọi là tâm lý học người dùng, trẫm dọa cho bọn họ sợ chết khiếp trước, để bọn họ cảm thấy trẫm có thể tùy hứng tịch thu gia sản của họ bất cứ lúc nào, sau đó cho họ một cơ hội chỉ cần tiêu tiền là mua được niềm vui của trẫm. Nàng nói xem, bọn họ có tranh nhau mang tiền đến không? Bệ hạ, người làm hoàng đế kiểu gì thế này? Quả thực là gian thương hắc ám nhất thiên hạ. Thần thiếp thấy, giá vé vào cửa đêm hội này còn có thể tăng gấp đôi nữa. Đó là đương nhiên. Bây giờ lũ cừu này đã được nuôi béo tốt thế kia, lông lá mượt mà bóng loáng. Thì trẫm không xén lông mạnh tay một chút thì có lỗi với vở kịch tối nay quá. Bệ hạ, tôn thượng thư cầu kiến, cho hắn vào. Tuân chỉ. Bệ hạ, gánh hát mà người bảo thần tìm, thần đã mang đến rồi ạ, mời người thẩm định. Đây là vở Lục Nguyệt Tuyết, vô cùng đặc sắc, vô cùng cảm động đấy ạ. Đừng có giả vờ ngây ngô với ta, ngươi vào nhà lao này cũng được một thời gian rồi. Tiền dầu đèn, tiền dương dạ, một xu cũng chẳng thấy đâu. Dừng. Bệ hạ, có chỗ nào không ổn sao ạ? Vở Lục Nguyệt Tuyết này là do gánh hát nổi nhất kinh thành diễn đấy. Lời ca được viết cực kỳ tao nhã, giọng hát cũng chuẩn mực nhất. Nhã. Cái này nó nhã quá mức rồi. Tôn đại nhân, mục đích lần này của chúng ta là gì? Mục tiêu của chúng ta là nhắm vào đám phiên vương, thế gia vọng tộc kia, phải móc được bạc từ trong túi bọn họ ra. Khanh bày vẽ mấy thứ hoa mỹ này, bọn họ có hiểu được không? Bọn họ có khóc nổi không? Đậu Nga, còn chưa đủ thảm sao? Đậu Nga, vẫn chưa đủ thảm đâu. Khanh xem, cô ta diễn thì đúng là oan ức thật, nhưng nhìn bộ đồ cô ta mặc kìa, còn đẹp hơn cả dân thường, mặc trong dịp Tết nữa. Chúng ta muốn móc tiền từ túi bọn họ, thì phải giống như một cây kim, đâm thẳng vào tâm can bọn họ. Thứ chúng ta cần không phải là nghệ thuật cao siêu, tao nhã, mà là bom nước mắt. Thôi được rồi, đi đi, gọi Tô Mặc đến đây cho trẫm. Mấy cái việc hắc ám đánh thẳng vào linh hồn này. Tuân chỉ. Tham kiến bệ hạ. Quý phi nương nương. Bình thân. Tô Mặc, trẫm sẽ gợi ý cho Khanh vài hình ảnh. Khanh hãy viết thành kịch bản cho trẫm, nhớ kỹ đây. Đừng có dùng mấy cái văn biển ngẫu sáo rỗng, cũng dẹp ngay mấy từ chi, thu, giả, dã đi. Cứ dùng văn nói bình dân thôi, viết sao cho càng xé lòng càng tốt. Xin bệ hạ cứ nói. Cảm hứng của thần sắp tuôn trào rồi đây ạ. Cảnh đầu tiên là thế này. Bối cảnh là ở sâu trong núi lớn. Một căn nhà tranh vách đất tồi tàn, gió lùa từ phía. Nhân vật chính là một bé gái 6, 7 tuổi. Tóc tai sơ xác, vàng vọt, quần áo thì vá chẳng vá đục. Nó đang ngồi viết chữ trên tảng đá. Nhớ kỹ, mắt phải to, phải thật sáng. Phải toát lên được cái sự khát khao được đi học đó.
Cảnh thứ hai này là một lão tiên sinh dạy học. Tháng chạp mùa đông, tuyết lớn phong tỏa núi non. Than sưởi trong học đường này đã tắt ngấm từ lâu rồi. Lũ trẻ lạnh đến mức tay không cầm nổi bút nữa. Cảnh thứ ba này là một ông lão. Được rồi, như đó thôi. Thần đã được khai sáng rồi ạ. Viết, viết ngay cho trẫm một kịch bản thần sầu vào. Trẫm nghĩ xong cả cái tên rồi, tên gọi là Hàn môn học tử của Đại Thánh Triều. Cần tuân chỉ. Dẹp ngay cái bộ biên chung này cho ta, cái này dùng cho Khánh Điền, vui vẻ quá mức rồi, lui xuống hết đi, dùng kèn sơ na cho ta, thế mới đủ thê thảm, đủ thảm tuyệt nhân hoàn. Bệ hạ đúng là thần nhân. Lão thần sống hơn nửa đời người, chưa từng thấy vở kịch nào đánh trúng lòng người thế này, cái này so với mấy thứ tài tử giai nhân rên rỉ ỉ ôi kia, mạnh hơn gấp trăm lần. Chỉ cảm động thôi thì có tác dụng gì? Chúng ta đang làm cái gì đây? Chúng ta đang để trẻ con trong thiên hạ này đều có sách mà học, có trứng gà mà ăn. Khanh bảo lễ bộ đi tìm vài chục người, giọng to mồm lớn vào. Mấy quan viên biết diễn sâu ấy lập thành một tổ khuấy động không khí. Bệ hạ, tổ khuấy động không khí là gì ạ? Chính là đội khóc thuế đấy. Trong buổi dạ tiệc hôm nay, chỉ cần trẫm ở trên đài vừa quệt nước mắt thì bọn họ phải ngay lập tức gào mồm lên cho ta, hơn nữa phải vừa khóc vừa hét, kêu là thảm quá đi mất. Thần biết tội rồi, thần xin quyên góp bổng lộc 1 năm. Thế này còn ra dáng quan lại triều đình không? Đây là đội khóc đám ma chuyên nghiệp thì có. Nhớ kỹ đấy, giọng phải đủ to. Kẻ nào hô quyên góp mà không đủ lớn, bị các vương gia khác át tiếng đi mất thì trẫm phạt bọn họ bổng lộc nửa năm. Hơn nữa, còn ném hắn vào trong gánh hát này cho đi đập trứng gà. Bệ hạ người cứ yên tâm. Lễ bộ này cái khác thần không dám nói, chứ người to mồm thì nhiều vô kể. Thần sắp xếp ngay, đi. Bệ hạ, chỉ dựa vào khóc lóc, e rằng còn lâu mới đủ. Đám phiên vương thế gia kia ra mặt dày lắm. Bọn họ khóc xong quệt mặt một cái, nên không xì tiền thì vẫn không xì tiền thôi, hoặc là tùy tiện ném cho chúng ta vài đồng bạc lẻ bố thí. Vậy, ái phi có cao kiến gì? Ý của thần thiếp là dựng một tấm bia đá ở cửa chính Nam Kinh Thành, gọi là bia công đức. Phàm là kẻ nào lần này quyên góp trên 1 vạn lượng thì khắc tên lên đó. Kẻ nào trên 10 vạn lượng tên sẽ được khắc ở vị trí cao nhất. Lợi hại. Còn cả số tiền Mộc Thế Tử quyên góp nữa, toàn bộ đều dùng để xây lại trường học ở Nam Cương. Mộc Thế Tử nếu quyên góp ít, thì bà con cô bác quê nhà hắn chắc chắn sẽ chọc gãy cuộc sống hắn mất. Không quyên là có lỗi với bà con cô bác lắm. Vãi chưởng. Ái phi, đám hẹ này nàng cắt, là cắt tận gốc, chẳng trừ lại gì luôn. Bệ hạ, thần thiếp chỉ muốn san sẻ nỗi lo với người thôi. Hơn nữa thế này vừa khéo, tiết kiệm được tiền đá làm bia ghi công. Được lắm. Đúng là không hổ danh vợ chồng. Cái bầu trời Đại Thánh Triều này sau này e là sẽ trở nên thú vị hơn nhiều đây. Bệ hạ, đây là chỗ thiếp thân chuẩn bị cho các vị khách quý. Ghế trí tôn VIP 5.000 lượng. Ái phi, trẫm biết bọn họ giàu nhưng chắc không đến nỗi ngốc thế chứ. Bỏ ra 5.000 lượng bạc vào Ngự Hoa Viên này chỉ để hóng gió thôi sao? Cái này, bệ hạ, 5.000 lượng này mua chính là thành ý. 10 chỗ ngồi này, cách chỗ ngồi của người gần nhất. Đến lúc đó nếu người vui vẻ, tùy tiện khen bọn họ vài câu,
thì đối với cả gia tộc bọn họ mà nói, chẳng phải là vinh dự to lớn hay sao? Được thôi. Đám quyền quý này sĩ diện hão, trẫm hiểu. 100 lượng một vé. Chỗ này e là ngay cả mặt mũi đào kép trên sân khấu ra sao cũng chẳng thấy đâu, chỉ nghe được tiếng thôi. Bọn họ sẽ chịu bỏ tiền thật sao? Bệ hạ, chỉ cần đám thương nhân dám mua vé, hơn nữa còn dám ngồi sau lưng bọn họ, thì đám quyền quý này sẽ cảm thấy áp lực chưa từng có. Đến lúc đó, bọn họ vì muốn lấy lại thể diện, không muốn xì tiền ra cũng phải xì. Ái phi, cái đầu này của nàng mà ở quê trẫm thì đúng chuẩn là kỳ tài kinh doanh đấy. Quê ta có câu gọi là gì ấy nhỉ? Hiệu ứng cá da trơn. Bệ hạ so sánh thế này kể cũng sát thực lắm. Đại Thánh triều trước nay trọng nông ước thương. Thương nhân ở trước mặt quyền quý vốn dĩ không ngóc đầu lên nổi. Nếu có cơ hội được vào hoàng cung, đừng nói là 100 lượng, 300 lượng bọn họ cũng cam lòng. Tuyệt, tuyệt lắm. Chiêu này của Ái phi không chỉ là vơ vét tiền tài mà quả thực là chu tâm. Đám người bọn họ không chỉ tốn tiền mua vé vào cửa, lại còn bị đám thương nhân ép phải quyên góp. Bọn họ chắc tức hộc máu mất thôi. Hộc máu cũng phải hộc ở trong Ngự Hoa Viên này. Dù sao thì đây cũng là điềm lành, phải thêm tiền. Được, cứ làm theo ý nàng. Trẫm sẽ bảo Tiền Đa Đa, cái tên trùng xó đó, đến giúp nàng. Trẫm muốn buổi dạ tiệc hôm nay trở thành vở kịch đắt đỏ nhất trong lịch sử Đại Thánh triều ta. Các người không biết đâu, cái gọi là đêm hội từ thiện đó rõ ràng là muốn trấn lột tiền của chúng ta mà. Lão gia nhà ta bảo rồi, đến lúc đó cứ quyên góp đại một ít là được, dù sao thì pháp bất trách chúng, chứ còn gì nữa. Nghe nói còn phải mua vé vào cửa nữa. Đúng là chuyện lạ đời chưa từng thấy, làm gì có đạo lý mời khách mà lại bắt khách móc tiền ra bao giờ. Vị tân hoàng này đúng là thèm tiền đến phát điên rồi. Cô bảo là tổng cộng chỉ có 10 vé sao? Nghe mấy vị công công trong cung đồn rằng vị trí đó nằm ngay cạnh ghế rồng. Đến lúc đó bệ hạ còn ban ngự tử nữa đấy. Hiện giờ phủ trấn Nam Vương, phủ Bình Tây Hầu đều đã phái người đi tranh cướp rồi. Cái ghế trí tôn này nếu thật sự bị kẻ khác cướp mất, thì mặt mũi của thượng thư đại nhân biết để đâu. Đã là ý chỉ của bệ hạ, thì phủ thượng thư ta đương nhiên phải đi đầu ủng hộ. Vé này vương gia ta bắt buộc phải mua, mà còn phải mua loại đắt nhất. Số tiền này còn quyết định cả địa vị chính trị đấy. Vậy nhà chúng ta cũng không thể tụt hậu được. Ta nhớ ra trong nhà còn chút việc, ta xin phép về trước đây. À cái đó ta cũng nhớ ra, ở nhà đang hầm nồi canh, phải về xem sao đã. Lão gia, chỉ mua được ghế vinh quang thôi ạ. Cái gì? Chỉ mua được ghế vinh quang? Cái đồ vô dụng này. Cái gã trời đánh nhà bên cạnh cũng đã mua được ghế trí tôn rồi. Ngươi muốn ta sau này gặp phu nhân hắn phải cúi gầm mặt xuống mà đi hay sao? Còn đứng trơ ra đó làm gì? Đi mua lại cho ta, có phải thêm tiền cũng phải mua bằng được. Dạ. Khoan đã. Ta trả 200 lượng, chỉ cần kiếm cho ta một vé thôi, chỉ cần bước qua cánh cửa đó, xem sau này kẻ nào còn dám chửi chúng ta là gian thương. Đến lúc đó chúng ta đường đường chính chính là hoàng thương dự bị rồi. Đi. Cơ hội tốt đấy. Đi. Tung vé chợ đen ra ngoài cho ta. Thượng thư đại nhân, chúng ta làm thế này có ổn không? Đây là chuyện do bệ hạ đích thân định đoạt mà. Việc này mà để đô ngự sử biết được, là chúng ta bay đầu như chơi đấy. Ngươi thì hiểu cái quái gì, chỉ cần kiếm được bạc bỏ vào quốc khố thì đừng nói là phe vé. Bắt bản quan đi múa lửa bán nghệ cũng được tất. Cái này gọi là gì nhỉ? Gọi là tiếp thị khan hiếm. Hàng càng ít, thì đám người này càng thấy nó quý giá. Tiện thể thả tin đồn ra ngoài luôn. Cứ bảo là vé chính thức đã bán hết sạch rồi. Giờ chỉ còn lại một số lượng ít ỏi. Từ nguồn nội bộ thôi. Một vé 300 lượng. Gấp 3 lần giá gốc rồi, thế thì còn ai mua nữa? Ngươi ấy à?
Quá coi thường thói hư vinh của đám thương nhân này rồi. Trong mắt bọn họ, 100 lượng chỉ mua được cái náo nhiệt thôi. 300 lượng là mua cái đẳng cấp. Càng đắt thì chứng tỏ cái ngưỡng cửa càng cao. Phải đấy, con đi ngay đây. Tức chết đi được. Bên quan phủ bảo vé đã bán hết sạch rồi, ta định trả thêm 50 lượng nữa, hỏi mua lại của người khác cũng không có mà mua, khó khăn lắm mới có một cơ hội để thương nhân chúng ta nở mày nở mặt. Thế mà cũng không nắm bắt được. Chư vị, ta ở đây có vài tấm vé, có ai muốn mua không? Ta mua. Ta trả 350 lượng, mỗi người một tấm thôi, ta trả 400 lượng, cho ta hẳn 2 tấm. Ta muốn dẫn con trai đi mở mang tầm mắt, còn vé vào cửa không, ta muốn mua cho gia đình, thằng biểu đệ của ông đại cữu bà cô hai, vài tấm nữa, ta cũng muốn, bán cho ta. Đừng chen lấn, ai cũng có phần. Không đúng, là cơ hội ngàn năm có một, ai đến trước được trước. Thế này đâu phải là bán vé, rõ ràng là cướp tiền mà. Chiêu này của bệ hạ thật là cao tay. Nghe nói gì chưa? Triệu viên ngoại ở thành Tây ấy, vì một tấm vé đứng ở vòng ngoài thôi mà đem cầm cố cả, căn nhà 3 gian vốn để cưới vợ cho con trai, cầm cố sạch rồi, đó là nhà tổ đấy nhé. Thế đã là gì? Ông không thấy nhị công tử nhà lễ bộ thị lang à? Vì không tranh được vé mà khóc lóc ở cổng phủ như một đứa trẻ to xác 200 cân, miệng thì gào lên, không còn mặt mũi nào gặp đám bạn nhậu nữa. Điên rồi, tất cả điên hết rồi. Chẳng phải chỉ là vào cung xem kịch thôi sao, có cần phải thế không? Ông thì hiểu cái đếch gì, đó gọi là thể diện. Nghe đồn là vé Chí Tôn tổng cộng chỉ có 10 tấm, vị trí ở ngay hàng đầu, ngay cả nước trà cũng là do hoàng đế ngự ban. Cái giá này ấy à, nghe đâu, bị thổi lên đến 1 vạn lượng bạc một tấm rồi, thế mà còn chẳng có ai chịu bán đâu, hóa ra là vậy. Kinh khủng thật. Ái chà, lão Trương, ông đi nhẹ chân chút đi. Gạch lát nền này là gạch vàng đấy. Nghe nói chỉ một viên gạch này thôi, đủ cho dân thường chúng ta ăn sung mặc sướng cả đời. Ông nhẹ cái chân thôi, đừng có dẫm hỏng đấy. Ông nói phải. Bắp chân ta cứ chuột rút mãi. Ông bảo đời chúng ta có nằm mơ cũng không dám nghĩ có ngày được vào hoàng cung uống trà xem kịch. Chúng ta thế này cũng coi như là diện kiến bệ hạ. Đúng là chuyện làm dạng danh tổ tông. Về nhà ta sẽ đem cái cuống vé này bọc kỹ lại, thờ ngay cạnh bài vị tổ tiên, để con cháu đời sau cũng được hưởng chút phúc khí. Đi thôi. Cái mùi tiền hôi rình đâu đây, chẳng hiểu bệ hạ nghĩ cái gì nữa. Lại cho đám hạ lưu này vào cung. Hoa cỏ trong ngự hoa viên này bị ám mùi hôi hết cả rồi. Bé cái mồm thôi, người ta cũng bỏ tiền tươi thóc thật ra đấy. Nghe nói một vé ngồi vòng ngoài thôi đã bị phe vé đẩy lên 1000 lượng bạc rồi. Chúng ta tuy có tước vị, nhưng nói về tiền mặt thì chưa chắc đã bằng đám chọc phú này đâu. Có tiền thì làm được cái tích sự gì, đó là cái số rồi. Có những thứ sinh ra đã có sẵn, dù có nhiều tiền đến mấy cũng không mua được khí chất quý tộc của chúng ta đâu. Hoàng thượng giá lâm. Tham kiến bệ hạ, tham kiến hoàng quý phi nương nương. Tất cả bình thân, tạ ơn bệ hạ. Hôm nay miễn lễ quân thần. Các khanh đã bỏ tiền mua vé vào đây thì đều là khách VIP của trẫm, cứ ngồi đi, tự nhiên như ở nhà. Cứ ngồi đi, tự nhiên như ở nhà. Trẫm biết, hôm nay các khanh đến đây là để xem ca múa nhạc, nhưng trẫm e là phải để các khanh thất vọng rồi. Hôm nay không có phong hoa tuyết nguyệt, cũng chẳng có khúc nhạc ủy mị nào đâu.
Không xem ca múa thì xem cái gì? Chẳng lẽ bỏ tiền vào nghe hoàng thượng giảng đạo lý à? Ta tốn bao nhiêu tiền mới vào được đây đấy. Hôm nay cũng chỉ muốn cho các khanh xem một thứ. Xem cái gọi là nhân gian phía sau vẻ hào nhoáng của thời thịnh trị này. Mẹ con bảo, phải ráng học hành chăm chỉ. Sau này mới thoát khỏi vùng núi nghèo khó này. Thảm thương quá đi mất. Đứa trẻ ngoan ngoãn thế kia mà lại thất học ư? Ông trời sao mà bất công thế, tim gan lão thần tan nát hết cả rồi. Đúng là bi kịch trần gian mà. Nghĩ đến đứa cháu gái đáng thương của ta. Ngày xưa lúc ta còn ở quê, lúc cơ hàn cũng y hệt thế này. Cái mùa đông năm ấy, ta cũng phải chật vật mới qua khỏi. Hồi đó mà ta được đi học thì đâu có bị người đời chửi là chọc phú như bây giờ. Ta nhớ mẹ ta quá. Nhớ năm xưa, để có tiền cho ta đi học gảy bàn tính giữa trời bão tuyết. Mẹ ta phải đi giặt đồ thuê, tay nứt này, lở loét hết cả. Đó chính là thiên hạ mà trẫm nhìn thấy. Các khanh thấy vở kịch này thế nào? Các khanh thấy vở kịch này thế nào? Muôn tâu bệ hạ, để cảm thông với nỗi khổ trên con đường cầu học của sĩ tử nghèo, thần xin đề xuất thành lập quỹ khuyến học đại thánh. Thiện tâm ngày hôm nay sẽ vun đắp nên giường cột nước nhà ngày mai. Trên tấm bia công đức này đang chờ khắc tên vàng của chư vị đấy. Miếng ngọc bội này là vật bất ly thân của bản thế tử đã đeo bên mình suốt 10 năm nay. Hôm nay, bản hầu xin nén đau thương mà hiến tặng. Mong rằng miếng ngọc này sẽ đổi được vài cuốn sách thơm cho đám học trò nghèo. Thế tử thật là cao cả. Miếng ngọc này nước màu ôn nhuận, nhìn qua là biết hàng cực phẩm. E là giá trị liên thành. Nhắc đến tiền thì dung tục quá. Hầu ra, đây là lấy ngọc để ví với tấm lòng. Thật sự là quá đỗi thanh cao, tao nhã. Đây chính là cái gọi là cực phẩm nhân gian. Căng lắm cũng chỉ đáng giá 200 lượng thôi. Mang bút mực lên đây. Hôm nay ta tức cảnh sinh tình, cũng muốn múa bút vung mực một phen, viết một bức đại ái vô cương. Hôm nay ta định giá khởi điểm 5.000 lượng. Đúng là mặt dày vô sỉ, vài chữ còn con mà muốn đổi 5.000 lượng. Ngài tưởng mình là thư thánh tái thế chắc. Đứng ngây ra đó làm gì, khiêng lên đây cho ta. Ta quyên góp 5 vạn lượng để cứu giúp học sinh. Hôm nay là dịp trang trọng gì chứ, mà lại dám khiêng cả núi bạc lên đây. Quả thực là làm nhục người có học, phàm tục không chịu nổi. Toàn mùi tiền hôi hám, hôn cho lão phu đau cả đầu. Thảo dân vốn ít học, văn hóa lùn, các vị nói tiền này bẩn. Nói nó có mùi đồng nát hôi hám, nhưng tiền của Thảo dân không trộm cũng chẳng cướp. Thảo dân chỉ xin hỏi một câu, số tiền này dùng để cứu lũ trẻ thì nó có bẩn hay không? Lão Trương phải không? Bệ hạ, Thảo dân thất lễ rồi, trẫm lại cảm thấy đây là thứ sạch sẽ nhất mà cả đời này trẫm từng được thấy. 5 vạn lượng này của ngươi có thể giúp 500 đứa trẻ có cơm ăn, có sách học. Ông đức này còn hơn đứt mấy cái chữ nát tranh rách kia. Người đâu? Ban tọa, đặt một cái ghế ở kia cho trẫm. Trương viên ngoại quyên tiền giúp học trò là có công lớn, đặt cái ghế vào chỗ đó cho ta. Hôm nay ông ấy sẽ ngồi tại đó, cùng các quốc công của trẫm, cùng các thượng thư của trẫm, ngồi cùng một hàng mà xem. Bệ hạ thánh minh, nhưng ngồi cùng một chỗ với kẻ con buôn, quả là nỗi nhục nhã ê chề. Đây là đem thể diện của chúng thần trà đạp dưới đất mà. Đúng vậy. Bệ hạ, việc này trái với lễ chế ạ. Sĩ nông công thương, thương nhân là tầng lớp thấp hèn, sao có thể ngồi cùng chiếu với công hầu được? Láo xược. To gan. Lời của trẫm chính là lễ chế. Hễ ai đối tốt với bá tánh, thì người đó là thượng khách của trẫm. Các khanh càng cảm thấy nhục nhã thì hãy mang tiền tươi thóc thật ra đây, chỉ cần chi nhiều hơn ông ta thì cho dù muốn ngồi cạnh long ỷ của trẫm cũng được.
Không phải đang mơ chứ, không ngờ ta cũng có ngày hôm nay, được ngồi ngang hàng phải lứa với các vị hầu gia rồi. Bệ hạ, Thảo dân xin quyên góp 3 vạn lượng bạc tươi. Cũng xin một chỗ ngồi, dù là đặt cái ghế đầu ở tích phía sau cũng được. Thảo dân quyên 4 vạn lượng, nhà Thảo dân 3 đời độc đinh, Thảo dân phải tranh lại chút mặt mũi cho tổ tông. 5 vạn lượng, Thảo dân cũng ra 5 vạn lượng, các người đừng hòng giật sờ bót lai tờ của ta đấy nhé. Hừ, còn ra thể thống gì nữa. Ái phi, xem ra vị quốc công này hỏa khí lớn thật đấy nhỉ. Bệ hạ, hỏa khí lớn mới tốt. Hỏa hầu cũng sắp đủ rồi, lòng tự tôn của bọn họ đã bị đè xuống đất mà chà đạp rồi. Tiếp theo, bọn họ đang rất cần một cơ hội để lấy lại thể diện. Được. Bắt đầu màn thứ 2 đi. Đánh trận xong rồi. Bệ hạ cũng đã ban thưởng bạc, bảo là để chúng ta sống sung túc, nhưng mà bạc thì tiêu chẳng mấy chốc là hết. Cái chân này, nó đã để lại ở Nam Cương rồi, giờ thành kẻ phế vật chẳng làm được việc gì nữa cả. Con gái năm nay 4 tuổi, chưa từng được đi học trường tư. Cha có lỗi với con. Cha, con không đi học nữa đâu. Ngoan lắm. Nghe lời cha nhé. Hai cha con ta ấy mà, tinh trung báo quốc. Lấy chiến bảo này, bảo vệ sự nho nhã của ta, đúc nên quân hồn của ta. Lão binh bất tử, chỉ là không có tiền thôi. Đó là giáp của trấn Nam quân, là lính của phụ vương ta. Ai bảo lính của Đại Thánh triều ta chỉ có thể chết đói, chết rét chứ. Người đâu? Đem cái sơn trang Thính Vũ ở ngoại ô kinh thành của ta quyên góp hết cho ta. Còn cả 3 ngọn đồi trồng chè ở Vân Nam nữa quyên góp hết đi. Tốt. Trấn Nam Vương Thế Tử quyên tặng một tòa sơn trang Thính Vũ ở ngoại ô. Sơn trang này chiếm đất 100 mẫu, có 1000 mẫu ruộng tốt. Tính theo thị doanh suất gấp 30 lần. Định giá 60 vạn lượng. Thế tử uy vũ, Trấn Nam Vương hào phóng. Bầu không khí đã đến mức này rồi. Ta không quyên tiền thì cũng không coi được. Nhưng mà, ta thật sự không có tiền à. Thủ phụ đại nhân, việc quyên tiền này chúng ta không so được với đám võ biền kia. Nhưng mở học đường, thứ còn thiếu không chỉ là tiền đâu. Ngôi trường tốt như vậy, nếu không có một người đức cao vọng trọng ngồi trấn giữ, thì chẳng phải thành cái vỏ rỗng sao. Tấm lòng thiện lương của chư vị, lão phu vô cùng cảm động. Có điều, nhà lão phu nghèo khó, không có gia tài bạc vạn để quyên góp. Lão phu hổ thẹn lắm. Nhưng mà, lão phu nguyện ý đến học đường, mỗi tháng giảng dạy 3 ngày, không lấy một xu, vì hàn môn sĩ tử trong thiên hạ. Mở ra cánh cửa này. Ái chà chà chà, được thủ phụ đại nhân đích thân dạy dỗ, đây đúng là vô giá chi bảo nha. Ông trời của ta ơi, cái này tính thế nào? Cái này không tính được đâu, nhưng cũng phải quy ra tiền mặt, quy đổi ra bạc, 1 triệu lượng, ghi vào vị trí đầu bảng công đức. Một đám hủ nho nghèo kiết xác, dựa vào cái mép này, cũng đáng giá 1 triệu lượng bạc. Còn ngẩn ra đó làm gì? Trong nhà có điền trang bỏ không, cửa hiệu, còn cả diễn võ trường nữa, quyên góp hết ra cho ta. Ta quyên góp tử lầu ở Đông Thành, mỗi năm lãi dòng 3.000 lượng. Ghi vào, ghi vào. Tốt tốt tốt. Thần quyên góp binh khí phổ gia truyền luôn. Cử thêm 2 tên thân binh làm giáo đầu. Tốt, đừng vội, ai cũng có phần. Tôn đại nhân, khanh nói xem giường cột nước Đại Thánh triều ta, bọn họ từng người một, chỉ cần khích tướng một chút là vẫn chịu nhả hàng ra đấy. Giờ tiền có rồi, đất có rồi, nhà cũng có rồi. Bệ hạ thánh minh,
Câu tục ngữ nói thế nào nhỉ? Gọi là phế vật lợi dụng, không, gọi là nhân tận kỳ tài nha. Tiền đại nhân. Bệ hạ, mấy đại gia tộc kia, tình hình quyên góp thế nào? Báo cáo cho trẫm nghe chút. Mấy nhà này ngoại trừ vừa rồi hùa theo đám đông quyên góp chút đỉnh, mấy món cổ vật thư họa chẳng bỏ bèn gì, còn lại thì đúng là chẳng có động tĩnh gì, không có động tĩnh. Vậy thì thêm chút gia vị cho bọn họ. Theo vi thần thấy, đám người này quyết tâm làm con gà sát sữa của rồi. Đó là do Khanh chưa tìm đúng bí kíp vật lông bọn họ thôi. Lui xuống, tuân chỉ. Diệu Chân, nàng chuẩn bị xong chưa? Bệ hạ yên tâm, thần thiếp đã kiểm tra rồi, đảm bảo khiến bọn họ khóc đến lạc cả giọng. Kịch hay, mới chỉ vừa bắt đầu thôi. Gà mái mẹ cuối cùng cũng đẻ trứng rồi, vẫn còn nóng hổi. Mang ra chợ bán, là có tiền bốc thuốc rồi. Đây là tiền cứu mạng của mẹ con, là học phí của con, không thể lãng phí được. Thảm thương quá. Ta quyên góp thêm 5 vạn lượng mua trứng gà cho đứa bé này, mua cả một xe trứng gà. Đáng thương quá. Ta nguyện ý xuất tiền, chữa bệnh cho mẹ nó, nuôi nó đi học. Bệ hạ nêm gia vị cho vở kịch này gắt quá rồi. Đây đâu còn là diễn kịch nữa, quả thực là lột sạch mặt nạ của đám lão già này, rồi ném xuống đất mà chà đạp không thương tiếc a. Các vị đang ngồi tại đây, đa số mọi người đều là thế gia đại tộc, đều kế thừa hương hỏa gia tộc, cũng đều coi trọng đạo lý, uống nước nhớ nguồn, hồi báo quê hương. Vừa rồi tiền thượng thư có bẩm báo với trẫm, mấy vị gia chủ đây không biết quyên góp thế nào cho phải. Không sao cả, trẫm rất thấu hiểu mà, cũng là lẽ thường tình thôi, dù sao cũng là đại gia đại nghiệp, tiền bạc phải tiêu vào nơi thiết thực nhất. Trẫm đã cùng quý phi bàn bạc chiến lược, số tiền quyên góp lần này, một xu cũng không giữ lại kinh thành, toàn bộ sẽ được giải ngân chuẩn xác. Ai là người quyên tiền, trẫm sẽ rót thẳng số tiền đó về quê quán của người ấy. Triệu Ái Khanh, trẫm nghe nói quê quán của Khanh là ở Lũng Tây. Nghe đồn năm ngoái nơi đó đại hạn hán, lũ trẻ con đến vỏ cây cũng không có mà ăn. Trẫm tin rằng Khanh là một bậc đại thiện nhân, chắc là cũng không nỡ nhìn cảnh quê nhà những phụ lão hương thân ở đó phải chịu khổ đâu nhỉ. Thảo dân nguyện ý vì Lũng Tây quyên góp 10 ngôi học đường, chỉ cần có thể để trẻ con ở đó đứa nào cũng có sách mà đọc. Số tiền này Thảo dân xin chi. Ghi lại ngay. Trương viên ngoại tài trợ xây dựng 10 ngôi học đường tại Lũng Tây. Trẫm ban tên là Trương Thị Nghĩa học, lập bia đá ghi công tại các huyện ở Lũng Tây, sắc phong danh hiệu Trương Thiện Nhân, dốc hết gia sản cứu giúp hoạn nạn, giải cứu bá tánh Lũng Tây. Chiêu này quả là giết người chu tâm mà. Lũng Tây là địa bàn gốc rễ của Triệu gia ta, nếu để một tên chọc phú đến đó xây 10 cái học đường, lại còn được lập bia đá, thì uy danh của Triệu gia ta ở Lũng Tây coi như tàn đời. Chu Ái Khanh, nghe nói vùng Giang Nam này trẻ em nghèo khổ cũng không ít đâu nhỉ. Vừa hay tiền viên ngoại đây, hắn hình như cũng là người Giang Nam. Hắn nói với trẫm chuẩn bị quyên góp 20 ngôi trường, đặt một cái tên là Tiền Thị Áp Chu Nghĩa học, Tiền Thị Đè Bẹp Chu và 000 Tiền Thị Hưng Chu Nghĩa học. Chu Ái Khanh, ý Khanh thấy thế nào? Cái gì mà Tiền Thị đè đầu cưỡi cổ chứ? Đây rõ ràng là vả mặt chan chát mà. Vậy Chu gia ta sau này ở Giang Nam còn lăn lộn kiểu gì nữa? Rõ ràng là bắt cóc tống tiền chuẩn xác mà. Bệ hạ, Lũng Tây là đất tổ quê cha của Triệu gia thần, sao có thể làm phiền người ngoài tốn kém được. 10 ngôi học đường này, không, là 30 ngôi học đường, Triệu gia thần xin thầu hết. Kẻ nào cũng đừng hòng lập bia ở Lũng Tây. Tấm bia này nó phải mang họ Triệu. Triệu gia Lũng Tây quyên góp 30 ngôi trường. Bệ hạ, văn mạch Giang Nam tự có Tôn gia ta bảo vệ. Tôn gia ta nguyện quyên góp xây trường 50 ngôi, cộng thêm bạc trắng 20 vạn lượng, làm học bổng cho sĩ tử nghèo. Tấm bia này nhất định phải khắc tên Tôn gia ta. Tôn gia Giang Nam 50 ngôi trường cộng thêm 20 vạn lượng. Sơn Đông ta là
quê hương thánh nhân, trách nhiệm giáo hóa, Khổng gia ta, nghĩa bất dung tử. Toàn bộ Sơn Đông, việc tu sửa nghĩa học, Khổng gia ta bao trọn gói. Kẻ nào dám đến Sơn Đông, dựng bia bậy bạ, chính là gây sự với Khổng gia ta đấy. Ôi trời đất ơi, phát tài rồi, phát tài to rồi, Khổng gia Sơn Đông bao trọn gói. Quá hào phóng. Chư vị ái khanh, tâm mang thiên hạ, hồi báo quê hương, trẫm lòng rất an ủi. Tiên thượng thư, khanh lập tức dẫn người của hộ bộ mang bạc về nhập kho. Nhớ kỹ, cẩn thận sái eo đấy. Tuân chỉ, bệ hạ. Thủ phụ, việc chọn địa điểm mở trường cũng như tuyển chọn tiên sinh, cứ giao cho nội các của khanh làm. Trẫm không cần biết quá trình, chỉ cần kết quả. Nếu trẫm nghe được ở đâu có cái gì mà công trình bã đậu, cái gì mà tiên sinh dạy hư, còn trẻ, thì đừng có trách trẫm. Bệ hạ hãy yên tâm, nội các tuyệt đối dốc toàn lực, nhất định không để bệ hạ thất vọng. Truyền khẩu dụ. Thương nhân quyên góp trên 1 vạn lượng tối nay, trẫm ban cho họ tấm biển nghĩa thương, thấy biển này như thấy trẫm. Quan phủ địa phương không được tùy ý gây khó dễ, không được tùy ý sai phái. Đa tạ bệ hạ. Được rồi, trẫm buồn ngủ rồi. Trẫm còn chút việc. Sao cứ có cảm giác chúng ta bị lùa gà thế nhỉ? Vị hoàng đế này không phải dạng vừa đâu. Bệ hạ, chàng cứ bàn chính sự đi, thiếp thân về trước, tính toán sổ sách đêm nay. Đợi chàng về. Sao thế? Tần tướng quân, khanh cũng cảm động rồi à? Thần là kẻ thô kệch, không hiểu diễn kịch gì cả, thần chỉ cảm thấy điều này của bệ hạ làm quá đẹp mắt. Số tiền này nếu được dùng đúng chỗ, đại thánh triều ta dù có qua 100 năm nữa cũng không đổ. Ngài có cảm thấy là rất vô sỉ không? Anh, nhưng thần lại thích. Khanh đấy. À đúng rồi. Tối ngày hôm nay, cái vở kịch Trứng Vỡ lần này, Khanh quay về, bảo Tô Mặc biên soạn thành kịch bản, gửi cho các gánh hát ở các châu phủ, bảo họ diễn miễn phí cho trẫm. Trẫm muốn cho bá tánh trong thiên hạ đều biết. Triều đình này vì chuyện học hành của con trẻ là đã thực sự liều cái mạng già này rồi. Bệ hạ thánh minh, chiêu này còn hiệu nghiệm hơn bất cứ thánh chỉ nào đấy ạ. Được rồi, mau, về ngủ đi. Cái con bé rượu chân kia, không phải là định tính sổ sách ngay trên giường thật đấy chứ? Bệ hạ, đây là Hoàng quý phi nương nương, đã đặc biệt dặn dò ngự thiện phòng, sắc riêng cho ngài bát rượu huyết hưu này đấy hạ. Bên trong ấy à, có thêm cả sâm trăm năm, còn có. Tóm lại là, toàn là đồ đại bổ thôi. Nương nương nói rồi, bệ hạ tối nay vất vả, phải tẩm bổ cho thật kỹ, rượu huyết hưu. Coi ta là ngựa giống thật đấy à? Không uống. Thế không được đâu ạ. Tối nay chính là ngày đại hỷ của ngài và Hoàng quý phi nương nương. Cái quy trình động phòng hoa trúc này không thể thiếu bước nào được. Nương nương là con nhà võ, nên tảng thể lực rất tốt. Bệ hạ, ngài mà cái khoản kia không theo kịp chẳng phải là mất mặt hoàng gia lắm sao? Cái gì mà không theo kịp, trẫm chính là cao thủ tiên thiên đại viên mãn, thận của trẫm là mình đồng ra sắt đấy nhé. Trẫm đâu phải vì yếu mới uống đâu, chẳng qua là không muốn phụ tâm ý của mẫu phi thôi. Được chưa? Dạ được, bệ hạ thần uy, bệ hạ. Nương nương vẫn đang đợi bên ngoài đấy ạ, đừng để nương nương đợi lâu. Ái phi. 3.500 lượng. Cái vị thế tử Trấn Nam Vương này đúng là người tốt thật đấy. Mau ghi vào, định giá của đồi chè này vẫn còn có thể lật thêm một vòng nữa. Phát tài rồi, đúng là phát tài mà, ái phi.
Lý Diệu Trân. Trẫm, một người bằng xương bằng thịt đang đứng sờ sờ ở đây, nàng không nhìn thấy hay sao? Bệ hạ. Bệ hạ, phát tài, chúng ta thực sự trúng mánh lớn rồi, thần thiếp vừa mới hạch toán sơ qua một chút, chúng ta lãi to rồi, thực sự là lãi to rồi. Ái phi, nàng nhìn xem bây giờ là lúc nào, hôm nay là ngày gì? Hôm nay là đêm động phòng hoa trúc của chúng ta, không phải là đại hội cổ đông của Lý gia nhà nàng đâu, động phòng thì lúc nào mà chẳng được. Khoản này mà tính không rõ ràng thì thần thiếp đúng là mất ăn mất ngủ thật đấy. Bệ hạ nhìn xem này, 10 ghế hạng chí tôn, 5.000 lượng một vé, chỗ này đã là 5 vạn lượng rồi, tính thêm cả tiền hoa hồng từ đám phe vé chợ đen nữa, tổng cộng là 135 vạn lượng. Mấy cái này mới chỉ là tiền lẻ thôi. Món chính nằm ở đây này. Các thế gia lớn nhỏ tổng cộng đã quyên góp tiền mặt là 150 vạn lượng, cộng thêm phía thương nhân nữa, tối nay tiền tươi thóc thật, chúng ta đã kiếm trọn vẹn 500 vạn lượng. Đại thánh triều này, thu nhập quốc khố một năm cũng chỉ tầm 5.000 vạn lượng, chỉ một đêm nay thôi. Đã bằng 1/10 thu nhập cả năm của quốc khố rồi, cái này đâu phải là đêm hội từ thiện, đây rõ ràng là đại hội cướp cạn mà, đã quá đi bệ hạ ơi. Thần thiếp buôn bán cả đời, cũng chưa bao giờ làm được vụ nào mà một vốn 4 lời khủng khiếp thế này, bệ hạ. Ngươi quả thực là quá thông minh rồi. Nàng thế này đã thấy thỏa mãn rồi sao? Mới thế này mà đã sướng rơn rồi à? 600 vạn lượng này tuy nhiều, nhưng cũng chỉ giải quyết được cái khó trước mắt thôi. Đem đống tiền này vứt vào quốc khố, cái hũ mắm hổ lốn nó, chẳng được bao lâu sẽ bị đám tham quan ô lại, giống như kiến tha mồi, đục khoét cho bằng sạch. Đây cũng là điều thần thiếp lo lắng nhất. Tiên thượng thư tuy trung thành tận tụy, nhưng một mình ông ấy cũng không quản nổi túi tiền của thiên hạ. Tiền chỉ cần chui vào quốc khố, rót xuống từng cấp, đám quan lại tham lam đó, nhãn qua nhổ lông, xa xẻo đủ đường, đến được tay dân, còn lại một nửa đã là may phước lắm rồi, cho nên là trẫm cũng không định đi theo lối mòn cũ nữa, trẫm chuẩn bị khởi động kế hoạch mà chúng ta đã bàn trước đó, ngân hàng phát triển Hoàng gia đại thánh. Cuối cùng thần thiếp cũng đợi được đến ngày này, bệ hạ yên tâm. Không sườn thần thiếp đã dựng sẵn rồi, nhân sự cũng đã đào tạo đâu vào đấy. 500 vạn lượng này tuy không ít, nhưng đối với một hệ thống ngân hàng phủ sóng toàn quốc mà nói thì cái tầm vẫn còn hơi nhỏ. Cho nên thần thiếp định sẽ tự mình quyên góp thêm 2.000 vạn lượng nữa. Đã chơi, là chúng ta phải chơi lớn. Không hổ danh là ái phi của trẫm, rất có khí phách. Vậy chúng ta bắt tay vào làm thôi, dùng 2.500 vạn lượng này làm vốn dự trữ, rồi phát hành quốc trái đại thánh, trả lãi suất hấp dẫn, để hút hết tiền nhàn rỗi trong dân gian về đây. Bệ hạ, ngươi cũng quá thông minh rồi đấy. Cái đầu này rốt cuộc cấu tạo thế nào vậy chứ? Ái phi à, trẫm đảm bảo sẽ biến nàng trở thành người phụ nữ giàu nhất thiên hạ này. Khoan đã, thần thiếp biết rồi, nàng nghĩ ra gì rồi? Khổng gia đó, số sách mà khổng gia quyên góp ấy, đó toàn là sách cô bản quý hiếm đấy, nếu cứ thế đưa trực tiếp cho đám học trò mang về đọc, lỡ như làm hỏng thì chẳng phải là quá đáng tiếc sao? Cho nên chúng ta sẽ tung ra phiên bản limit thực phục khắc. Chúng ta sẽ tìm những thợ thủ công giỏi nhất, dùng loại giấy xịn nhất, đem đống cổ tịch này phục khắc lại toàn bộ, sau đó đóng thêm cái này lên, đại ấn của tàng thư các hoàng gia. Làm như thế, đám học trò đó không tranh nhau mua đến phát điên mới lạ. Bệ hạ, cái này gọi là trả phí cho tri thức, gọi là công nghiệp văn hóa. Bệ hạ, người đúng là quá tuyệt vời. Ở bên cạnh người, cảm hứng của thần thiếp cứ tuôn trào không ngớt. Được rồi, thần thiếp phải mau chóng đi, tôi ưu hóa lại cái phương án kia đã, bảo bối cái khỉ móc, sở hữu trí tuệ văn hóa cái con khỉ. Hôm nay trẫm phải tính toán với nàng cái khoản phí qua đêm này, cái này, phương án kia thần thiếp vẫn chưa viết xong mà, viết cái dám ấy. Lý Diệu Trân, nàng nghe cho rõ đây, nhiệm vụ hiện tại của nàng chỉ có một thôi. Là gì cơ? Đó chính là khai chi tán diệp cho hoàng gia. Không phải nàng giỏi tính toán lắm sao? Nàng tính thử cái phí qua đêm này xem. Bệ hạ, cái này không nằm trong phạm vi kế hoạch. Bệ hạ, nương nương, đến giờ dậy rồi, còn phải đến cung Tử Ninh thỉnh an Thái phi nương nương nữa. Bệ hạ, nhưng mà chỗ Thái phi nương nương vẫn là phải đi thôi. Thần thiếp nghe nói, trong kho của Thái phi nương nương có không ít tranh chữ cô bản mà tiên đế để lại, nếu chúng ta có thể xin về được, làm trấn hành chi bảo cho ngân hàng,
Không phải chứ, nàng đã ra nông nỗi này rồi mà vẫn còn nghĩ đến tiền được hả? Tiền sữa bỉm cho con chúng ta đấy. Ái phi, tối hôm qua, là ai? Còn mạnh miệng tuyên bố. Thêm 2.000 vạn lượng nữa hả? Lúc đó là thần thiếp đang bàn chuyện làm ăn, ai mà ngờ được, cách bàn chuyện làm ăn của bệ hạ lại dã man như thế. Thôi đi nào. Trẫm đưa nàng đến cung Tử Ninh. Tiện thể, đến kho của Thái Phi vơ vét sạch sẽ luôn. Nương nương, đến rồi ạ. Bệ hạ đưa Hoàng Quý Phi nương nương đến thỉnh an rồi ạ. Đến bằng cách nào? Ngồi kiệu hay là được bế đến ạ? Bệ hạ đích thân bế đến đấy ạ. Hoàng Quý Phi nương nương trông có vẻ kiệt sức rồi, đi cũng không vững nữa. Tốt, con trai của ai ra quả nhiên có tiền đồ, mệt đến mức đi không nổi nữa. Điều này chứng tỏ tình cảm tốt, chứng tỏ không chỉ bàn chuyện làm ăn mà còn bàn chuyện nhân sinh. Cái ngày được bế cháu này, xem ra không còn xa nữa rồi. Mau vào kho riêng của ai ra, lấy cây sâm ngàn năm đó ra đây. À, còn cái này nữa. Tuyết liên do Tây vực tiến cống, lấy hết ra hầm đi. Vâng. Mẫu hậu. Mẫu phi, Nhi thần đến thỉnh an người. Thần thiếp thỉnh an mẫu phi. Thần thiếp thất lễ rồi. Con ngoan của ta, con làm sao thế này? Xem cái mặt trắng bệch ra kìa. Hiu Nhi, con cũng thật là không biết thương hoa tiếc ngọc sao? Sao mà không biết nặng nhẹ thế hả? Mau lại đây ngồi. Nào con ngoan, uống bát canh sâm này trước đi. Cái này là đặc biệt tẩm bổ khí huyết cho con ấy. Phụ nữ chúng ta ấy mà, cốt cách thân thể là quan trọng nhất, đặc biệt là những lúc thế này. Phải tẩm bổ cho kỹ vào. Đó là bức Xuân Giang Thủy Noãn Đồ của Họa Thánh Ngô đạo tử triều trước đấy. Thứ này đã thất truyền từ lâu rồi mà. Không ngờ hôm nay lại thấy ở chốn thâm cung này. Đây đâu phải là một bức tranh, đây rõ ràng là một núi vàng mà. Diệu Chân, sao thế? Trong người không khỏe à? Mẫu phi, bức tranh này là của người sao? Đúng vậy, đây là do tiên đế gia năm xưa ban cho ai ra. Nói là vẽ trông thú vị, để ai ra giữ lại giải khuây. Sao thế? Con thích à? Giải khuây. Lấy quốc bảo giá trị liên thành ra để giải khuây. Đây chính là sự bá đạo của hoàng gia sao? Mẫu phi, bức tranh này không thể treo ở đây được đâu ạ. Hả? Tại sao? Tranh này treo mấy chục năm nay rồi, có thấy gì không ổn đâu. Thế này là phí phạm của trời đấy ạ. Đây là bút tích thực của Ngô đạo tử. Để ở đây bám bụi, không những không sinh ra giá trị mà còn dễ bị ẩm mốc nữa. Giá trị? Mẫu phi người nghĩ xem. Bức tranh này để ở đây thì chỉ có một mình người ngắm, nhưng nếu mang nó đến ngân hàng hoàng gia thì đám văn nhân mặc khách thích đùa đòi kia chẳng phải sẽ phát điên lên muốn đến xem sao? Đúng đấy mẫu hậu, đây mới chỉ là bước đầu thôi. Chúng ta ấy à, có thể tìm họa sư chép lại bức tranh này, dùng loại giấy tuyên và cách bồi tranh xịn nhất, rồi đóng thêm phượng ấn của cung Tử Ninh vào. Một bức tranh chép, chúng ta bán 1.000 lượng, chúng ta cứ phát hành trước 500 phần, thế chẳng phải là đã có 50 vạn lượng bạc rồi sao? Bán tranh giả á? Là bản phục khắc limited đấy à? Thế thì mất giá quá. Dù sao đây cũng là di vật của tiên đế, cũng là bộ mặt của hoàng gia chúng ta, đem ra ngoài làm buôn bán, e là sẽ bị cái đám ngư sử ngôn quan xỉa sói đến gãy sống lưng, nói hoàng gia chúng ta tham tài. Mẫu phi à, quốc khố sắp rỗng để cho chuột chạy rồi, ngươi còn quan tâm đến mấy cái thể diện hão huyền đó làm gì chứ? Chúng ta ấy mà, đâu phải vì tiền, là vì cái nhà này, vì bệ hạ, và vì cháu trai tương lai của người đấy ạ. Hoàng tôn, đúng vậy ạ. Người nghĩ mà xem, sau này cháu trai người ra đời, nếu mà không có tiền, nó muốn làm gì cũng bị cái đám hộ bộ ngăn cản, thì hoàng tôn sẽ thất ức biết bao. Nhưng nếu có ngân hàng hoàng gia này, thì chúng ta coi như có kho bạc riêng của mình rồi. Lúc đó cháu trai của người
Chẳng phải muốn tiêu pha thế nào thì tiêu sao, vì cháu nội, chút thể diện này tính là gì? Tiên đế ở dưới suối vàng nếu có biết tranh của ngài ấy, có thể đổi lấy tiền bỉm sữa cho cháu, chắc cũng sẽ ngậm cười nơi chín suối thôi. Chốt đơn. Diệu Chân, con nói đúng, thể diện với chả không thể diện, trong tay có tiền mới là chân lý. Vì cháu ngoan của ai ra, vụ làm ăn này, ai ra tham gia, khá thật. Thế là bị mua chuộc rồi. Cái tài tẩy não của Lý Diệu Chân không đi làm trùm đa cấp thì phí phạm nhân tài quá. Mẫu phi anh minh. Vậy đống cổ vật thư họa này coi như là người góp vốn đầu tư, chiếm 2 phần cổ phần, đợi đến lúc ngân hàng chia cổ tức, sẽ không thiếu phần của người đâu. 2 phần hay không 2 phần cái gì, ta không quan tâm, miễn là cháu ngoan của ai ra vui vẻ là được. Diệu Chân à, e là mấy món đồ này của ai ra, không đủ để chống đỡ thể diện đâu. Vâng. Đúng là hơi ít thật. Nếu có thêm vài món bảo vật trấn tiệm hạng nặng thì tốt quá. Vậy con có biết trong hoàng cung này ai là người nhiều bảo bối nhất không? Bệ hạ. Hả? Đừng có nhìn trẫm. Kho riêng của trẫm sạch bách rồi. Mụ già yêu quái ở cung Thọ An ấy, đó mới gọi là dầu nứt đổ vách. Trước của Vương Hy Chi tiền triều, Đường Tam Thái đời Đường, còn cả cặp Dạ Minh Châu nghe đồn có thể đổi được nửa tòa thành kia nữa, đều đang mốc meo trong kho riêng của mụ ta kìa. Nhưng mà mẫu phi, dù sao bà ta cũng là thái hậu mà, chúng ta đâu thể cứ thế mà đi cướp được. Cướp á? Đó là việc của kẻ phàm phu tục tử. Không phải dạo này sức khỏe bà ta không tốt sao? Lát nữa ai ra sẽ phái người đến rỉ tai bà ta, nói rằng mấy vật ngoài thân này nặng nề quá, làm tổn hại đến phúc báo, phải tìm cách khiến bà ta tự nguyện quyên góp đống bảo vật này. Ốc phi, đây quả thực chính là quỹ từ thiện của chúng ta mà, chưa đạo đức trói buộc này của người ông là từ bi hỷ xả mới đúng. Quả thực là cao tay ấn. Được rồi, đã là mẫu phi đồng ý thì chúng ta cũng đừng khách sáo nữa. Tiểu đăng tử, nô tài có mặt. Tất cả những món mà hoàng quý phi đã chấm dọn sạch hết cho trẫm, chuyển hết về cung Càn Thanh. Tuân chỉ. Đi thôi, mọi người cẩn thận tay chân đấy. Này, mấy đứa bay nhẹ tay thôi, cái bình này trị giá 5.000 lượng đấy. Còn cái đôn kia nữa, đó là nghiên mục Đoan Khê đấy, nếu mà làm sứt một miếng, ta sẽ đày các ngươi ra biên ải. Bệ hạ, vẫn còn một bức tranh. Bệ hạ, giấy tranh này mục quá rồi, đụng vào là rách ngay. Nếu cưỡng ép gỡ xuống, e là hỏng mất. Thế này thì ngầu quá rồi. Sau này mấy việc tay chân thế này phải thêm tiền đấy nhé. Thêm, nhất định phải thêm, tối nay sẽ. Được rồi. Dọn xong rồi thì chuồn thôi. Vậy được. Vậy Nhi thần, không làm phiền mẫu hậu ngủ nướng nữa, sau này sẽ bế cháu nội đến thăm người. Thúy Vân, nô tỳ có mặt. Đã là lũ trẻ muốn quậy thì năm xưa ai ra mượn cớ dọn dẹp cung Thọ An, tiện tay cài cắm vài con cờ, cũng đến lúc phải dùng tới rồi. Cái kho riêng của mụ già thái hậu kia, ai ra đã muốn vào đó tham quan từ lâu rồi. Kìa, sao lại đóng cửa im ỉm thế này? Nghe đồn hoàng quý phi mới nhập cung, mang theo số bạc đủ để lấp đầy cả Ngô Đồng viện. Lục đại phu dù có là thanh mai trúc mã của hoàng thượng cũng đâu đọ lại được người ta nha, có cả núi vàng núi bạc. Lục đại phu ấy à, e là lại thức trắng đêm rồi. Cái tế thế đường này hôm nay chắc lại nghỉ bán rồi, bà chủ không chừng đang trốn trong chăn khóc lóc thảm thiết đấy. Đúng thế thật, đi thôi. Đó là tiền đa, tiền đại nhân phải không? Đúng vậy. Lục viện trưởng, xin ngài dừng bước. Quý phi nương nương tối qua đã đặc biệt dặn dò rằng khoản vốn khởi động đầu tiên của Đại học Y khoa Hoàng gia chúng ta trị giá 300 vạn lượng, hôm nay chắc chắn sẽ được chuyển đến phủ của ngài. Lý đại nhân, ta vẫn cảm thấy cái thiết kế của giảng đường vạn người này có chút vấn đề, quá đắt đỏ, bảo trì cũng phiền phức, đổi thành kết cấu hồi âm hình vòng cung. Như vậy sẽ tốt hơn một chút. Khoản tiền tiết kiệm được này hãy dùng vào quỹ học bổng cho học trò nghèo. Phải, Lục viện trưởng thật là cao minh. Mấy vị thợ cả ở công bộ cũng nói như vậy, chủ yếu là sợ ngài chịu thiệt thòi.
Ta không thấy thiệt thòi, điều ta muốn làm là bệnh vặt không cần đi xa, bệnh nặng mới tìm đến ta. Chỉ khi đào tạo xong 3.000 học trò này, có xuất sư thành tài, tỏa đi khắp dân gian, ta mới có thể rảnh tay để chinh phục những căn bệnh nan y thực sự. Đây cũng là tâm nguyện của bệ hạ. Phải. Bệ hạ thánh minh, Lục viện trưởng thánh minh. Chúng thần xin cáo lui trước. Ôi cha mẹ ơi! Đây đâu phải là người bị ruồng bỏ, đây rõ ràng là tỷ tỷ của nữ thần tài mà, người ta là Lục viện trưởng đấy. Là quan lớn cai quản đại học Đường. Nắm trong tay hơn 300 vạn lượng đấy. Ôi ông trời ơi, chỗ đó là bao nhiêu tiền chứ? Hóa ra đây mới là khí phái của chính cung nương nương nha. Đúng vậy. Một người lo sự nghiệp, một người lo gia đình. Chà, trẫm có hai cánh tay đắc lực này, quả thật là tu 3 kiếp mới có được. Đã là người khác đều nỗ lực như vậy, thì trẫm có thể yên tâm ngủ nướng một giấc rồi. Truyền ý chỉ của trẫm, hôm nay ai cũng đừng hòng đến làm phiền trẫm. Trừ khi là trời sập. Tuân chỉ, đi đi. Nào, bệ hạ. Có ngọt không? Ngọt. Bệ hạ. Hoắc chỉ huy sứ cố tình xông vào tầm cung, nô tài không ngăn được ạ. Bệ hạ, Bắc cảnh cấp báo. Hoắc tướng quân, bây giờ là giờ nào rồi? Sửu thời 3 khắc, Khanh cũng biết là giờ sửu à? Trẫm vừa mới nằm xuống, vừa mới nhắm mắt lại. Nói đi. Nếu tin tức bên trong không đủ chấn động, nếu không thể khiến trẫm cảm thấy việc bị đánh thức giấc ngủ này là xứng đáng, thì trẫm sẽ phạt ngươi ra hồ nước ở Ngự Hoa Viên làm mồi cho cả đấy. Mông Thích Cúc đã tập kết 3 vạn tinh kỵ chuẩn bị đột kích Bắc cảnh đấy ạ. Bệ hạ. Chỉ có thế thôi à? 3 vạn thiết kỵ đấy ạ. Đây là đội quân thiết kỵ đao cong tinh nhuệ nhất của Mông Thích Quốc. Tuy bọn họ đã suy tàn, nhưng 3 vạn quân hổ báo cáo chỗ này không thể không đề phòng đâu ạ. Được rồi. Đừng có đứng đó mà rung cây dọa khỉ nữa. Đưa tấu chương đây cho trẫm xem nào. Trẫm muốn xem thử là cái kiểu đột kích gì. Bệ hạ. Hoắc tướng quân, Khanh chạy chết 3 con ngựa trong một ngày chỉ để gửi cho trẫm. Cái này á, nực cười. Cái này mà gọi là đánh lén à? Cái này mà gọi là tình báo tuyệt mật sao? Bệ hạ, thần xin lấy đầu mình ra đảm bảo, lần này tình báo tuyệt đối là... Trẫm đâu có nói là cái tình báo này của Khanh là giả, ý trẫm là cái đám người Mông Thích này ấy, đầu óc bọn chúng có phải bị lừa đá rồi không? Tên hãn vương Mông Thích này đề xuất chia quân làm 3 đường, giả vờ tấn công Nhạn Môn Quan, thực chất là đánh lén cổ Bắc khẩu. Đây chẳng phải là Dương Đông kích Tây sao? Hắn không biết là trẫm đã cho gia cố lại tường thành rồi à? Đến cả việc tên ba đầu kia buổi tối mặc cái quần lót màu đỏ theo hình con hổ nhỏ, trẫm còn biết rõ mồn một. Khanh gọi cái này là đánh lén ư? Cái này gọi là công khai thì có. Trận này mà trẫm còn thua được, thì trẫm thà tìm miếng đậu phụ đập đầu vào đấy mà chết cho xong. Nghe có vẻ hơi vô lý thật. Bắc Sơn, Khanh ngồi ở cái vị trí này 30 năm rồi, có phải là ngồi đến mụ mẫm cả người rồi không? Tên hãn vương Mông Thích này là vì trận bão tuyết làm chết hết châu bò cừu, bọn chúng không còn cơm ăn nên mới phải mò ra đánh trận. Cái trận này ấy, trẫm không cần phải cùng Khanh thảo luận xem phải phòng ngự thế nào đâu. Lời bệ hạ nói cực kỳ chí lý. Nhưng kẻ nào dám xâm phạm đại thánh ta, dù xa đến đâu cũng phải chu diệt. Đây là quốc uy, không thể không dựng nên được ạ. Bệ hạ, thần xin thỉnh chỉ, lập tức điều động 10 vạn thiết kỵ Bắc cảnh tới trướng Tần tướng quân, trực diện nghiền nát quân thù. Chúng ta phải khiến cho đám man di bốn phương trong vòng 100 năm tới không dám ngước mắt nhìn thẳng vào Trung Nguyên. Đúng là đồ phá gia chi tử. 10 vạn đại quân này mà xuất trình thì phải tốn bao nhiêu là tiền hả? Tiền trong quốc khố của ta, bộ là do gió lớn thổi vào chắc. Trẫm nói cho Khanh nghe một câu này, cái việc chém giết ấy, nó là thủ đoạn hạng bét thôi. Trẫm ấy à, trẫm muốn bọn chúng không những phải nôn tiền ra, mà còn phải khóc lóc van xin để được làm công cho trẫm cơ. Xin bệ hạ minh thị, truyền lệnh của trẫm cho tướng trấn thủ biên quan, hầm thịt cừu, bỏ nhiều hạt thì là vào, cho thêm nhiều ớt nữa. Bảo họ dùng mùi hương đó để dụ dỗ quân địch, dùng nồi thịt cừu hầm làm cho quân địch thèm nhỏ dãi, rồi bắt bọn chúng ký giấy nợ, thế mà cũng được sao ạ? Cao tay thật, quả thực là cao tay. Bệ hạ thánh minh, được rồi, đừng dập đầu nữa, đứng dậy đi. Dập hỏng cái đầu, trẫm lại tốn tiền thuốc men đấy, phải rồi.
Cái sứ đoàn kia có mang theo cái gã đệ nhất dũng sĩ gì đó với cả một vị trí giả thảo nguyên, định đến kinh thành làm nhục trẫm. Vâng, đúng là con gà béo tự dẫn xác đến cửa. Thế này đi, sau khi bọn chúng đến cứ tìm bừa một lý do, cứ bảo là bọn chúng bước chân trái vào cổng thành, hoặc là tiếng thở của chúng quá to, làm ảnh hưởng đến phong thủy của cả kinh thành, nhân cơ hội đó trấn lột chúng vài nghìn lượng. Trẫm muốn khi bọn chúng đi vào thì cưỡi ngựa, nhưng đến lúc đi ra, trẫm sẽ lột sạch sành xanh, đến cái khố cũng phải để lại. Trời ơi, thần lĩnh chỉ. Bệ hạ, cả đời thần chỉ phục có hai người, một là tiên đế, người còn lại chính là bệ hạ ngài. Tấm ưng phủ này, hôm nay thần xin trao trả lại cho bệ hạ 3.000 mật thám cẩm y vệ ở Bắc Cảnh, nguyện vì bệ hạ mà nhảy vào dầu sôi lửa bỏng. Cầm về đi, bẩn thỉu chết đi được, trẫm lười cầm lắm, khanh cứ giữ lấy mà chơi. Trẫm nói cho khanh biết sau này, đừng có đến làm phiền trẫm muộn thế này nữa. Khanh chỉ cần nhớ kỹ một đạo lý này thôi, trên đời này không có kẻ thù vĩnh viễn, chỉ có những cây hẹ chưa bị vắt kiệt giá trị mà thôi. Được rồi, lui xuống đi, đây chính là thứ quyền lực đủ khiến vô số kẻ phải điên cuồng tranh đoạt mà, bệ hạ vậy mà lại chê bẩn, chê phiền phức. Khép cái cửa lại, dạ, dạ, thần cáo lui. Người lo lắng Cửu điện hạ không giữ được Giang Sơn này, nhưng thần lại thấy Giang Sơn này về sau e là phải đổi sang họ Lừa mất rồi, kẻ thù của Đại Thánh Triều sắp đen như mõm chó rồi đây. Ta nói cho các ông biết nhé, không ai được tranh với ta đâu đấy. Bệ hạ đến rồi. Tham kiến bệ hạ. Bệ hạ, cuối cùng ngài cũng tới rồi, vị trí tiên phong quan lần này nhất định phải để thần đi, kẻ nào mà dám tranh với thần, thần sẽ liều mạng với kẻ đó. Lão Tần này, ông có biết xấu hổ không hả? Ra đầu thế này rồi, còn đi tranh công với đám trẻ, mấy việc cực nhọc này, cứ giao cho phủ đô đốc tả quân của ta là được. Nói bậy, lần diễn tập ở Bắc Cảnh trước là các ông đi rồi, lần này nói gì thì cũng phải đến lượt hữu quân bọn ta chứ. Bệ hạ, binh bộ đã soạn xong kế hoạch tác chiến rồi, chỉ cần bệ hạ hạ lệnh, 10 vạn đại quân sẽ lập tức xuất chinh. Dừng. Cãi nhau cái gì mà cãi, mới sáng sớm ngày ra, làm trẫm biết cả tai rồi. Nói đi, có chuyện gì? Người Mông Thích còn chưa đánh tới, sao các khanh còn hưng phấn hơn cả người Mông Thích thế hả? Bệ hạ, không phải chúng thần thiếu bình tĩnh, chỉ là trận này quá dễ đánh. Lão thần chinh chiến cả đời, sống mái với người Mông Thích mấy chục năm nay, có lần nào ra trận mà không phải treo cái đầu ở thắt lưng để liều mạng với bọn chúng đâu, nhưng lần này thì khác. Có được những tin tức tình báo này, người Mông Thích muốn làm gì, chúng ta đều nắm rõ như lòng bàn tay. Hơn nữa bây giờ chúng ta có tiền rồi, cái gã vắt cổ chảy ra nước ở hộ bộ. Tiên thượng thư ấy, lần này phá lệ nói với binh bộ rằng chỉ cần đánh thắng, quân phí bao nhiêu cũng chiều đấy bệ hạ. Lão thần đánh trận cả đời, chưa bao giờ đánh trận nào sang chảnh thế này, trận này mà không thắng nữa, thần xin đập đầu vào cột mà chết cho xong. Đúng vậy đó bệ hạ. Chỉ cần cấp cho chúng thần 10 vạn đại quân, trang bị huyền thiết trọng giáp, lại phối thêm phá khí tiễn, trực tiếp san phẳng quân địch, dùng bạc đè chết bọn chúng. Mưa tên phủ kín, trọng giáp càn quét, để cho đám người Mông Thích kia biết thế nào gọi là sức mạnh đồng tiền của Đại Thánh Triều. Mấy cái tên phá gia chi tử này, ai nói với các khanh là trẫm muốn khô máu với người Mông Thích hả? Không có đối đầu trực diện, bệ hạ. Bây giờ chúng ta có ngân lượng rồi mà, có tiền. Chẳng phải là để chơi tới bến sao, tới bến cái đầu khanh ấy. Có tiền thì sao chứ, có tiền là được tiêu xài hoang phí à, cái phá khí tiễn kia bắn một phát là bay mất mấy chục vạn lượng bạc. Các khanh đúng là không lo cơm áo không biết gạo tiền mà, bệ hạ. Làm gì có chuyện đánh trận mà không tốn tiền chứ, phải đấy hạ. Các khanh nhớ kỹ cho trẫm, phương châm chiến lược lần này chỉ có 4 chữ, giảm chi tăng lợi. Giảm chi chính là trong tình huống tiết kiệm tiền nhất, vẫn phải hoàn thành nhiệm vụ thật đẹp mắt cho trẫm. Hoắc Sơn, khanh lấy phương án đã ghi chép tối qua, đọc cho đám võ biền này nghe, để bọn họ biết thế nào mới là đánh trận kiểu đại gia thực thụ. Bệ hạ không định. Về kế hoạch tiêu diệt quân Mông Thích đang lăm le xâm phạm. Bước 1. Thị địch sĩ như cố tình tỏ ra yếu thế. Đêm qua, thần mang theo khẩu dụ của bệ hạ đi tới chỗ biên quân. Cổng thành lỡ tay để hở ra một cái khe. Các vị đoán xem biên quân đang làm cái gì? Uống rượu, ca hát. Ồ, ta hiểu rồi. Thảo nào đêm qua Hoắc đại nhân lại mang mật hàm tới. Hóa ra là ý này sao? Thảo nào bệ hạ lại hạ lệnh cho biên quân bắt đầu nằm thẳng mặc kệ đời. Bước 2. Đóng cửa đánh chó. Lợi dụng ưu thế tình báo,
dụ 3 vạn quân địch chui hết vào dọ, rồi vòng ra sau cắt đứt đường lui của chúng, luôn nguồn nước. Trong tình huống này, bỏ đói chúng 3 ngày 3 đêm, nhớ kỹ, chỉ vây chứ không đánh. Đây chẳng phải là chiến thuật vây hãm đơn giản nhất sao, thế thì có gì đặc sắc đâu. Bước 3. Cám dỗ trên đầu lưỡi, truyền lệnh ngự thiện phòng, chuẩn bị 5.000 con cừu béo thượng hạng. Bỏ nhiều ớt vào, rắc nhiều hạt thì là vào, phải làm sao để mỗi tên địch đều ngửi thấy mùi vị quê nhà. Hả? 5.000 con cừu béo. Tốn những 5.000 con. Đây lại là bài gì nữa vậy? Bước 4. Ký giấy nợ bán thân. Khi quân địch ngửi thấy mùi canh thịt, đói đến mức khóc cha gọi mẹ, hãy nói với chúng đầu hàng sẽ không giết, lại còn bao cơm. Nhưng mà bữa cơm này bắt buộc phải tính theo giá của tử lầu đắt nhất kinh thành, nhân lên gấp 10 lần mà thu phí, gấp 10 lần á. Không có tiền thì đánh giấy nợ. Sau khi ký giấy nợ rồi, thì chính là con nợ của Đại Thánh triều ta. Vậy thì sau này, phải làm công trừ nợ thôi. Đây đâu phải đánh trận, đây là bắt cóc tống tiền thì có, sao hả? Cảm thấy phương án của trẫm quá nhân từ à? Tuyệt, quá tuyệt vời. Bệ hạ, đây nào phải đánh trận, đây rõ ràng là thương vụ vốn một lời vạn mà. Thu phí gấp 10 lần tiền cơm, vẫn còn quá hời cho bọn chúng, phải tính thêm lãi suất, còn phải có phí vi phạm hợp đồng nữa. Nếu bọn chúng trả không nổi, thì bắt lao động khổ sai để gán nợ, bắt chúng đi đào mỏ. Hơn nữa, khoản nợ này bắt buộc phải có tính kế thừa. Lão già trả không hết thì con trả không hết thì cháu trả. Có câu gì ấy nhỉ? Con cháu, trả mãi không hết. Đúng, chính là câu này. Bệ hạ thánh minh ạ. Đây đâu phải là bắt tù binh, đây rõ ràng là bắt về cho Đại Thánh triều ta, bắt về 3 vạn, nhưng công miễn phí đời đời kiếp kiếp đấy. Tiên thượng thư nói có lý lắm. Đến lúc đó mang theo nhiều mê hồn dược chút, chúng ta không phải đi giết người, chúng ta là đi nhập hàng. Còn nữa, chiến mã của người Mông Thích này, đó chính là đồ tốt đấy, trước đây đánh trận đều bắn chết hết cả, tiếc biết bao nhiêu. Lần này, nhất định phải mang về nguyên vẹn cho ta. Đã chốt phương châm lớn rồi. Vậy, ai sẽ xuất chiến đây? Cần, phải là thần chứ. Nhất định phải là lão thần. Cãi cái gì mà cãi nhau thì bắt được nhiều người hơn chắc. Hành động lần này không giống mọi khi, trẫm định dùng chế độ người cũ kèm người mới, một lão tướng, kèm một thống lĩnh trẻ tuổi. Trẫm cho các khanh 1 ngày rưỡi, tự do lập nhóm, nộp cho trẫm một phương án bắt người cụ thể. Phương án của ai tiết kiệm ngân sách nhất, hiệu suất của ai cao nhất, trẫm sẽ giao ấn tiên phong cho người đó. Thần lĩnh chỉ. Lão Vương, thằng con nhà ông chẳng phải được gọi là Tiểu Gia Cát sao? Mau gọi nó đến đây, ta muốn lập đội với nó. Nhị công tử nhà họ Lý, thằng nhóc đó lắm mưu nhiều kế, lão phu về bắt nó cùng viết phương án. Cái đám giả đầu này, bình thường gọi mãi không được, kêu ca đủ điều. Lần này không cần trẫm giục, tự giác lao vào cày rồi. Đây gọi là nghệ thuật quản lý. Tiểu đăng tử, nô tài có mặt, đi gọi thủ phụ và lễ bộ đại nhân đến đây cho ta, bảo là trẫm có việc tốt tìm họ. Bệ hạ, người đây là... Đám võ biền kia đều đi cày cả rồi, thì quan văn cũng không được ngồi chơi sơi nước chứ, chẳng phải sứ đoàn Mông Thích sắp đến sao, đã mang tiền đến dâng tận miệng, thì trẫm phải tiếp đãi họ cho chu đáo. Bệ hạ, tha cho lão thần đi mà. Giáo trình giáo dục phổ cập của thần còn chưa biên soạn xong, cái đám điên ở Hàn Lâm Viện, ngày nào cũng chặn cửa nhà lão thần, đòi kinh phí này nọ. Lão thần năm nay ngót nghét 70 rồi. Bệ hạ, người mà còn giao thêm việc cho lão thần chỉ đành chết ngay trước mặt người thôi. Tôn Ái Khanh, Khanh làm cái gì vậy? Mau đứng dậy. Trẫm biết Khanh vất vả, cả cái triều đình văn võ này, Khanh là giỏi nhất, trẫm yên tâm nhất. Chính là cái gọi là trời sắp trao sứ mệnh lớn cho người này, tất phải làm khổ tâm trí họ trước, làm nhọc gân cốt họ. Bệ hạ, người đừng có chém gió nữa, ông. Nếu người định thuyết phục đám học sĩ ở Hàn Lâm Viện, lão thần đã nói sớm rồi, lão thần giờ không muốn nghe đạo lý gì cả, lão thần chỉ muốn đi ngủ thôi. Lần này trẫm tới là tìm Khanh có việc gấp, là một việc nhẹ nhàng, không cần động não, chỉ cần múa mép là được. Bệ hạ,
Chỉ cần không phải bắt lão thần đi bắt bớ đám hoàng thân quốc thích kia thì cái gì cũng dễ nói. Yên tâm, lần này trẫm không bắt người mình. Vừa nãy, Hoắc Sơn gửi tình báo về, nói là quân đoàn Mông Thích 3 ngày nữa sẽ phái sứ đoàn vào kinh rồi. Cái gì? Sứ đoàn Mông Thích? Chuyện lớn như vậy sao giờ mới nói? 3 ngày. Toang rồi, toang thật rồi. Quốc tân quán còn chưa tu sửa, danh sách quà đáp lễ còn chưa soạn xong. Ngoại giao không có chuyện nhỏ đâu. Đây là chuyện lớn quan hệ đến bang giao hai nước đấy. Dừng. Lão Tôn này, đầu óc Khanh bị uống nước rồi hả? Hoắc Sơn, cái cẩm nang tiếp đón hắn đưa cho Khanh. Khanh chưa xem chữ nào sao? Hai người các ngươi. Ý bệ hạ là cái này à? Cái này thần còn tưởng là Hoắc chỉ huy sứ đùa với thần. Trên này viết là thu thuế thanh lọc không khí, còn có phạt tiền vì bước chân trái vào cửa. Cái này sao có thể là thật được chứ? Sao lại không thể là thật? Khanh đọc sách đến mụ mẫm đầu óc rồi à? Quy tắc là cái gì? Nắm đấm mới chính là quy tắc. Trước đây chúng ta là bên B, chúng ta phải cười làm vui lòng người ta, phải nhìn sắc mặt người ta, nhưng bây giờ khác rồi. Chúng ta là bên A, là bố thiên hạ, bọn họ là đám ăn mày đến xin cơm, bọn họ đã dám đến, thì trẫm sẽ lột sạch ra bọn họ mới cho về. Bệ hạ, chuyện này, là không hợp lý lắm đâu. Ngộ nhỡ chọc giận bọn họ thì sao? Chọc giận? Đúng, trẫm chính là muốn chọc điên bọn họ. Chúng ta không chỉ muốn tiền của họ, mà còn phải đứng trên đỉnh cao đạo đức, chỉ thẳng vào mặt bọn họ, mắng bọn họ không nói võ đức, mắng bọn họ dã man, mắng bọn họ không biết tốt xấu. Bệ hạ, cao kiến. Nhưng mà, trong cẩm nang nói, thuế thanh lọc không khí thật sự phải thu sao? Cái này là quá cái gì, mặt dày quá thể. Lão Tôn này, trẫm hỏi Khanh, không khí ở Đại Thánh Triều này có tốt không? Tốt chứ hả? Tốt là được rồi. Đồ tốt thì phải thu phí, cái này gọi là hiện thực hóa tài nguyên. Những gì Hoắc Sơn vừa nói với các khanh đó chỉ là cơ bản thôi, trẫm gọi các khanh đến đây là muốn các khanh phải biết học một biết 10, muốn xem các khanh có cái chiêu trò thâm độc nào không, không, là diệu kế. Trước đây tiếp đón sứ đoàn đúng là khúm núm như cháu chắt, chỉ sợ tiếp đón không chu đáo chỗ nào. Bây giờ không những không tốn tiền mà còn kiếm được tiền, lại còn được đứng trên cao điểm đạo đức mà bắt nạt người ta, cảm giác này, sướng thật đấy. Nếu bệ hạ đã bảo phải học một biết 10, thì thần cũng có một kế. Tiếng Mông Thích kia chúng ta nghe không hiểu, tiếng của chúng ta thì người Mông thích, họ cũng nghe chẳng thủng. Vậy muốn giao tiếp thì phải có thông dịch viên. Thế thì thu chút phí bôi trơn cũng đâu có quá đáng nhỉ. Một ngày 500 lượng, tuyệt đối không ghi nợ. Đây vẫn là cái người mà ngày thường lúc nào cũng mở miệng là chi. Ồ, dạ, Tôn thượng thư đó sao? Quả nhiên kẻ có học mà đã dở thói xấu ra thì đám lưu manh cũng phải gọi bằng cụ. Tôn ái Khanh, trẫm đúng là đã xem thường Khanh rồi. Cảm thấy Khanh ở lễ bộ đúng là phí phạm tài năng, Khanh nên sang hộ bộ mà tranh bát cơm với tên tiền đa đa kia kìa. Bệ hạ, nếu đã như vậy, lão thần cũng có điều muốn bổ sung. Lão thần có thể bố trí trên con đường họ bắt buộc phải đi qua, sắp xếp vài nhóm đối tượng yếu thế. Ví dụ như là bà cụ qua đường bị giật mình hoảng sợ thì cái phí tổn thất tinh thần này phải đền bù chứ nhỉ. Hay lắm. Đúng là nhân tài. Trẫm chuẩn tấu. Các khanh cứ mạnh dạn mà làm. Vắt kiệt bọn họ cho trẫm, móc sạch tiền của chúng để lại đây. Thần tuân chỉ. Thủ phụ à, Khanh xem, chỉ cần tư tưởng không lung lay, thì cách giải quyết luôn nhiều hơn khó khăn. Nhìn xem Đại Thánh Triều ta có biết bao nhân tài, trước đây là do không có ai chỉ đường dẫn lối cho họ, bây giờ có người vạch ra con đường sáng. Khanh xem, họ còn đen tối hơn cả trẫm. Bệ hạ thánh minh. Có điều lão thần nghe nói, trong sứ đoàn Mông Thích có một kẻ, là tiên phong đại tướng tên Ba Đồ, tính tình nóng nảy như lửa. Nếu thực sự chọc giận hắn làm loạn ở kinh thành thì trẫm chỉ sợ hắn không dám làm loạn thôi, hắn mà không làm loạn thì trẫm lấy cớ gì bắt hắn đi sửa tường thành đây. Hơn nữa, trẫm cũng muốn xem thử vị trí giả thảo nguyên kia khi đối mặt với chiến thuật lưu manh này, thì mưu lực của hắn có còn đất dụng võ hay không. Được rồi, Khanh cũng đừng có ngồi chơi, đi bảo với Tần Phá, bảo hắn mài đao cho sắc vào. Quan văn đã châm lửa rồi thì quan võ cũng phải biết cách mà tiếp chiêu chứ, đừng để đến lúc người ta nổi điên thật thì lại sợ vãi ra quần. Thần đi làm ngay đây.
quan văn hắc hóa rồi. Võ tướng cũng bắt đầu chạy kỳ rồi. Đây mới là thú vui làm hoàng đế chứ. Không biết cái đám sứ đoàn Mông Thích kia mang theo bao nhiêu tiền. Nếu mà mang ít quá, trẫm sẽ không vui đâu đấy. Tham kiến bệ hạ. Bình thân. Bệ hạ, thần cho rằng nên điều động 30 vạn biên quân, bước nào chắc bước nấy, đánh chắc tiến chắc. Ngân lượng cần 3 triệu lượng. Trong vòng 1 năm nhất định có thể đuổi Mông Thích ra khỏi biên giới. Bệ hạ, mặt tướng thấy như vậy quá chậm, cấp cho ta 5 vạn kỵ binh tinh nhuệ, mỗi người 2 ngựa, mang đủ lương khô, đánh thẳng vào sào huyệt địch. Lương thảo quân nhu có thể giảm 1/2. Bệ hạ, đánh trận ấy mà, chính là đốt tiền, đã là đốt tiền, thì phải nói đến chuyện tối ưu hóa chi phí, phương án của binh bộ. Nào là kỵ binh giáp nặng càn quét, nào là vạn tên cùng bắn phủ đầu, nghe thì sướng tai đấy, nhưng đó là dùng bạc để ném nhau đấy. Nói tiếp đi, trẫm rất thích quan điểm của Khanh. Bệ hạ, đây là phương án của thần. Tên gọi là hệ thống tái chế tài nguyên chiến trường Đại Thánh Triều. Trọng tâm chỉ có 2 chữ, tiết kiệm. Tên chúng ta bắn ra, chỉ cần chưa gãy thì bắt buộc phải thu hồi. Chiến mã, ngựa của ta chết trận thì là liệt sĩ, phải được hậu táng. Nhưng ngựa của Mông Thích chết trận thì sao? Đó là thịt đấy. Làm thành thịt khô thì chính là quân lương thượng hạng. Bệ hạ, tính ra như vậy chúng ta tiết kiệm được bao nhiêu là tiền? Đây mới là giường cột nước nhà mà trẫm cần chứ. Đang yên đang lành câu ngựa chết chữa thành ngựa sống, lại biến thành ngựa chết làm khô bò mà ăn. Phương án này của Tần tướng quân rất hợp ý trẫm. Đánh trận ấy mà, chẳng qua cũng vì miếng cơm manh áo, tiết kiệm được đồng nào hay đồng nấy, đó mới là đạo quản lý chi tiêu. Bệ hạ, lão thần đi làm ngay đây, nhất định sẽ khiến đám người Mông Thích kia đến cái khố cũng phải để lại cho chúng ta làm rẻ lau. Cách của Tần tướng quân chỉ tính là tiết kiệm chứ chưa gọi là tuyệt. Hơn nữa, ăn thịt ngựa chết khô thì bần tiện quá rồi. Bệ hạ, đã đánh, tại sao không bắt người Mông Thích làm ruộng để nuôi sống chúng ta? Khẩu khí lớn đấy. Người Mông Thích này sống du mục theo nguồn nước, ngươi bắt họ làm ruộng đúng là chuyện nực cười. Bệ hạ, sau khi được người chỉ điểm hôm qua, thần đã hoàn toàn giác ngộ rồi. Người Mông Thích tuy hành tung bất định, nhưng miễn họ là con người thì nhất định phải uống nước. Khu vực Hà Sáo phì nhiêu nhất sông Hoàng Hà sớm đã thuộc về bản đồ Đại Thánh Triều ta. Lão hầu gia chỉ nghĩ đến việc cắt lỗ thụ động, còn thần thì lại muốn chủ động xuất kích để phòng tuyến đến 3 nguồn nước lớn này. Xây thành, đồn điền ngay tại chỗ. Ngươi điên rồi sao? Nếu bị bao vây chẳng phải là đường chết hay sao? Sẽ không bị vây đâu. Chỉ cần trên chiến trường chúng ta nuốt trọn 3 vạn quân địch này, thì Mông Thích sẽ trở thành một tòa thành trống. Đến lúc đó, đừng nói là thần đồn lương thảo ở nơi có nước, dù thần có đến đốt lều trại của chúng thì ai làm gì được thần? Muốn uống nước ư? Mang trâu bò đến mà đổi. Thậm chí là mang người đến mà đổi. Đây đâu phải là đánh trận. Đây rõ ràng là tuyệt hộ kế mà. Đây đâu còn là đánh trận nữa. Đây phân minh là một cái tuyệt hộ kế đuổi cùng giết tận. Cao tay, quả thực là cao tay. Tốt, Tần Phá, soái ấn này giao cho Khanh. Khanh phụ trách thống lĩnh toàn cục, đem cái hệ thống tái chế chiến trường kia nhân rộng ra toàn quân cho trẫm. Trận này đánh càng tiết kiệm càng tốt. Tuân lệnh. Còn về phần Hoắc Sơn, trẫm đặc phong Khanh làm Trinh Bắc Tiên Phong quan, kiêm đồn điền hành quân sứ. Khanh dẫn người của mình cầm Thượng Phương Bảo kiếm đi phụ trách cái tuyệt hộ kế đó đi. Bệ hạ, đánh tàn phế Mông Thích, khống chế nguồn nước đó mới chỉ là bước đầu tiên, thần còn nửa sau của sách lược. Nửa sau của sách lược này quan hệ mật thiết đến túi tiền trong 100 năm tới của Đại Thánh Triều ta, cũng như quyết định xem bệ hạ có thể thực hiện được cái đại hoài bão năm không cũng ra tiền hay không. Ồ, mau nói ra cho trẫm nghe xem. Đánh trận là phải tốn ngân lượng, buôn bán lỗ vốn chỉ để lấy tiếng, nhưng đi qua Tây vực lại có thể kiếm tiền sao? Thần chia hạ sách này làm 3 bước. Thứ nhất, đa phong chúng kiến phong tước kiến quốc. Khoan đã, Hoắc đại nhân, một khi chủ lực của Mông Thích đã bị quân ta cắt đứt tại nguồn nước, thì 36 nước Tây vực chỉ là một nắm cát rời. Sao không trực tiếp đại quân áp sát, bình định tất cả? Cần gì phải tốn công phong quan hứa hẹn làm gì? Hầu gia thần dũng,
Lấy Tây Vực dễ như lấy đồ trong túi. Nhưng nơi này, đất rộng người thưa. Đánh chiếm thì dễ, giữ được mới khó, chi bằng phát mũ cho bọn họ. Ngài làm hoàng thượng, hắn làm đô đốc, chỉ cần bọn họ chịu dập đầu trước Đại Thánh Triều, thì mấy cái mũ quan này coi như là chúng ta bán xỉ cho họ. Đây gọi là quan Hán tham dự, quan bản địa tự trị. Chính sách ràng buộc lỏng lẻo, tuy là bình cũ rượu mới, nhưng quan trọng là sự ổn định. Chỉ cần họ không làm phản, vậy thì triều đình cũng đỡ tốn lương thảo nuôi quân. Các lão chỉ biết một mà không biết hai, thực ra đó chỉ là cái cớ. Chiêu chí mạng thực sự nằm ở bước thứ hai, điều thứ hai gọi là mậu dịch triều cống. Thần cho rằng Tây Vực không chỉ cần thông thương, mà còn phải lập trạm kiểm soát, thực hiện chính sách hậu vãng bạc lai tại Tây Vực. Ái trà, hay cho Hoắc đại nhân ngài định ở ngay trước mặt bệ hạ mà làm tán tài đồng tử vung tiền đấy phòng. Ngân lượng của Đại Thánh Triều ta đâu phải vỏ hến trôi sông, dựa vào đâu mà để bọn họ hưởng lợi chứ? Tiền đại nhân, ngài là dân buôn sành sỏi, sao đến lúc này lại hồ đồ thế? Cái hậu mà ta đưa cho họ chính là lụa là trà, là những món tinh xảo tuyệt luân nhưng lại cực kỳ dễ hao mòn hư hỏng. Nếu thông qua Tây Vực mà bán được lụa sang tận cực Tây thì lợi nhuận đâu chỉ gấp 10, gấp trăm lần. Lão phu đánh trận cả đời, chỉ biết cái sướng khi xuống đao nhanh gọn. Không ngờ người trẻ bây giờ tâm địa thâm sâu thật đấy. Nhưng mà lão phu thích. Bệ hạ, đây chính là sách lược Tây Vực mà thần đã soạn thảo. Nếu kế sách này được thực thi, trong vòng 10 năm, Tây Vực sẽ không còn chiến sự. Trong vòng 100 năm, Tây Vực đều trở thành đất Hán. Binh bất huyết nhận, không tốn một giọt máu nào. Đây không chỉ là mở rộng bờ cõi, mà còn là an bang định quốc. Đây là công lao vạn thế. Phương án của các khanh trẫm rất ưng, nhưng cái trẫm muốn làm là bá quyền văn hóa. Phàm là trong phạm vi thế lực của Đại Thánh Triều, tất cả người Tây Vực muốn làm ăn buôn bán đều bắt buộc phải đặt tên Hán. Bệ hạ, việc này là vì sao? Tất cả người Tây Vực muốn làm ăn đều bắt buộc phải biết nói tiếng Hán, hơn nữa còn phải vượt qua kỳ thi xếp hạng Hán hóa. Thi trượt cũng không sao, buôn bán vẫn cứ làm, nhưng mỗi lần nhập quan phải nộp một khoản phí rào cản ngôn ngữ. Kẻ nào thi đỗ cấp 4 thì khoản phí này được miễn toàn bộ. Cái gọi là cấp 4 chính là do lễ bộ biên soạn cuốn cẩm nang tiêu chuẩn sử dụng tiếng Hán Đại Thánh Triều. Còn nếu thuộc lòng toàn văn luận ngữ thì đó là chuyên ngành cấp 8. Bệ hạ, đây quả là thánh đạo giáo hóa vạn dân, khai cương mở cõi. Nếu việc này đại thành thì Tây Vực sẽ vĩnh viễn trở thành lãnh thổ của Đại Thánh Triều ta. Công lao của bệ hạ còn vượt xa cả tiên đế Tần Thủy Hoàng. Chiêu này tuyệt thật đấy. Sau này ở phía Tây Vực ai mà muốn phất lên trước thì trước tiên muốn biến họ thành người của mình. Chúng ta sẽ mở một cái quán đặt tên, chuyên đặt cho họ những cái tên vừa may mắn lại vừa êm tai, thu phí 10 lượng một cái. Không quá đáng chứ, đừng chỉ đặt tên. Ngay cả họ tộc cũng phải phân chia đẳng cấp, Long Rồng, Phượng, Triệu. Những họ này đều là VIP. Chỉ khách quý hàng đầu mới được lấy. Giá khởi điểm 1.000 lượng. Không có tiền, không tiền thì chỉ được mang họ Châu, Ngựa các kiểu thôi. Cao kiến, quả thực là cao kiến. Đây đâu phải là bán tên, rõ ràng là đang bán cái sĩ diện mà. Đám nhà giàu ở Tây Vực là chúa sĩ diện, chỉ vì một cái họ Long, e là sẽ tranh nhau vỡ đầu mất. Chiêu này của bệ hạ trực tiếp thay luôn bài vị tổ tông của họ, đổi sạch sành xanh rồi. Hoắc Sơn, đầu óc khanh đúng là nhanh nhạy, có tố chất làm quản gia cho trẫm. Trẫm với tư cách gia chủ, nói cho khanh biết nhà của chúng ta ở đâu, tường của chúng ta nên xây đến chỗ nào. Đi thay sạch cái hồn của Tây Vực cho trẫm, đổi hết đi. Mặt tướng lĩnh chỉ, quyết không phụ sự kỳ vọng của bệ hạ. Trẫm muốn vài chục năm sau, ở Tây Vực người đều lấy việc có họ Hán làm vinh dự, lấy việc mang họ lớn làm cao quý. Bệ hạ thánh minh. Cụ ơi, cụ bị phong thấp lâu năm, lại bị nhiễm phong hàn, thuốc này cụ mang về sắc uống trước nhé. Còn cái bó gối này nhớ phải đeo thường xuyên. Cảm ơn thần y, cảm ơn Bồ Tát sống. Cái này, mấy hôm nay khám từ thiện, tiền thuốc giảm một nửa, tiền khám miễn phí hoàn toàn, cụ đi bốc thuốc đi. Cảm ơn.
Người tiếp theo. Lục Thần Y, ngưỡng mộ đã lâu. Bỉ nhân là Lý Hữu Tài, chính là người nhà họ Lý của Hoàng Quý Phi nương nương đấy, cái nhà họ Lý đó đó. Hôm nay đặc biệt đến nhờ cô xem giúp, dạo này ta ấy mà, cái thân già này cứ thấy không được khỏe khoắn cho lắm, nói triệu chứng. Chính là mất ngủ. Cứ nhắm mắt lại, là gặp ác mộng. Toàn mơ thấy có người muốn giết ta, cướp tiền. Tim đập chân run, lại còn lạnh gáy nữa. Cứ cảm giác như đang bị kề dao vào cổ ấy, tâm bệnh. Đúng, chính là tâm bệnh. Thần Y à, cô không biết đâu. Trong lòng ta khổ lắm. Tuy ta cũng mang họ Lý, nhưng ta có nỗi khổ riêng mà. Lục Thần Y hả? Chỉ cần chữa khỏi cho ta, tiền bạc không thành vấn đề. Ông đã giàu nứt đổ vách như vậy, lại còn có Hoàng Quý Phi chống lưng, thì làm sao mà có tâm bệnh được. Thần Y có điều không biết đấy thôi, đó chỉ là hào nhoáng bên ngoài. Vị Hoàng Quý Phi kia ấy à, cái vụ mở ngân hàng của bà chẳng có ý tốt đẹp gì đâu. Người nhà họ Triệu đã nói cho ta biết rồi, bà đang muốn thực hiện cái gọi là phi gia tộc hóa, định qua cầu rút ván đấy mà. Lời này giải thích thế nào? Thần Y nghĩ mà xem, mấy ngày nay, tiền trang Lý thị đang bị phong tỏa để kiểm toán. Điều này chứng tỏ cái gì? Chứng tỏ bà đang thanh trừng đám huynh đệ già này đấy. Bà muốn móc rỗng gia sản nhà họ Lý, biến thành quỹ đen của riêng mình. Mặc kệ sống chết của bọn ta. Chỉ cần vào ngày chúng ta tổ chức lễ khai trương. Xem ra Lý đại nhân là người hiểu chuyện, biết lo xa phòng bị trước nhỉ. Người không vì mình, trời chu đất diệt. Vậy thuốc này thì sao? Ta sẽ kê liều nặng một chút. Gọi là canh an thần định trí. Thang thuốc này ông uống vào, đảm bảo bất kể gặp chuyện gì cũng đều ngủ say như, à không phải, đều sẽ ngủ ngon như em bé vậy. Thật sao? Vậy đa tạ thần Y nhé. Đây là tiền cọc, sau khi việc thành, sẽ hậu tạ thêm. Đồ ngốc. Trong nhà có chuột rồi, phải vào cung một chuyến thôi. Dòng tiền của chi nhánh Tô Châu này sao lại thiếu mất 3.000 lượng? Tiểu Đăng Tử, đi tra soát ngay, không tra ra thì mang đầu về đây gặp ta. Tuân lệnh. Xem ra, ta đã làm phiền Lý đại hành trưởng, phát tài rồi. Lục cô nương, sao giờ này cô lại vào cung thế? Mau vào đây ngồi, trong này ấm lắm. Lục cô nương, 2 ngày nay, sắc mặt cô có phải lại không tốt lắm không? Ta có uống thuốc đúng giờ mà, chẳng qua là 2 hôm nay công việc hơi bận rộn nên lại thức khuya một chút. Sắc mặt cô sao cũng kém thế kia, có phải ai làm cô ngột ngạt không? Ngột ngạt thì không đến mức, chỉ là vừa xem một chuyện nực cười. Chuyện nực cười thế nào mà có thể khiến đại mỹ nhân lạnh lùng như cô nửa đêm nửa hôm chạy vào cung thế này? Chuyện là 2 hôm trước, Lý Hữu Tài có đến y quán của ta, hắn bảo với ta là hắn có tâm bệnh. Hắn nói là gần đây chuỗi vốn của ngân hàng bị đứt gãy, bảo là tưởng nhà họ Lý các cô muốn đem số vốn này cũng sạch rồi bỏ trốn. Còn nói Hoàng Quý Phi cô muốn biển thủ từ túi. Cái tên vô tri này, tưởng ta định cũng tiền bỏ trốn chắc. Đầu óc hắn chứa toàn bã đậu hay sao? Ta mà thèm cũng tiền à? Ta cũng tiền của ai được chứ? Cái này gọi là tập trung nguồn lực để phô trương sức mạnh. Ui chà, đừng vội nóng giận thế chứ. Kẻ ngốc có cách dùng của kẻ ngốc. Nàng thấy hắn ngốc, nhưng đối với những kẻ khác mà nói, hắn lại là người thông minh hiếm có đấy. Ý bệ hạ là sao ạ? Tên Lý Hữu Tài này tuy ngốc, nhưng hắn đại diện cho cách nhìn của đại đa số mọi người. Lần này nàng lập ra ngân hàng Hoàng gia Đại Thánh, bước đi này sải rộng quá rồi. Đụng chạm đến chỗ hiểm của mấy lão già đó rồi. Bệ hạ, xin người chú ý long thể, đừng nói lời thô tục. Lời thô nhưng lý không thô mà. Nàng nhìn vào các điều khoản của nàng xem, thống nhất quy đổi long phiếu, việc này tương đương với phế bỏ quyền phát hành ngân phiếu riêng của bọn họ. Tổng hành lại có quyền phủ quyết một phiếu, thế khác nào coi họ như cháu chắt sai vặt đâu. Cái đám người đó làm thổ hoàng đế quen thói rồi, sao có thể cam tâm tình nguyện được? Không cam tâm thì làm được gì? Tiền nằm trong tay thiếp, quyền nằm trong tay bệ hạ. Bọn họ thích chơi hay không thì tùy. Triệu gia, Tiền gia, Tôn gia, ngũ đại thế gia bọn họ đã cùng một ruột với nhau cả rồi. Bọn họ không thực sự muốn đánh sập ngân hàng đâu. Việc đó chẳng có lợi lộc gì cho họ cả. Mục đích của họ rất rõ ràng. Trước khi buổi lễ khai trương ngân hàng diễn ra, phải tạo ra sự hoảng loạn. Vậy phải làm sao đây? Việc thiếu hụt vốn mà Lý Hữu Tài nhìn thấy chính là đạn dược tốt nhất của bọn họ.
Chỉ cần bọn họ tung tin đồn ra ngoài, nói rằng chuỗi vốn của Lý gia đã bị đứt gãy, thậm chí là Hoàng quý phi biển thủ công quỹ. Như vậy, những người gửi tiền tại tiền trang Lý thị, họ sẽ trở nên hoảng loạn. Một khi xảy ra tình trạng rút tiền ồ ạt, cho dù nàng có núi vàng núi bạc thì cũng không thể nào điều động tiền mặt ngay lập tức được. Đến lúc đó, ngân hàng còn chưa kịp mở cửa thì uy tín đã sụp đổ tan tành rồi. Chuyện này biết giải quyết thế nào đây? Đã là ngũ đại thế gia, khăng khăng cho rằng ngân hàng hoàng gia của chúng ta là vỏ bọc rỗng tuếch để lừa tiền. Vậy thì cứ tương kế tự kế đi, thông báo cho cả thiên hạ biết ngân hàng hoàng gia của chúng ta quả thực chẳng có chút vốn liếng nào. Dụ hết đám người thích xem náo nhiệt, thích xem chuyện cười của thiên hạ kéo đến đây để cho bọn họ tận mắt chứng kiến trong kho bạc trắng chất cao như núi. Đến lúc đó, lời đồn đại sẽ tự khắc tan vỡ, uy tín của chúng ta cũng coi như thực sự đứng vững rồi. Cải cách chưa bao giờ là chuyện dễ dàng. Hai vị ái phi, có nguyện cùng trẫm đồng hành không? Mũi kiếm của bệ hạ hướng về đâu, thần thiếp muôn lần chết cũng không từ. Dân là nước, vua là thuyền, nước có thể nâng thuyền cũng có thể lật thuyền. Thần thiếp nguyện cùng bệ hạ, lấy thành tín đổi lấy lòng dân.